Chắc hẳn là chúng ta đều không mấy xa lạ với One Punch Man, bộ manga có anh men hói với quả đấm chữ danh, đấm một cái là quái vật lên bảng điểm số ngay lập tức. Nhưng bên cạnh những màn oanh tạc của Saitama, thứ khiến bộ truyện này hấp dẫn không kém chính là dàn quái vật cực kỳ đa dạng. Từ những kẻ yếu ớt vừa ló mặt đã ăn hành đến những con quái vật thực sự khiến cả đội anh hùng phải toát mồ hôi hột. Hôm nay, hãy cùng Anime Rewind điểm qua tất tần tật những con quái vật đã từng xuất hiện trong series này nhé. Đây có lẽ sẽ là một cái bảng rất dài, vậy nên hãy lấy cái gì đó để bỏ mồm, giữ năng lượng cho đến cuối video nha anh em. Chúng ta sẽ bắt đầu đi từ những con yếu của yếu cho đến những con chùm khiến hiệp hội anh hùng trao đảo. Mở đầu cho rank F hôm nay là Venus Mantrap. Gã này cùng Junior Centipede bất ngờ chui lên từ mặt đất, tấn công ngay một nhà hàng với mục tiêu bắt cóc Narinki, nhà tài trợ của hiệp hội anh hùng. Ngoại hình thì trông y hệt như một cái ăn thịt người khổng lồ, và đúng với vẻ ngoài, tính cách cũng khá tham ăn, đặc biệt là rất háo hức ăn thịt người. Tuy nhiên, sức mạnh thì lại không có gì ấn tượng. Gã vừa xuất hiện đã bị Metal Bat tiễn về nơi ăn nghỉ chỉ trong một nốt nhạc, không kịp gây thiệt hại gì cho con người, thậm chí còn chưa kịp thể hiện kỹ năng nào rõ ràng. Chốt lại, đây là một con quái vật yếu, vai phụ làm nền đúng nghĩa, và tôi xin phép để ở rank F cho nhẹ nhàng. Tiếp theo sau, chúng ta có Macho Radish. Nhìn bề ngoài thì cũng hơi buồn cười, nguyên một củ cải đai con khổng lồ nhưng lại sở hữu tay chân cơ bắp lực lưỡng như dân phòng gym thứ thiệt. Nghe qua tưởng đáng gờm, nhưng sự thật thì không được như kỳ vọng. Hắn đã đụng độ nhóm của Surly Brothers và bị hạ gục nhanh gọn. Đến mức sau trận, Angry Man còn lôi ra ăn một phần cơ thể của hắn cho vui. Đủ hiểu là cũng không gây được chút áp lực nào. Khả năng hay kỹ năng gì cũng không rõ, chỉ biết mang danh cấp quỷ nhưng bị chính các anh hùng lẫn người đọc đặt dấu hỏi về chất lượng thực sự. Tiếp theo đó chúng ta có Piggy Banken. Hắn có hình dạng như một con heo đất khổng lồ, thân đầy khe nhét tiền, miệng cười toe toét, cổ đeo duy băng và lông lá mọc lởm chởm như những vết nứt. Piggy Banken xuất hiện tại thành phố Z, gây rối bằng cách dọa người dân để lấy tiền xu khi Saitama còn nhỏ. Về khả năng, Piggy Banken có sức mạnh cơ bản đủ để gây thương tích cho con người, húc sập tường và bỏ chạy với tốc độ cao. Tuy nhiên hắn không để lại thiệt hại nào nghiêm trọng cho thành phố hay mạng người. Cuối cùng, hắn bị lực lượng cảnh sát và quân đội bao vây và tiêu diệt nhanh chóng. Thằng Stretcher là một sinh vật bí ẩn mang hình dạng giống với tắc kè với đôi mắt lồi, cái đuôi dài và chiếc lưỡi siêu dài dính như keo. Hắn chuyên rình mò và tấn công các cô gái trẻ đẹp với mục đích bắt họ về sinh con cho mình. Sức mạnh của hắn chỉ dừng lại ở việc dùng lưỡi để tóm gọn nhiều người cùng lúc. Nhưng đối đầu với anh hùng hạng S King thì khỏi cần đánh. Vừa nghe tiếng King Engine đã quỳ gối xin tha mạng run rẩy khóc lóc. Chưa kịp gây thiệt hại gì cho con người, hắn đã bị bắt sống và tống lên xe tù. Sau này nhờ hỗn loạn ở trụ sở do Tatsumaki gây ra, hắn cùng vài tên khác trốn được, nhưng vừa chạm mặt đám anh hùng là bỏ chạy thục mạng. Tiếp theo, chúng ta có Man Eating Capybara. Nó có hình dạng giống với một con capybara khổng lồ, kích cỡ ngang một con gấu. Bộ lông dày, mắt dữ và hàm răng lớn sắc nhọn, trông khá hung dữ nhưng hơi ngốc. Man Eating Capybara xuất hiện khi nhà tù tại trụ sở hiệp hội anh hùng bị phá hủy bởi Tatsumaki. Về khả năng, Man Eating Capybara chủ yếu dựa vào sức mạnh thể chất và kích thước lớn. Ngoài ra không thể hiện kỹ năng hay chiêu thức đặc biệt nào. Tốc độ chậm chạp, trí khôn thấp. Trong suốt màn xuất hiện, hắn không gây thiệt hại gì đáng kể cho con người hay thành phố. Cùng hội cùng thuyền với hai khứa trên là con Beer Belly. Sở hữu ngoại hình kỳ quái với một cơ thể khổng lồ như người đàn ông béo phệ, nhưng gương mặt lại mềm oặt và rung lắc như thạch pudding, khiến ai nhìn cũng phải khó hiểu hơn là sợ hãi. Về sức mạnh, Beer Belly không để lại dấu ấn nào ngoài thân hình to lớn và sự chậm chạp. Hắn chẳng tấn công ai, cũng không gây ra thiệt hại nào cho môi trường hay người dân. Sự hiện diện của hắn chỉ đơn giản là một màn cameo thoáng qua rồi biến mất. Tiếp theo sẽ là Ground Dragon, được tiến sĩ Janus cho đi truy sát Saitama, mà cuối cùng lại thành nạn nhân của anh hói. Nói về sức mạnh thì thanh niên này chỉ mạnh trong việc đào đất thôi, di chuyển dưới lòng đất nhanh lắm. Khi thấy anh hói solo tiễn Beast King nhẹ như gỡ cái nắp chai, Ground Dragon sành mặt, chui tọt xuống đất chạy trốn. Tiếc là chạy không thoát. Saitama đuổi theo ngay dưới lòng đất, xuất hiện ngay trước mặt và cho một cú đấm bay lên trời, đi luôn, không kèn không trống. Gây thiệt hại cho con người? Không hề, chỉ gây hại cho chính mình thôi. Với màn thể hiện đó thì rank F là quá hợp lý rồi. Làm chuột chuỗi thì cứ đào hang sống yên ổn cho khỏe. Rank F tiếp theo xin gọi tên Sludgerus, cũng ra trận cùng team House of Evolution. Nhìn bề ngoài đúng kiểu sên hóa người, trông chậm chạp mà đúng là chậm thật. Thanh niên này có khả năng ngoại cảm nhẹ, cảm nhận được khi đồng đội của mình là con bọ ngựa đã thăng thiên. Ngoài ra thanh niên xấu số cũng chưa kịp thể hiện đã bị chính Beast King tiện tay cho bay màu luôn. Với màn xuất hiện chớp nhoáng và ra đi còn nhanh hơn, rank F là hết nước chấm rồi. Và đồng niên xấu số của Sluggerus chính là Frogman. Anh ếch này mang tham vọng xóa sổ nhân loại bằng một thanh tanto bé xíu.
nghe là thấy hảo hoang tưởng rồi. Vẻ ngoài thì cosplay ếch full set, mặt lồi, bụng trắng, lưng đốm, mặt có thêm vết sẹo tròn ngầu, trên vai còn xăm chữ hậu vệ. Kịch bản y chang bạn thân Sluggerus là bị chính đồng đội Beast King cho bay màu trong một nốt nhạc. Rank F là quá ưu ái rồi đấy nhỉ. Hot Dog, đúng kiểu món ăn nhanh và ra đi còn nhanh hơn. Như cái tên, Hot Dog trông y chang một chiếc bánh hot dog khổng lồ, có tay chân đầy đủ, 2 con mắt nằm chễm chệ trên cái bánh và một tham vọng vô cùng vĩ đại, giết người bằng cách phủ tương cà lên họ và cho họ tăng natri trong máu. Vừa định trình diễn thì Tatsumaki xuất hiện, không nói nhiều, cho bay màu trong tích tắc. Tôi sẽ cho món snack hài hước này rank F. Nói xong cũng thấy thèm xúc xích rồi đấy. Shiver Hua Hua là một minh chứng sống cho câu nhỏ mà có võ. Từ một chú chó Chihuahua dễ thương, Shiver Hua Hua bị vặn thành một con quái vật cơ bắp cuồn cuộn với cái đầu bé tí, trông vừa ngầu vừa mắc cười. Điểm cộng là em nó cực mạnh, đủ để vả sấp mặt một anh hùng B-class, mà không đổ một giọt mồ hôi. Tính cách thì y như mấy con Chihuahua ngoài đời, căng thẳng, hoảng loạn, hở tí là sủa rồi lao vào cắn cho bằng được. Tôi nghĩ con này đại diện cho tất cả mấy con Chihuahua tôi từng định chạm vào luôn rồi đấy chứ. Rank F cho Shiver Hua Hua siêu cưng, sống lâu hơn tí nữa thì có khi thành anh em với pet của anh hói rồi. Personification of a Lightful Card, nghe cái tên đã thấy dở hơi rồi. Nhìn ngoại hình, anh chàng này thì cứ như võ sĩ hạng nặng bước ra từ một poster thập niên 80. Đầu hói bóng loáng, đeo kính râm, đai vô địch có chữ Himo, đeo ngang bụng, tay đấm sấm sét, đi đâu cũng gây náo loạn. Hắn đấm vỡ xe, đấm sập tường, tưởng như vô đối. Thậm chí hắn ta còn bị Saitama hồi chưa hói đánh bại. Thế thì khỏi nói cũng biết tên này ở rank nào rồi đấy. Earn Eel, một trong đám quái biển của Deep Sea King, là một con quái lươn bình đúng nghĩa. Nó có hình dạng của một con lươn khổng lồ, nửa thân thò ra từ cái bình trắng tím như thể cosplay bình hoa, vảy nâu, tay chân có màng, mồm đầy răng nhọn trông khá đáng ngại nếu chỉ nhìn thoáng qua. Nhưng đời hắn ngắn ngủi lắm khi bạn đối đầu với Puri Puri Prisoner đang hừng hực khí thế. Hắn chưa kịp thể hiện chiêu trò gì thì đã bị ăn ngay combo Angel rồi bay màu. Tiếp theo trong danh sách, chào sân rồi đi luôn, là Messenger of the Sea Folk, đàn em của thằng có mang biến thái. Hắn ta là sứ giả đại diện cho hội Sea Folk, hình dáng như bạch tuộc đứng bằng 2 chân, khoác áo thô ga như một quý tộc biển, vừa xuất hiện đã oang oảng đòi loài người nhường đất cho đồng bọn. Ngoài việc to lớn cỡ tòa nhà và dám đi hù dọa dân phố thì cũng không có gì nổi bật, chỉ có mỗi trò dọa người rồi đứng chờ bị đấm. Hắn cũng không làm được gì ngoài việc làm mọi người tốn vài giây lắng nghe thông điệp rồi tròn mắt nhìn hắn bay màu. Master Joe là một anh chàng quái vật có ngoại hình y như một chiếc ổ khóa biết đi, mặt một mắt, một miệng nối thành hình lỗ khóa, đuôi thì uốn cong như chìa, quanh người toàn móc chìa khóa và dây chuyền đầu lâu. Trong trận đột kích vào sao huyệt hiệp hội quái vật, Master Joe làm nhiệm vụ cảnh két, gặp các đệ tử Atomic Samurai và lính của Narinki. Anh sợ quá, vội mở két thả Evil Natural Water ra với hy vọng ai chết cũng được, trừ mình. Nhưng đời không như mơ, chưa kịp chạy đã bị một con quái vật khác là Mad Dr. Fish tiễn đi ngay trong khung cảnh hỗn loạn. Nếu mở két và thả bot tính là skill thì anh làm được. Tiếp tục sẽ là DeLorean, một con quái 4 chân to tướng, răng nanh sắc lẹm, móng vuốt bén như dao cạo, lưng thì tua tủa gai, nhìn qua là biết hàng nguy hiểm. Nó xuất hiện ngay lúc Saitama chuẩn bị đi mua nước đóng hộp. Chưa kịp gầm rú hay táp ai, anh họ đã cho một đấm tiễn lên đường không lời từ biệt. Lúc sau, 2 nhân viên Depart và Funeral Suspenders đến dán băng cảnh báo xung quanh. Thế chuyện. Dù có khả năng là tiết axit và có hàm răng sắc bén nghe khá ngầu, nhưng nó chưa kịp gây chuyện vì gặp Saitama là đi. Một thanh niên có lo nghe ngầu nhưng số phận vẫn hẩm hiu sẽ là Three Eyes Ghost, là kết tinh từ toàn bộ cảm xúc tiêu cực của tầng lớp lao động, mệt mỏi, chán nản, bất mãn, gom lại thành một con quái vật to bằng tòa nhà, toàn thân đen xì, mặt chỉ có 3 mắt và một cái miệng, thêm cặp sừng và 4 cánh tay cho đủ combo quái dị. Nó có thể phả ra hơi độc khiến nạn nhân mất dần ý thức, rồi khi tỉnh lại thì nhận ra mình đang lên kế hoạch tự tử. Kỹ năng thì nghe ám ảnh và đạt là thế, nhưng gặp Saitama thì khỏi cần phức tạp, một đấm đi luôn, không kịp gây ra thiệt hại gì cho ai. Sức mạnh đủ để phá sập một tòa nhà, nhưng chỉ là thép nguội chưa kịp rèn trong thế giới của Saitama. Ngay cả hơi thở độc cũng không kịp phát huy. Dù vậy, do có tiềm năng để trở thành một con quái vật máu chiến nếu không gặp anh hói, nên tôi sẽ ưu ái xếp con 3 mắt này vào hàng trên cùng của rank F. Octopus Clawman với ngoại hình khó quên vì buồn cười, đầu tròn vo như quả bóng, mặt mũi bé tẹo, mắt không có đồng tử, tay thì gắn cặp móng vuốt sắc như rào cạo, trông vừa dị vừa hơi buồn cười. Anh ta đã tấn công King và để lại vết sẹo nổi tiếng trên mặt trùm hư danh này. Chỉ tiếc, sau phút giây huy hoàng đó, anh bị Saitama cho bay màu một cách nhanh chóng.
Marshall Gorilla là một con khỉ đột mặc đồ lính, gây ấn tượng với body lực lưỡng, mũ nồi xanh có ghim chuối, áo đen đeo súng và combo chuối khắp người. Tạo hình vừa hầm hố vừa có chút lố lăng. Anh rất tự tin, thậm chí sau khi hạ được Heavy Kong, một A-Class, anh còn mạnh dạn đòi hiệp hội nâng cấp từ cấp hổ lên ác quỷ, dọa sẽ tiếp tục đi săn nếu không được công nhận. Nhưng đời không như mơ, gặp Armored Gorilla tưởng dễ bắt nạt, ai ngờ dính ngay cú đấm bay màu không kịp ú ớ. Dù kịp khoe kỹ năng sở trường là Banana Salad, nhưng tiếc là Banana mới vung đã bị Armored Gorilla trò gãy dao, vỡ mộng luôn. Nên dù mạnh hơn một số con cấp hổ khác, nhưng vẫn chỉ là anh khỉ khoác áo quân nhân thích nổ. Và cùng lắm thì con khỉ này chỉ có thể ở hạng F trên, chứ bị một con khỉ đã về hưu như Armored Gorilla đánh bại thì... Destructoridium. Thoạt nhìn, hắn là một sinh vật nhỏ xíu với da đốm, đôi mắt và đôi môi to tướng, hai cái râu trên đầu và hai tay biến thành mũi khoan, nghe có vẻ như một loại ký sinh nguy hiểm. Trên lý thuyết thì đúng, hắn có thể chui vào não người kiểm soát cơ thể nạn nhân. Ngay khi bị Darkshine, anh hùng S-Class ném vào tường, hắn đã có ý định sử dụng Darkshine làm vật chủ mới. Hắn thoát ra khỏi vật chủ, lao vào Darkshine với tốc độ ký sinh thần sầu, vặn khoan như điên và không thể xuyên nổi lớp da thép bóng loáng của anh. Không như vậy, hắn còn bị Darkshine đè chết gọn gàng, không kháng cự nổi dù chỉ một giây. Về sức mạnh, dù sở hữu năng lực ký sinh khá thú vị, nhưng Destructoridium chỉ gây nguy hiểm với mấy nhân viên yếu ớt. Khi đối đầu với hàng xịn thì lại giống như muỗi chọc thép, nên đáng tiếc tôi chỉ có thể xếp nó vào hàng trên của rank F mà thôi. Research Hybrid Monster là một con quái vật không tên được tạo ra từ các thí nghiệm của tổ chức Tsukuyomi. Có vẻ như là một sản phẩm lai tạo giữa hai quái vật khác. Nghe đã thấy kiểu cố gắng tạo ra siêu vũ khí. Ngoại hình to lớn, 4 chân, 6 con mắt, răng sắc, móng vuốt nhọn hoắt và mái tóc đen bù xù như một con thú điên. Thoạt nhìn thì cũng dễ khiến người ta nghĩ thôi xong rồi, có biến lớn. Sau khi thoát ra khỏi phòng giam, nổi điên càn quét, Hook sập cửa, tìm đến phòng giam nhỏ bé nơi Tatsumaki khi mới 10 tuổi đang bị bỏ rơi. Dù chưa kịp ăn ai, Blast xuất hiện và tiễn nó về nơi sản xuất trong một đốt nhạc. Research Hybrid Monster là minh chứng cho câu nói to xác chưa chắc đã nguy hiểm. Nó có thể là thất bại lớn nhất trong phòng thí nghiệm Tsukuyomi khi sản phẩm tưởng mạnh lại trở thành ví dụ điển hình của hàng lỗi, cũng lại là hàng đầu rank F mà thôi. Benpatsu là một võ sĩ sử dụng phong cách Harsh Path. Anh ta có dáng người gầy gò, tóc tết cao và để ria mép nhỏ trông hơi kiểu võ sĩ thích ra vẻ nguy hiểm. Khi biến thành quái vật, anh chỉ có thể thêm con mắt thứ ba, hàm răng sắc nhọn và vài đường gân nổi cộm trên cơ thể. Nói chung là hình thức thay đổi không nhiều so với những con người cũng ăn Monster Cell khác. Xét về sức mạnh, trước khi biến thành quái vật, Benpatsu vốn đã yếu. Sau khi biến hình, anh ta vẫn chẳng khá hơn. Suiryu chỉ cần một cú đá vào cổ là giải quyết xong. Nói cách khác, anh ta là kiểu nhân vật có võ học nhưng không đủ thực lực để vận dụng. Tóm lại, Benpatsu là một hình mẫu hoàn hảo cho câu thùng rỗng kêu to. Fighting Bullfrog trông giống một con ếch khổng lồ nhưng đầy yếu tố bạo lực, với hàm răng sắc nhọn, cặp sừng nhô lên từ đầu, lưng có gai và đặc biệt là chiếc khuyên mũi to bản, trông không khác gì một đấu sĩ bỏ tót phiên bản ếch. Trong chuyện, hắn bất ngờ xuất hiện từ dưới lòng đất và ngay lập tức tuyên bố muốn ăn thịt người. Tuy nhiên đời không như mơ, anh hùng cấp A Snake có mặt và sẵn sàng ra tay. Về sức mạnh, hắn có thể đào xuyên bê tông và di chuyển dưới lòng đất một cách linh hoạt, cho thấy sức mạnh cơ bắp ấn tượng. Tuy vậy, Fighting Bullfrog không hề sở hữu bất kỳ năng lực đặc biệt nào ngoài sự mạnh bạo và khả năng bất ngờ lao lên từ dưới mặt đất. Tóm lại, cả hai con ếch xuất hiện thì đều cấp F cả. Black Rose là một sinh vật xuất hiện chớp nhoáng, hắn ta nhanh chóng bị hạ gục mà không kịp gây ra mối đe dọa thực sự. Black Rose có thiết kế khá độc đáo, một quái vật hình người với cái đầu trông như một cốc cà phê khổng lồ. Hắn mặc áo sơ mi đen với dòng chữ I love coffee, thể hiện niềm đam mê mãnh liệt với loại đồ uống này. Tuy nhiên, sự sống của hắn không kéo dài lâu vì chỉ với một đòn duy nhất, Air, một anh hùng cấp A, đã tiễn hắn bay màu không thương tiếc. Xét về sức mạnh, hắn sở hữu một chiêu đặc biệt, hơi thở chứa caffeine cô đặc, có thể khiến người hít phải mất ngủ hoàn toàn. Dù nghe có vẻ đáng sợ, nhưng nếu so với nhiều quái vật khác, chiêu thức này thiên về gây khó chịu hơn là thực sự đe dọa tính mạng. Rangor là một trong 9 chiến binh thuộc Liên minh Rồng. Về ngoại hình, Rangor sở hữu vóc dáng rất to lớn và cơ bắp cuồn cuộn. Trong cốt truyện, Rangor xuất hiện với mục tiêu đánh cắp một trong những quả cầu phong ấn từ tay The Saints để phục vụ âm mưu triệu hồi Cruel Dragon. Tuy nhiên, trước khi kịp hoàn thành kế hoạch, anh ta đã bị Saitama giáng cho một cú đấm duy nhất và bị tiêu diệt ngay lập tức. Về sức mạnh, rất ít thông tin được hé lộ vì anh ta không có cơ hội thể hiện. Tuy nhiên, khả năng biến đổi hình dạng thành trạng thái quái dị cho thấy Rangor sở hữu nguồn sức mạnh tiềm tàng đáng nể, ít nhất là trên lý thuyết. Thật đáng tiếc là anh ta cũng chẳng kịp thể hiện gì hơn, nên tôi chỉ có thể xếp ở hạng F mà thôi. Gigakigan được miêu tả như một tảng đá sống có ý chí riêng, mang hình dáng con người với cơ thể hoàn toàn bằng đá.
Điểm nổi bật trên ngoại hình của Giga Kikan là hai chiếc sừng nhô ra từ hai bên đầu, làm tăng vẻ ngoài đồ sộ và nguy hiểm của hắn. Giga Kikan tự coi mình là dạng sống tối thượng. Hắn mang trong lòng nỗi căm hận sâu sắc đối với loài người, bởi chứng kiến đồng loại khoáng chất của mình bị con người khai thác không thương tiếc trong suốt hàng nghìn năm. Nhưng tất cả đã kết thúc chóng vánh khi hắn gặp Tatsumaki, người đã tiêu diệt hắn một cách dễ dàng. Dù cấp độ thảm họa không được công bố chính thức, nhưng Giga Kikan đã thể hiện sức mạnh và độ bền vô cùng ấn tượng. Hắn đủ sức để đẩy xa cả một vách đá lớn, chứng minh lực tay khủng khiếp. Hơn thế, việc hắn tồn tại hàng ngàn năm trong dòng dung nham mà không bị phá hủy cho thấy một khả năng chịu đựng phi thường. Và cá nhân tôi, sức mạnh của nhân vật này khá là nhàm chán, nên tôi sẽ chỉ xếp nó ở rank F. Geoffrey là một sinh vật bí ẩn và là thành viên của Hiệp hội Quái vật, sở hữu ngoại hình kỳ lạ với hình dạng giống như một con cá béo khổng lồ, có tay chân và mặc một chiếc váy làm từ cỏ, tạo cảm giác vừa buồn cười vừa khó chịu. Geoffrey là một con quái vật tàn bạo và cực kỳ ích kỷ. Hắn không chỉ hèn nhát mà còn có thói quen giành lấy công lao từ những con quái vật khác. Geoffrey xuất hiện tại bệnh viện nơi Moomin Rider đang nằm và cố gắng tiêu diệt anh hùng này. Tuy nhiên, kế hoạch độc ác của hắn nhanh chóng bị Tank Top Master phát hiện và ngăn chặn. Tank Top Master đã dễ dàng vật Geoffrey và ném hắn ra khỏi bệnh viện, giết chết hắn ngay trong khoảnh khắc đó. Dù là thành viên của Hiệp hội Quái vật, hắn lại không thể hiện được sức mạnh đáng nể. Cũng chỉ cần một cú vật đơn giản của Tank Top Master là đã đủ để kết liễu hắn, chứng minh rằng hắn yếu hơn so với những sinh vật bí ẩn khác. Có thể nói, đây là một trong những con tôi không thích nhất, nên đây sẽ là hạng F xứng đáng nhất bộ này. Rosie từng là một võ sĩ tham dự giải đấu siêu chiến đấu và là người sử dụng phong cách võ thuật phân tích tâm lý. Sau khi thất bại thảm hại tại giải đấu, anh ta trở thành một quái vật sau khi ăn Monster Cell được Goketsu cung cấp. Tuy nhiên, hành trình của Rosie cũng nhanh chóng kết thúc khi bị Chose giết ngay khi mới thành quái. Sau khi bị biến thành quái vật, anh ta trở nên cao lớn, cơ bắp hơn và xuất hiện những phần lồi gồ trên lưng, mang dáng vẻ dữ tợn hơn nhiều so với hình dạng con người. Xét về tính cách, Rosie là hiện thân của sự tham vọng mù quáng và nỗi sợ thất bại. Việc anh là người đầu tiên lao vào ăn Monster Cell đã chứng minh rằng anh sẵn sàng từ bỏ phong cách võ thuật và nhân tính để đổi lấy cơ hội sống sót và sức mạnh tức thời. Tóm lại, Rosie là hình ảnh tiêu biểu của một kẻ có tham vọng nhưng thiếu năng lực, sẵn sàng từ bỏ tất cả để tìm kiếm lối tắt đến sức mạnh. Một con F cũng khá xứng đáng. Và đó chính là quái vật cuối cùng của rank F. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nâng cấp lên với quái vật rank E nhé. Buggoth là một sinh vật bí ẩn cấp quỷ thuộc Hiệp hội Quái vật. Buggoth từng trực tiếp đối đầu với Garo và sau đó là Super Alloy Darkshine. Buggoth đúng như tên gọi khi mang hình dáng lai giữa người và côn trùng. Sở hữu 5 con mắt, râu dài, 2 răng cửa lớn cùng lớp mài cứng cáp. Cơ thể hắn to lớn, cơ bắp và khi biến hình thì càng khủng khiếp hơn với 2 cặp tay thừa, cánh ẩn và màu da trở nên sẫm tối cùng gai nhọn mọc ra từ vai và đầu gối. Buggoth có tính cách tự tin thái quá, kiêu ngạo và tàn nhẫn. Hắn từng chế giễu Super Alloy Darkshine rằng sẽ biến cơ bắp của anh thành thức ăn cho bọ. Hắn cũng coi thường Garo, mỉa mai rằng Garo không xứng làm quái vật vì không dám giết người. Sức mạnh của Buggoth nằm ở thể chất vượt trội. Những cú đấm của hắn khiến mặt đất nứt toác và đủ sức để đẩy Garo bay lên không trung. Hắn cũng sở hữu độ bền lớn với lớp mài cứng cáp, chịu được các đòn tấn công mạnh từ Garo con người và cả vết cắt của Royal Reaper mà không hề hấn gì. Tốc độ và phản xạ của hắn cũng rất nhanh, từng chặn đứng được đòn tấn công của Royal Reaper bằng tay không. Đặc biệt, khả năng biến hình giúp hắn tăng cường sức mạnh, độ bền và số lượng tay. Tuy nhiên, tất cả vẫn vô nghĩa trước sức mạnh áp đảo của Super Alloy Darkshine. Với tất cả những gì thể hiện, Buggoth xứng đáng xếp hạng E trong bảng quái vật cấp quỷ. Cũng có tiềm năng về sức mạnh, nhưng thiếu đột phá và quá tự phụ nên tự hại mình mà thôi. Withered Sprout xuất hiện dưới hình dạng của một sinh vật bí ẩn cấp hổ, nhưng được Shirley Brothers ước tính có mức thảm họa lên tới rồng. Ngoại hình của Withered Sprout đúng như tên gọi, trông giống như một cọng giá đỗ gầy guộc, nhỏ thó với tay chân mảnh khảnh và vẻ ngoài yếu đuối. Tưởng chừng chỉ cần một cái chạm nhẹ cũng đủ làm gãy. Hắn thường lợi dụng ngoại hình này để đánh lừa đối thủ, tỏ ra nhút nhát, run rẩy nhằm khiến các anh hùng chủ quan. Withered Sprout được coi là mối đe dọa cấp rồng nhờ vào khả năng điều khiển băng mạnh mẽ. Hắn có thể đóng băng đối thủ và cả khu vực xung quanh một cách dễ dàng, biến mọi thứ trở thành cạm bẫy lạnh giá. Khả năng này không chỉ hiệu quả với người mà cả vũ khí cũng đóng băng ngay lập tức. Tuy nhiên, sự nguy hiểm của Withered Sprout chỉ thực sự phát huy trước những đối thủ tầm trung hoặc mất cảnh giác. Khi gặp một đối thủ vượt xa về đẳng cấp, tất cả sức mạnh của hắn chỉ như trò trẻ con. Dù được ước đoán ở cấp rồng, thực tế thể hiện và số phận chóng vánh khiến hắn chỉ xứng đáng với hạng E trong bảng xếp hạng mà thôi. Raptera và Raptora, cặp chị em độc dược thuộc Hiệp hội Quái vật.
Cả hai đều mang đặc điểm của loài bò sát với da vảy, đuôi dài và hàm răng sắc nhọn, đi kèm với vũ khí tẩm độc. Nhìn vào thiết kế, hai chị em này khá ấn tượng. Reptera có mái tóc trắng bồng bềnh, cặp sừng đen, phong cách hơi hoang dại với áo giáp ngụy trang và dao găm nhỏ giọt chất độc. Còn Raptora lại đầy đặn hơn, tóc vàng vuốt ngược, sừng trắng đầu đen xoắn nhẹ và vũ khí là chiếc dựa nhỏ tẩm nọc độc. Cả hai chị em đều sở hữu năng lực tạo ra chất độc và tẩm vào vũ khí cận chiến, dao và dựa. Về lý thuyết, đây có thể là một kỹ năng nguy hiểm nếu đối phương chủ quan, nhưng trên thực tế Reptera và Raptora không có cơ hội thể hiện bất kỳ điều gì đáng kể. Sự hiện diện của họ chỉ làm nền cho sức mạnh của những anh hùng. Tuy nhiên, tôi sẽ đặt cách cho cặp chị em này từ F lên E vì thiết kế đẹp. Building Booper xuất hiện với hình dạng hết sức đặc biệt và có phần buồn cười. Một kíp nổ sống gầy gò với chân tay dài ngoằng, một chiếc đuôi là sợi cáp điện và gương mặt thì chỉ có đúng một con mắt, trông rất kẻ săn mồi. Thân dưới của hắn được trang trí những sọc đen như cảnh báo nguy hiểm, làm cho vẻ ngoài vừa kỳ dị vừa mang phong cách bom hẹn giờ đi lại được. Building Booper không được coi là quá ghê gớm dù hắn mang cấp độ quỷ. Khả năng lớn nhất của hắn là cho nổ sập các tòa nhà và biến địa hình thành cái bẫy chết người. Tuy nhiên, tất cả những màn thể hiện của hắn đều là làm màu trước khi bị dọn dẹp bởi một combo tình cờ từ đội anh hùng và sự vô tình mà như cố ý của Saitama. Sword Devil Executioner là một sinh vật già nua với bộ râu ngắn, tóc dài xõa xuống, 8 con mắt lạnh lùng, mặc bộ áo giáp đầy gai nhọn và cầm trên tay một thanh kiếm lớn với thiết kế sắc sảo, trông vừa dữ dằn vừa mang nét của một chiến binh cổ đại. Tính cách của Sword Devil Executioner thể hiện rõ sự kiêu ngạo và tự phụ. Hắn coi mình là ngang hàng với Atomic Samurai, thậm chí còn coi việc hạ gục Samurai nguyên tử là mục tiêu để chứng minh bản thân là kiếm sĩ mạnh nhất thế giới. Tuy nhiên thực tế lại chứng minh hoàn toàn ngược lại. Chỉ sau vài đường kiếm, Atomic Samurai đã chém hắn thành từng mảnh nhỏ, khép lại tham vọng ngắn ngủi của một con quái vật sống trong ảo tưởng. Về sức mạnh, mặc dù mức độ thảm họa không được ghi rõ, Sword Devil Executioner vẫn cho thấy một trình độ kiếm thuật nhất định. Ít nhất, hắn là kẻ duy nhất trong số nhiều quái vật có thể né được một nhát chém của Atomic Samurai, điều mà không phải ai cũng làm được. Hắn sở hữu tốc độ phản xạ tốt, có thể trao đổi đòn kiếm với vị anh hùng trong một thời gian rất ngắn. Tuy nhiên, sự chênh lệch về đẳng cấp là quá lớn. Hội Sky Fox là một nhóm sinh vật bí ẩn dưới quyền Sky King, bao gồm Kite, Falcon, Hawk và Eagle. Dù xuất hiện với ngoại hình khác biệt, họ đều chia sẻ chung một nhiệm vụ. Theo lệnh Sky King, cùng nhau tấn công và phá hủy trụ sở của Hero Association tại thành phố A. Kite là thành viên có vẻ ngoài đặc biệt nhất, với đôi cánh rơi màu đen, mái tóc đen ngắn, tai nhọn và đôi mắt sắc lạnh. Falcon lại mang dáng vẻ của một con chim kiều hãnh với làn da ngọc lam, mái tóc vàng dài và chiếc mỏ nhọn. Hawk là người trầm lặng nhất trong nhóm nhưng không kém phần nguy hiểm, với ngoại hình mạnh mẽ, mái tóc nâu nhạt và đôi cánh khỏe khoắn. Hawk toát lên phong thái của một chiến binh lặng lẽ. Cuối cùng là Eagle, thành viên lớn tuổi nhất và có vẻ ngoài hoang dã nhất, với làn da rám nắng, mái tóc màu nâu dài, mũi to và những chiếc răng sắc nhọn. Họ đều sở hữu năng lực là bay và phóng tia năng lượng từ miệng. Dù cả 4 thành viên của hội Sky Fox đều sở hữu ngoại hình ấn tượng và năng lực đáng gờm, nhưng số phận của họ lại quá ngắn ngủi. Tất cả đều bị Melzagat tiêu diệt chỉ trong khoảnh khắc. Thành ra chúng ta cũng chẳng biết gì thêm về họ. Dark Matter Gunner là một thành viên của băng cướp vũ trụ Dark Matter Thieves với vai trò là xạ thủ chính trên con tàu khổng lồ của Boros. Dù đảm nhận vị trí quan trọng, số phận của anh ta cũng không mấy vẻ vang khi cuối cùng bị Sweet Mask giết chết. Ngoại hình của Dark Matter Gunner khá đặc biệt và có phần kỳ dị. Anh ta là một sinh vật hình người mập mạp, làn da màu hồng nhạt với những đốm tròn màu xanh rải rác khắp cơ thể. Trên khuôn mặt anh ta chỉ có 2 mắt đơn giản, nhưng trên đầu lại mọc ra 3 chiếc xúc tu. Mỗi chiếc xúc tu lại chứa một con mắt riêng biệt, tạo thêm một vẻ ngoài vừa buồn cười vừa đáng sợ. Về khả năng và sức mạnh, Dark Matter Gunner không sở hữu năng lực chiến đấu đặc biệt nào. Điểm mạnh duy nhất của anh ta là khả năng vận hành các loại pháo trên tàu của Boros một cách thành thạo. Tuy vậy, bản tính yếu đuối và thiếu quyết đoán của anh ta khiến nhân vật này trở thành một kẻ xạ thủ tầm thường. Supon là một sinh vật mang hình dạng giống như người tiền sử và được phát hiện trong lớp băng trước khi bị hồi sinh trong phòng thí nghiệm. Tuy nhiên, sau khi tỉnh dậy, Supon đã trốn thoát khỏi phòng thí nghiệm và trở thành mối nguy hại cho người dân. Supon có dáng người to lớn, cơ bắp vạm vỡ và làn da sáng màu, đôi tai nhọn, những móng vuốt sắc nhọn ở cả hai tay và chân cùng mái tóc dài buông qua eo khiến Supon trông càng hoang dã và nguyên thủy. Anh ta hành động phần lớn theo bản năng sinh tồn và chiến đấu thay vì có bất kỳ chiến lược hay suy nghĩ phức tạp nào. Supon nổi bật với sức mạnh thể chất vượt trội. Anh ta có thể dễ dàng hạ gục nhiều người chỉ bằng tay không, thể hiện sức mạnh hoang dã và bản năng chiến đấu tự nhiên. Tuy nhiên, dù có lực sát thương lớn và hình thể vượt trội, Supon lại thiếu sự tinh khôn và nhanh nhạy, dẫn đến việc trở thành một đối thủ dễ bị Sweet Mask áp đảo và tiêu diệt nhanh chóng.
Mycoplasma là một quái vật thuộc Hiệp hội Quái vật và được giao nhiệm vụ tấn công DCT cùng với Electric Catfishman. Với tạo hình độc đáo lấy cảm hứng từ Myco, những nghệ sĩ múa truyền thống của Nhật Bản, Mycoplasma vừa mang nét duyên dáng, vừa toát lên sự nguy hiểm với khả năng điều khiển điện cực kỳ lợi hại. Về tính cách, Mycoplasma khá bình tĩnh và thực tế. Cô thừa nhận rằng ngoài kia còn có nhiều sinh vật mạnh hơn mình, một điều hiếm thấy ở các quái vật cấp thấp vốn hay kiêu ngạo. Trong cốt truyện Human Monster Saga, tại Monster Red Ark, Mycoplasma và Electric Catfishman đã tấn công DCT và đụng độ anh hùng hạng A Lightning Genji. Nhờ khả năng miễn nhiễm với điện và thuộc tính khắc chế, cặp đôi dễ dàng hạ gục Genji. Về năng lực, Mycoplasma thực sự nổi bật với khả năng điều khiển điện. Những tia sét màu hồng mà cô tạo ra không chỉ gây sát thương mà còn có thể phá hủy thiết bị, làm vô hiệu hóa các công cụ gây choáng của Genji. Cô cũng hoàn toàn miễn nhiễm với các đòn tấn công từ điện của đối thủ. Cô có thể chuyển sang chế độ điện áp cao để tăng lượng điện phát ra, hoặc thi triển chiêu đặc biệt Love Lightning Session nhằm gia cường sức mạnh cho đối tác trong trận chiến. Ngoài ra, bộ 8 chống Tomoe của cô không chỉ để trang trí mà còn là vũ khí quan trọng. Khi cô dùng dùi chống gõ lên, chúng có thể phóng ra các tia sét uy lực, hỗ trợ tốt cho việc kiểm soát khu vực và dồn ép đối thủ. Tóm lại, Mycoplasma là hình mẫu thú vị của một chiến binh hỗ trợ thông minh, điềm tĩnh và biết phối hợp chiến đấu, khiến cô trở nên ấn tượng hơn rất nhiều so với các quái vật cùng cấp chỉ biết liều lĩnh lao lên. Electric Catfishman là quái vật của Hiệp hội Quái vật, được giao nhiệm vụ tấn công thành phố DCT vừa mới được xây dựng lại. Anh ta có ngoại hình khá đặc biệt, thân cá trê khổng lồ với tay chân cơ bắp như con người và trên bụng còn xăm hình cục pin. Electric Catfishman đủ sức gây nguy hiểm cho nhiều thường dân và thậm chí hạ được một anh hùng cấp A khi có lợi thế tương khắc. Anh ta có khả năng điều khiển điện, tạo ra các luồng điện mạnh hỗ trợ cho đồng đội như Mycoplasma, giúp cô ta tăng cường khả năng phát điện. Ngoài ra, Electric Catfishman còn có thể di chuyển dưới lòng đất với tốc độ cao, đào xuyên qua bê tông để tấn công bất ngờ. Anh ta có sức bền khá tốt, chịu được nhiều đòn từ Lightning Genji mà không hề ấn gì. Khi chiến đấu, Electric Catfishman thiên về phong cách cận chiến, sử dụng sức mạnh cơ bắp kết hợp với khả năng giật điện để tạo lợi thế. Đặc biệt, khi kích hoạt chế độ kiến tạo mảng, cơ thể anh ta chuyển sang trạng thái giáp hóa, tăng cường phòng thủ và trông hầm hố hơn hẳn. Rhino Wrestler là một sinh vật thuộc Hiệp hội Quái vật và được biết đến với ngoại hình đồ sộ, mang đặc điểm của một con tê giác. Đầu tê giác, cơ thể lực lưỡng, làn da dày như áo giáp và mặc đồ đấu vật cùng băng tay trên hai cánh tay. Nổi bật trên bụng anh ta là một hình xăm lớn. Sau quá trình huấn luyện chăm chỉ, Rhino Wrestler đã trở thành một trong những kẻ mạnh được Gyoro kỳ vọng cao. Tính cách của Rhino Wrestler rất kiêu ngạo và háo hức được thử thách bản thân. Hắn luôn muốn được khen ngợi và công nhận sức mạnh của mình, thậm chí từng hỏi Phoenix Man về nhận định cấp độ thảm họa của bản thân. Trong Monster Red Ark, Rhino Wrestler nhanh chóng thể hiện sự áp đảo, coi thường những đòn tấn công yếu ớt của các anh hùng và thẳng thừng cho điểm rất thấp cho từng đòn đánh. Khi trận chiến lớn nổ ra, Rhino Wrestler là một trong những quái vật ra tay đầu tiên. Các anh hùng tiếp tục lao vào tấn công, từ Jet Night Sky với cú đấm tối thượng cho đến Crescent Eyebrow, Narcissus Stoic. Tất cả đều bị hắn đánh bật và chấm điểm rất thấp, thể hiện sự chênh lệch sức mạnh rõ rệt. Tuy nhiên, trước khi trận đấu tiếp diễn, Atomic Samurai xuất hiện và đề nghị để mình đối đầu với con quái vật. Dù Rhino Wrestler chế giễu và thách thức, hắn vẫn tôn trọng tinh thần chiến đấu của Atomic Samurai và yêu cầu vị anh hùng này tung đòn chí mạng. Nhưng chưa kịp nhận ra điều gì xảy ra, Rhino Wrestler đã bị chém thành hàng trăm mảnh chỉ trong tích tắc bởi Atomic Slash. Về sức mạnh, Rhino Wrestler sở hữu thể chất vượt trội, đủ sức áp đảo nhiều anh hùng cấp A, B và C cùng lúc và chiến đấu ngang ngửa với Ian, người được xem là có tiềm năng lên S-Class. Hắn mạnh thế, cứng cáp và tự tin vào bản thân, nhưng đồng thời là minh chứng cho sự giới hạn của sức mạnh cơ bắp thuần túy trước tốc độ và kỹ năng thượng thừa của những người như Atomic Samurai. Dù công nhận rằng tiềm năng của Rhino Wrestler có thể xếp lên hạng D, nhưng sự kiêu ngạo của hắn sẽ dễ dàng khiến hắn bị phản đòn trước bất kỳ đối thủ nào, nên E là xứng đáng rồi. Hamukichi là một võ sư và là người sáng lập đạo tràng Hoa Hướng Dương, nơi anh tận tâm dạy kỹ thuật tự vệ nhẹ nhàng cho phụ nữ và trẻ em. Dù có vẻ ngoài mạnh mẽ và nhân hậu, Hamukichi luôn phải vật lộn với cuộc sống bấp bênh và thu nhập không ổn định từ võ đường nhỏ của mình. Trong giải đấu siêu chiến đấu tại CCT, Hamukichi lần đầu tham gia và chứng kiến sức mạnh vượt trội của siêu Ryu, điều khiến anh vừa choáng ngợp vừa cảm thấy nhỏ bé. Sau giải đấu tại buổi lễ bế mạc, khi Goketsu và The Three Crows xuất hiện, đe dọa sẽ giết chết tất cả trừ phi họ chấp nhận trở thành quái vật, Hamukichi đã lựa chọn nuốt tế bào quái vật. Đó là khoảnh khắc anh hy sinh tất cả, từ niềm tự hào của một võ sư cho đến hình ảnh của bản thân trong mắt các học trò nhỏ, để đổi lấy sức mạnh và hy vọng vào một cuộc đời bớt khốn khổ hơn. Sau khi biến thành một sinh vật bí ẩn, ngoại hình của Hamukichi thay đổi hoàn toàn. Anh trở thành một con quái vật khổng lồ, phủ lông sáng màu như một con gấu hoang dã,
hàm răng sắc nhọn, đôi mắt mất đồng tử và trên ngực hiện rõ chữ kanji ăn. Mặc dù đã đạt được sức mạnh khiến cả Goketsu ấn tượng, anh nhanh chóng bị Shiryu đánh bại chỉ bằng một đòn trỏ duy nhất. Sau khi thất bại, Hamaguchi bị Hiệp hội Anh hùng bắt giữ và cùng với những người khác trở thành đối tượng cho những cuộc thử nghiệm tìm cách tách tế bào quái vật khỏi con người. Khác với các đối tượng thử nghiệm khác như Benpatsu và Voten, khi kiệt sức và được cho phép dừng lại, Hamaguchi lại cầu xin được tiếp tục. Bên trong anh là nỗi day dứt không nguôi khi nhớ về ánh mắt của những đứa trẻ từng xem anh như thầy và đã chứng kiến khoảnh khắc anh đánh đổi nhân phẩm để trở thành quái vật. Cuối cùng, nhờ ý chí kiên cường và khát khao chuộc lỗi, anh là người duy nhất trong nhóm được đánh giá là đã đạt trạng thái tâm lý ổn định. Điều mà chính Blast nhận định là chìa khóa quan trọng để phục hồi hoàn toàn nhân dạng từ tế bào quái vật. Anh đã được cho nghỉ ngơi, mang theo hy vọng rằng một ngày nào đó sẽ có thể trở lại làm người. Voten là một võ sĩ nổi tiếng với kỹ thuật Thunder Fist, mang trong mình sức mạnh của sấm sét. Khi còn là con người, Voten có vẻ ngoài khá gầy guộc với đôi má hóp, khuôn mặt hốc hác và đôi mắt tròn thâm quầng như người luôn thiếu ngủ. Thời thơ ấu của Voten không hề yên bình, anh từng bị sét đánh, nhưng thay vì gục ngã, biến cố đó lại giúp anh phát triển khả năng điều khiển điện và trở thành một chiến binh điện động học đáng gờm. Khi Goketsu xuất hiện tại giải đấu siêu chiến đấu và đưa ra lựa chọn giữa cái chết và sức mạnh, Voten đã không chần chừ mà ăn tế bào quái vật, chính thức trở thành thành viên của Hiệp hội Quái vật. Hình dạng của anh lúc này thay đổi hoàn toàn, mái tóc vốn đen và mượt giờ dựng ngược lên, sáng màu như tia chớp. Toàn thân anh được bao phủ bởi những dòng điện dữ dội. Tuy nhiên, số phận của Voten cũng chẳng khá hơn những kẻ khác. Sau sự sụp đổ của Hiệp hội Quái vật, anh bị Hiệp hội Anh hùng bắt giữ và trở thành đối tượng trong các cuộc thử nghiệm nhằm tách tế bào quái vật ra khỏi cơ thể con người. Fistfight Jin là một sinh vật mang hình dạng võ sĩ quyền Anh với ngoại hình đặc biệt ấn tượng. Anh ta sở hữu 4 cánh tay cuồn cuộn cơ bắp, mái tóc dựng đứng như những chiếc gai, khoác trên mình chiếc áo ba lỗ màu xám cùng chiếc quần short trắng có thắt lưng dày bản. Điểm nhấn không thể bỏ qua là chiếc mũ bảo hiểm với biểu tượng con mắt gợn sóng ngay giữa trán, tạo cảm giác vừa bí ẩn vừa hung hãn. Bản tính của Fistfight Jin chính là cơn khát chiến đấu và bạo lực không bao giờ nguôi. Khi còn là con người, anh ta là một võ sĩ quyền Anh liên tục giành giải vô địch, nhưng những trận đấu thông thường không thể nào thỏa mãn lòng ham muốn sức mạnh ngày càng dữ dội bên trong anh. Cảm giác bất mãn ấy dần khiến anh ta rời xa con đường con người và trở thành một con quái vật đúng nghĩa của bạo lực, tồn tại chỉ để đấm và nghiền nát đối thủ. Thế nhưng ngay khi đối mặt với Silver Fang, Bang nổi giận và ra tay tàn khốc đến mức thân xác của Fistfight Jin sau trận đấu chỉ còn là một khối móp méo, vỡ vụn đến không thể nhận diện. Dù vậy, không thể phủ nhận Fistfight Jin là một đối thủ cực kỳ mạnh mẽ với sức mạnh thể chất vượt trội và kỹ năng chiến đấu đáng nể. Kamakiri là một dị nhân nhân tạo được tạo ra bởi tiến sĩ Janus thuộc House of Evolution. Anh ta mang hình dạng của một con bọ ngựa cầu nguyện tiến hóa, được xem là một trong những mẫu vật mạnh nhất trong số những sinh vật mà tiến sĩ Janus từng tạo ra. Kamakiri sở hữu ngoại hình cực kỳ đặc biệt và dễ nhận biết. Một cơ thể cao lớn phủ đầy lớp xương ngoài phân đoạn có gai, bàn chân với móng vuốt sắc bén và đôi chân trước được thiết kế như hai lưỡi hái với những chiếc răng cưa sắc lẹm. Đúng chuẩn hình ảnh một con bọ ngựa khổng lồ. Khi Saitama và Genos đang thư giãn trong căn hộ, Kamakiri bất ngờ tấn công bằng cách đâm xuyên trần nhà xuống. Với phong thái tự tin, hắn bắt đầu màn giới thiệu bản thân oanh tráng, nhưng chưa kịp nói hết câu thì đã bị Saitama đang bực mình vì thiệt hại trần nhà tiễn lên đường chỉ bằng một cú đấm. Kombu Infinity có hình dáng giống như một bóng người trẻ tuổi với đôi mắt to tròn nổi bật và cái miệng thiếu vài chiếc răng. Mái tóc của nó được tạo thành từ những xúc tu kombu tảo biển, khiến tạo hình vừa kỳ quái vừa độc đáo. Kombu Infinity cũng đã đủ sức lần lượt hạ cả hai anh hùng hạng A một cách tương đối dễ dàng. Ngay khi nó chuẩn bị tiến sâu hơn vào thành phố, Saitama trong bộ đồ thể thao đơn giản và tay cầm túi đồ tạp hóa xuất hiện. Anh thậm chí còn nói câu, quên mất chưa mua kombu nấu súp. Sau đó, hình ảnh tiếp theo mà chúng ta thấy là Saitama đang thản nhiên nấu nồi súp kombu từ nguyên liệu tươi sống vừa lấy trên đầu Kombu Infinity. Mái tóc của nó là những xúc tu kombu chắc khỏe và uyển chuyển, vừa có thể dùng để tấn công, vừa để phòng thủ. Theo Spring Mustachio, những xúc tu này cứng và bền chắc như thép. Kombu Infinity đã sử dụng chúng để quật đối thủ, đỡ đòn hoặc thậm chí là kéo và ném đối phương đi xa. Nó đủ mạnh để chịu được và đối phó với những đòn tấn công có lực xuyên phá qua thép dày 20mm. Turtle Beerus là một sinh vật bí ẩn xuất hiện và gây náo loạn trong cuộc thi trang phục anh hùng. Turtle Beerus có hình dạng giống như một con rùa khổng lồ ba đầu với lớp mài to cứng và nước da màu xanh lục đục. Nó có thể đứng thẳng trên hai chân sau, tạo nên dáng vẻ to lớn và đáng sợ. Ba cái đầu của nó đều có răng sắc và đôi mắt hung dữ. Ban đầu nó vốn chỉ là một con rùa bình thường,
Nhưng sau khi bị chủ nhân vứt xuống bồn cầu và trôi theo cống ngầm, nó đã bị biến đổi thành quái vật khổng lồ do ngâm mình lâu ngày trong nước thải. Khi xuất hiện tại cuộc thi, nó dễ dàng đánh bại nhiều anh hùng hạng C và hạng B, bao gồm cả Darkness Blade, người mà bộ giáp đã bị phá vỡ chỉ sau một đòn duy nhất. Lớp da và mai của Turtle Beatus cực kỳ bền chắc, khiến những đòn tấn công vật lý thông thường gần như vô dụng. Ngoài ra, nó còn có thể cuộn tròn thành hình cầu và lăn với tốc độ cao, tạo ra các pha tấn công mạnh mẽ vượt trội hơn đòn đánh thường. Mặc dù vậy, Turtle Beatus cuối cùng vẫn bị Saitama tiêu diệt chỉ trong chớp mắt. Ngay cả Genos cũng phải thừa nhận rằng con quái vật này không hề yếu, càng cho thấy sức mạnh của nó ấn tượng như thế nào trước khi bị đối đầu với nhân vật chính bất khả chiến bại. Surprise Attack Plum là một sinh vật bí ẩn đã biến thành quái vật sau khi bị cảnh sát bắt giữ. Khi còn là con người, anh ta có ngoại hình khá bình thường với mái tóc đen ngắn, đeo kính và dáng vẻ không mấy nổi bật. Tuy nhiên, sau khi bị biến đổi, cơ thể của Plum trở nên cao lớn, tròn trịa, cơ bắp nổi rõ và xuất hiện nhiều lúm đồng tiền trên khắp người, tạo nên một diện mạo đáng sợ và quái dị. Khi còn là con người, Plum bị bắt vì tàng trữ ma túy, khiến anh ta mất công việc, mất đi gia đình và rơi vào tuyệt vọng. Sự oán giận chất chứa khiến anh ta biến thành quái vật với mục đích trả thù lực lượng cảnh sát. Anh ta sở hữu sức mạnh thể chất vượt trội, có thể hạ gục một cảnh sát chỉ bằng một đòn và tạo ra một hố sâu ngay tại điểm va chạm. Khả năng chống đạn của Plum cũng rất đáng nể khi những viên đạn súng không thể gây tổn thương cho anh ta. Đặc biệt, anh ta còn có năng lực hấp thụ chấn động, cho phép chịu đựng và triệt tiêu phần nào sức mạnh từ các đòn tấn công nhận vào. Tuy nhiên, năng lực này cũng có giới hạn vì cú đấm của Saitama đã vượt qua khả năng hấp thụ đó, kết thúc mạng sống của Plum. Ngoài ra, Plum còn sở hữu khả năng thao túng thực vật, có thể tạo ra và bắn đi các hạt mận từ khuôn mặt như đạn, với khả năng này lại nhiều lần để gây sát thương diện rộng. Nhờ vào cơ thể đàn hồi và biến dạng, anh ta cũng có khả năng bắt chước hình dạng người khác, dễ dàng ngụy trang và lừa gạt đối thủ. Vì vậy, tuy chết sớm, nhưng với từng ấy khả năng đáng gờm thì anh ta cũng sẽ không dễ để đối phó. Lord Great White là một Sea Fox xuất hiện tại công viên thiên nhiên ở K-City. Ông ta là kẻ sống sót cuối cùng của chủng tộc Sea Fox và tự phong mình là vua biển sâu mới. Lord Great White mang dáng vẻ của một con cá mập trắng khổng lồ với nhiều hàm răng sắc nhọn và hai cánh tay to lớn, có móng vuốt sắc bén. Hình dáng hung dữ và uy nghi của hắn ta khiến nhiều người khiếp sợ ngay từ lần đầu chạm mặt. Ông tự xưng là vua biển mới với tham vọng nô dịch toàn bộ con người và khôi phục lại quyền lực giống loài Sea Fox. Thế nhưng sự tự tin đó nhanh chóng trở thành trò cười khi hắn chưa kịp thực hiện bất kỳ hành động vĩ đại nào đã bị Saitama hạ gục chỉ trong chớp mắt. Crab Lante là một sinh vật bí ẩn vốn dĩ từng là con người nhưng đã bị biến thành quái vật sau khi ăn quá nhiều cua. Hắn sở hữu hình dạng nửa người nửa cua với phần thân trên là mai cua đỏ rực cùng cặp càng khổng lồ sắc bén, còn phần thân dưới là một người đàn ông cơ bắp, chỉ mặc duy nhất chiếc quần lót trắng. 3 năm trước sự kiện chính của câu chuyện, Crab Lante đã gặp Saitama giữa phố. Lúc đó sự xuất hiện của hắn khiến mọi người bỏ chạy tán loạn, chỉ trừ Saitama, người thất nghiệp và đang trong trạng thái chán nản. Khi được hỏi vì sao không bỏ chạy, Saitama chỉ thản nhiên trả lời rằng anh chẳng còn gì quan trọng để giữ lấy nữa. Thái độ vô cảm ấy khiến Crab Lante bật cười, thậm chí tha cho anh vì đôi mắt vô hồn của Saitama khiến hắn liên tưởng đến chính bản thân mình. Sau đó Crab Lante xuất hiện trong công viên và tìm thấy mục tiêu, một cậu bé có cái cằm tròn. Người từng vẽ 2 núm vú trên ngực của hắn bằng mực không phai. Hắn định ra tay giết cậu bé để trả thù, nhưng ngay khoảnh khắc nguy hiểm ấy, Saitama đã lao vào cứu đứa trẻ. Crab Lante ra điều kiện buộc Saitama phải giao cậu bé hoặc tự sát. Đáp lại, Saitama chỉ bật cười, nói rằng hắn trông giống hệt một nhân vật phản diện trong bộ anime cũ thời thơ ấu của mình. Hình mẫu mà anh từng mơ để trở thành siêu anh hùng để đánh bại chỉ bằng một cú đấm. Và anh đã thực hiện được điều đó khi sau một trận chiến ngắn nhưng quyết liệt, anh kéo phăng cuống mắt của Crab Lante cùng nội tạng kết liễu con quái vật. Về sức mạnh, Crab Lante đủ để đe dọa dân thường và tiêu diệt những đối thủ yếu hơn. Đôi mắt của Crab Lante tuy có tầm nhìn quan sát rộng, lại trở thành điểm yếu khi bị kết nối với các cơ quan nội tạng. Phong cách chiến đấu của hắn chủ yếu là cận chiến, tận dụng móng vuốt mạnh mẽ, đòn tấn công nổi bật của hắn là cú đấm cắt kéo đủ để phá vỡ mặt đất. Nhưng nếu bị anh chọc giết từ khi còn chưa rụng tóc thì chắc chắn không thể xếp rank cao hơn được rồi. Người ngầm là một chủng tộc sinh vật sống dưới lòng đất, tự nhận mình là người chân chính của trái đất. Họ được cai trị bởi vua ngầm và từng lên kế hoạch chiếm lấy bề mặt do dân số phát triển quá mức. Tuy nhiên, âm mưu này đã nhanh chóng bị Saitama đập tan và đuổi họ trở lại lòng đất. Không lâu sau, người ngầm bị tuyệt chủng. Người ngầm có hình dạng tương đối giống con người nhưng với những đặc điểm khác biệt. Mỗi bàn chân chỉ có 2 ngón và mỗi bàn tay chỉ có 3 ngón. Họ thường mặc áo giáp che vai phải, đeo vòng tay, vòng cổ bằng kim loại hoặc vàng, kèm theo chuỗi hạt tròn lủng lẳng. Đặc trưng nhất là chiếc mũ bảo hiểm kiểu gốm Jomon che kín đầu chỉ để lộ đôi mắt tròn. Trong giấc mơ của Saitama, người ngầm xuất hiện như những kẻ xâm lược mạnh mẽ, hung hãn và đáng sợ.
Tuy nhiên, ngay sau khi Saitama tỉnh dậy, thực tế đã khiến mọi thứ trở nên buồn cười. Người ngầm ngoài đời thật nhỏ bé, yếu ớt và hoàn toàn không có đáng sợ như trong giấc mơ. Chỉ sau một cú đá, vua ngầm đã bị hạ gục và toàn bộ đội quân người ngầm nhanh chóng tháo chạy trở về lòng đất trong hoảng sợ. Junior Centipede là một sinh vật bí ẩn thuộc Hiệp hội Quái vật và đã bị Mentobat tiêu diệt trong trận chiến. Anh ta xuất hiện dưới hình dạng của một con rết khổng lồ với khuôn mặt mang nét giống con người. Trong Monster Red Ark, Junior Centipede cùng với Venus Mantrap đã bất ngờ xuất hiện tại một nhà hàng và bắt cóc con trai của một nhà tài trợ lớn cho Hiệp hội Anh hùng. Mentobat đã xuất hiện và nắm lấy áo khoác của anh ta, mở đầu cho một trận chiến ác liệt. Dù phối hợp cùng đồng đội, Junior Centipede vẫn bị đánh bại và gục xuống sàn với những vết thương nặng. Trong khoảnh khắc cuối cùng, anh ta không quên khen Mentobat về sức mạnh đáng nể. Về khả năng và sức mạnh, Junior Centipede sở hữu cơ thể rắn chắc và sức mạnh thể chất lớn, nhưng điều nổi bật nhất của anh ta là khả năng di chuyển dưới lòng đất với tốc độ cao. Nhờ khả năng này, anh ta có thể tấn công bất ngờ từ dưới đất và dễ dàng tiếp cận con mồi hoặc rút lui khi cần. Tuy nhiên, dù mạnh mẽ và tự tin, Junior Centipede cuối cùng cũng chỉ là một mắt xích nhỏ trong chuỗi thức ăn rộng lớn của thế giới quái vật. The Three Crows là một nhóm sinh vật bí ẩn thuộc Hiệp hội Quái vật và đều đã bị tiêu diệt bởi Lightning Max, Snake và Suiryu. Ba con quạ này sở hữu ngoại hình đáng sợ với hình dáng giống quạ đen khổng lồ, nổi bật với 3 chân và đôi cánh cùng những cánh tay cơ bắp như con người. Sự kết hợp giữa hình dáng quái thú và các đặc điểm con người khiến chúng trở thành những sinh vật vừa kỳ lạ vừa đáng gờm. Về sức mạnh, dù thông tin chi tiết về The Three Crows không nhiều, việc chúng được xếp vào cấp độ đe dọa quỷ cho thấy chúng sở hữu sức mạnh vượt trội so với nhiều quái vật thông thường. Chúng có thể dễ dàng đánh bại nhiều võ sĩ cùng lúc. Khả năng thể chất của The Three Crows bao gồm đôi cánh mạnh mẽ cho phép chúng bay lượn và tấn công từ không trung. Chúng sở hữu sức mạnh lớn đủ để khiến Suiryu bị thương, dù lúc đó anh đã suy yếu và gãy tay. Độ bền của chúng cũng rất cao, thể hiện rõ khi một trong 3 con có thể sống sót sau cú đá sét mạnh mẽ từ Lightning Max. Tuy nhiên, dù mạnh và thiện chiến, The Three Crows cuối cùng cũng không thể chống lại sự phối hợp và sức mạnh của các anh hùng. Twin-Headed Tsuchinoko là một quái vật thuộc cấp độ thảm họa quỷ, cư trú dưới lòng đất tại khu vực nhà tù bên dưới trụ sở của Hiệp hội Anh hùng. Hình dạng của nó khá ghê rợn, một con quái vật trông giống như một con cá sấu khổng lồ với 2 cái đầu. Mỗi đầu đều sở hữu hàm răng sắc nhọn đầy đe dọa, nhưng không hề có mắt. Trong Psychic Sister Arc, cuộc chiến khốc liệt giữa Tatsumaki và Fubuki gây ra thiệt hại lớn cho khu vực xung quanh. Con quái vật này đã nhân cơ hội trốn thoát khỏi nhà tù dưới lòng đất. Sau khi thoát ra, nó nhanh chóng cảm nhận được sự hiện diện của Saitama và ngay lập tức lao vào tấn công. Có lẽ vì bản năng săn mồi hoặc cảm nhận được sức mạnh từ anh. Tuy nhiên, kết cục dành cho nó lại hết sức ngắn gọn và thảm hại. Saitama chỉ đơn giản là túm lấy con quái vật và nện mạnh xuống đất. Pha dọn dẹp đơn giản này thậm chí còn vô tình mở ra một nhà tù quái vật bí mật bên dưới lòng đất. Về khả năng và sức mạnh, thông tin cụ thể về Twin-Headed Tsuchinoko không nhiều, nhưng việc nó được xếp vào cấp độ quỷ cho thấy nó có sức mạnh và mức độ đe dọa đáng kể dù không kịp thể hiện. Emperor Giant Anteater là một sinh vật bí ẩn thuộc cấp độ thảm họa quỷ. Hình dạng của nó khá đặc biệt, mang dáng vẻ của một con thú ăn kiến khổng lồ nhưng lại nổi bật với 2 chiếc sừng lớn ở trên đầu. Emperor Giant Anteater sở hữu sức mạnh và khả năng chiến đấu vượt trội. Tuy nhiên, điều đó cũng không giúp nó thoát khỏi số phận bị đánh bại. Trong chap 202, nó đã bị Wavy Yaza, một trong những thủ lĩnh mạnh mẽ của Neo Heroes tiêu diệt. Việc bị hạ gục bởi một nhân vật thuộc Neo Heroes cũng gián tiếp cho thấy rằng nó không mạnh đến thế. Mad Dr. Fish là những sinh vật bí ẩn từng thuộc Hiệp hội Quái vật xuất hiện trong Human Monster Saga. Chúng sống trong mối quan hệ cộng sinh với Evil Natural Water và đóng vai trò như vũ khí tấn công sinh học của nó. Mad Dr. Fish được lấy cảm hứng từ loài cá gara đỏ, thường được gọi là cá bác sĩ, nhưng lại mang vẻ ngoài hung ác và ghê rợn hơn nhiều. Chúng sở hữu hàm răng lớn, sắc nhọn như piranha và đặc biệt là có tới 6 con mắt, tùy loài cá, khiến chúng trở nên dị dạng và đáng sợ. Đúng chất một sinh vật nguy hiểm trong bóng tối. Về khả năng và sức mạnh, dù chỉ ở cấp độ Tiger, Mad Dr. Fish vẫn vô cùng nguy hiểm khi xuất hiện theo bầy đàn. Chúng có cú cắn cực mạnh, dễ dàng xuyên thủng da thịt và nuốt chửng những sinh vật yếu ớt chỉ trong vài giây. Đặc biệt, chúng thậm chí có thể cắn nát lớp giáp cực bền của Thongara và phá hủy cả vũ khí kim loại tinh vi của Giant Emperor. Tuy nhiên, điểm yếu lớn nhất của chúng chính là sự phụ thuộc vào Evil Natural Water. Khi chủ thể gặp sự cố, toàn bộ đàn cá cũng phải chịu chung số phận, bị đầu độc và bị loại bỏ khỏi cuộc chiến một cách nhanh chóng. Kết lại, những con quái vật ở rank E chưa chi đã thể hiện một đẳng cấp khác hẳn. Thế thì tụi rank cao hơn còn bá thế nào nữa đây nhỉ? Hãy cùng đến với dàn quái rank D nhé. Grizzly Naya từng thuộc sở hữu của một nhân viên Hiệp hội Anh hùng. Ngoại hình của Grizzly Naya khá đặc biệt và có phần ghê rợn.
Nó là một sinh vật lai giữa mèo và gấu, có hình dạng người khổng lồ với 6 con mắt phát sáng và hàm răng sắc nhọn. Đặc biệt, chúng có khả năng sinh sản nhanh chóng và dễ dàng, điều không phổ biến ở các quái vật khác, khiến chúng trở thành mối đe dọa lan rộng nếu không được xử lý kịp thời. Grizzly Naya sở hữu một sức mạnh thể chất khủng khiếp. Ngay cả một đứa con của Grizzly Naya cũng đủ sức đánh bật Genos, anh hùng S-Class, xuyên qua tường bê tông chỉ bằng một cú vả. Những cú móng vuốt của chúng có thể phá vỡ mặt đất dễ dàng. Mẹ Grizzly Naya thì càng khủng khiếp hơn, đủ sức tiêu diệt hàng loạt anh hùng hạng A. Tốc độ của chúng cũng không hề kém cạnh. Khi một Grizzly Naya con có thể di chuyển nhanh đến mức gần như theo kịp Lightning Genji và khiến Genos phải mất thời gian mới phát hiện ra vị trí của nó, dù anh cũng sở hữu hệ thống cảm biến cực kỳ tinh vi. Về phong cách chiến đấu, Grizzly Naya là những chiến binh cận chiến hung bạo, chuyên sử dụng móng vuốt sắc bén để tấn công đối thủ một cách trực diện. Những cú tấn công bằng đinh của chúng, Sume Kogeki, mạnh mẽ và bất ngờ, có thể khiến các anh hùng chủ quan phải trả giá đắt. Tuy nhiên, không chỉ đơn thuần là kẻ cục xúc ồn ào, Grizzly Naya còn rất biết cách ẩn nấp. Chúng có khả năng di chuyển lặng lẽ đến mức gần như vô hình trong không gian. Genos từng bị phục kích từ trên cao mà không hề phát hiện ra dù đang trong trạng thái cảnh giác cao độ. Trong tập Lost Cat, khi tất cả các anh hùng khác đều bị chúng áp đảo, Saitama xuất hiện và kết liễu Grizzly Naya một cách dễ dàng. Evil Eye xuất hiện như một con quái vật ngoại cảm đầy ấn tượng, toàn thân phủ kín những con mắt dị dạng, giấu mình dưới chiếc áo choàng to lớn và u ám. Nguồn gốc của hắn cũng rất đặc biệt. Evil Eye vốn là một nhà ngoại cảm con người, nhưng sau này đã bị Gyoro biến đổi thành quái vật thông qua những thí nghiệm kỳ dị. Hắn được cấy ghép những con mắt của quái vật từng bị anh hùng tiêu diệt, để từ đó lòng hận thù và sức mạnh tâm linh ngày một bùng phát. Và đúng là hắn mạnh thật. Ngay khi xuất hiện, Evil Eye thả liền 2 tòa nhà xuống đầu hội anh hùng, khiến không khí căng thẳng ngay lập tức. Hắn có thể bay lơ lửng, điều khiển vật thể khổng lồ dễ dàng. Thậm chí, màn đối đầu giữa hắn và Tatsumaki đã tạo ra một cơn lốc xoáy giữa bầu trời, một chi tiết rất đẹp và cũng rất cool ngầu. Nhưng mạnh đến đâu thì cũng chỉ là mạnh tạm thời. Evil Eye nhanh chóng lộ rõ giới hạn của mình khi đối đầu với Tatsumaki. Chị Tatsu chỉ cần vài đòn tinh thần là đã cuốn hắn lại gọn ghẽ, rồi biến hắn thành hư vô trong im lặng. Cảm giác trận đấu này đối với Tatsumaki chỉ như đang phủi bụi trên áo vậy, nhẹ nhàng, nhanh gọn, không tốn sức. Sludge Jellyfish là thành viên của Hiệp hội Quái vật. Hắn từng xuất hiện cùng Elder Centipede trong đợt tấn công vào SCT và sau đó đã bị Evil Natural Water giết chết. Sludge Jellyfish có hình dạng như một cục bùn sống di chuyển được. Sludge Jellyfish là một trong những quái vật hiếm hoi có vẻ thân thiện và biết suy nghĩ. Hắn từng mời Garo gia nhập Hiệp hội Quái vật dù trước đó bị Garo tấn công. Giống như nhiều quái vật khác, Sludge Jellyfish vô cùng sợ hãi những anh hùng mạnh như King và Tatsumaki. Chỉ cần nghe tên đã hoảng sợ. Nhờ khả năng tái sinh, hắn vẫn sống sót sau trận đấu và còn mời Garo tham gia hiệp hội. Tuy nhiên bị từ chối thẳng thừng. Về khả năng và sức mạnh, Sludge Jellyfish có cơ thể làm từ chất lỏng, gần như miễn nhiễm với đòn tấn công vật lý thông thường. Hắn có khả năng tái sinh mạnh mẽ từ những mảnh bùn còn sót lại. Đặc biệt, hắn miễn nhiễm với độc tố, minh chứng là hắn không bị ảnh hưởng bởi khí độc của Child Emperor, thứ đã hạ gục nhiều quái vật khác. Trong chiến đấu, Sludge Jellyfish thiên về cận chiến, sử dụng cơ thể mềm dẻo để siết chặt hoặc đè đối thủ. Kỹ năng đặc biệt của hắn là máy ép bùn, nơi hắn nhảy lên và ép toàn bộ cơ thể bùn xuống kẻ địch để nghiền nát họ. Dirty Stain là một nhân vật bi kịch trong One Punch Man. Hắn từng là đệ tử xuất sắc của MT Void ở làng ninja. Anh ta được biết đến là một người trẻ tuổi đầy triển vọng. Thế nhưng mọi thứ thay đổi khi Stain vô tình tiếp xúc với một khối lập phương bí ẩn và bị biến thành một sinh vật bí ẩn. Dưới hình dạng mới, anh mọc sừng, có thêm một con mắt phụ, hàm răng sắc như dao cao và trở nên hoàn toàn phục tùng God. Điều đau lòng là chính anh lại quay sang tấn công thầy mình, người đã dày công đào tạo anh bao năm. Trong trận chiến khốc liệt, dù đủ sức đối đầu với Void và khiến hắn phải vất vả chống đỡ, Stain cuối cùng vẫn thất bại khi bị Blast can thiệp và Void chém đầu. Màn phản bội của Stain đã trở thành một cú sốc lớn, khiến Void sau này phải hợp tác với Blast để tìm hiểu về nguồn gốc của những khối lập phương. Ở khía cạnh năng lực, Stain sở hữu sức mạnh và tốc độ ấn tượng, có thể dễ dàng nâng khối lập phương nặng khủng khiếp chỉ bằng một tay và bắt kịp cả tốc độ của Void, điều mà hiếm ai làm được. Anh còn là một bậc thầy nhẫn thuật, chiến đấu bằng móng vuốt sắc bén và bộ giáp ninja kiên cố. Tuy vậy, dù mạnh mẽ và tài năng, Stain lại là minh chứng cho sự lệch hướng và cám dỗ quyền năng. Chỉ một bước sai lầm đã biến anh từ niềm tự hào của làng ninja thành con tốt thí của God, bị xóa sổ bởi chính người mình từng tôn kính. Royal Ripper là một thành viên của Hiệp hội Quái vật và từng được biết đến như một sinh vật bí ẩn khét tiếng trong truyền thuyết đô thị. Ngoại hình của Royal Ripper vô cùng đặc biệt và ghê rợn. Cơ thể hình người quấn gần như toàn bộ bằng những lớp băng vải, chỉ để lộ còn mắt phải và mái tóc dài đen bù xù.
Bên ngoài, hắn khoác một chiếc váy đỏ rách nát và đi đôi giày đế bằng màu đen. Điều đáng sợ nhất là hai tay hắn không phải tay bình thường mà là hai lưỡi dao dài, thẳng và sắc bén, thường được dùng để cào lên sàn nhà, tạo âm thanh ghê rợn và đầy đe dọa. Royal Reaper là hiện thân của sự tàn bạo và cơn khát máu vô hạn. Hắn chỉ sống vì niềm khoái lạc bệnh hoạn khi được tra tấn và giết chóc, không phân biệt là kẻ thù hay đồng minh. Hắn nổi tiếng đến mức những con quái vật khác cũng cảm thấy sợ hãi và xa lánh. Khi hợp sức với Buzzgot, hắn đã gây không ít khó khăn cho Garo. Royal Reaper sở hữu tốc độ và phản xạ cực nhanh, đủ để giết những con quái vật khác chỉ trong chớp mắt và có thể theo kịp Garo, một người vốn sở hữu tốc độ siêu phàm. Hắn cũng có sức mạnh thể chất lớn, có thể chịu được những đòn tấn công mạnh như cú đá của Garo và nhanh chóng hồi phục. Đặc biệt, giác quan của hắn rất nhạy bén khi có thể phát hiện con người ở gần. Royal Reaper thậm chí có thể phân bổ lại khớp xương để tăng sự linh hoạt cho đôi tay cầm kiếm, giúp hắn chiến đấu bằng những nhát chém hiểm hóc và đầy ngẫu hứng. Nhìn chung, Royal Reaper là một trong những nhân vật quái vật vừa đáng sợ, vừa ghê tởm nhất trong One Punch Man. Face Ripper là một sinh vật bí ẩn của Hiệp hội Quái vật. Hắn đã bị Genos tiêu diệt trong trận chiến tại Sea City. Face Ripper có ngoại hình kỳ quái với toàn thân được khâu kín, chỉ để lộ khuôn mặt nham hiểm. Làn da của hắn có màu đen sẫm và trong phiên bản anime, màu da của hắn giống như pepperoni, khiến hắn trông càng đáng sợ. Hắn luôn mang một nụ cười gian ác và đôi mắt lạnh lùng, tạo nên một diện mạo vừa kỳ lạ vừa đáng sợ. Hắn sở hữu hai con dao to lớn mà hắn dùng để chiến đấu và thực hiện những hành động kinh tởm như lột mặt nạn nhân. Face Ripper là một quái vật tàn bạo và biến thái, luôn thích thú với việc cắt lấy khuôn mặt của mọi người. Hắn có thể làm tổn thương cánh tay của Genos, buộc anh phải cẩn trọng. Face Ripper cũng sở hữu tốc độ và phản xạ cực nhanh, có thể nhanh chóng chặn được đòn tấn công của Genos và tấn công lại với những chiêu thức sắc bén. Mặc dù vậy, sức mạnh của hắn vẫn không đủ để chống lại Genos và hắn đã bị kết liễu trong trận chiến. Great Foot Tub là một sinh vật bí ẩn cấp quỷ và là thành viên của Hiệp hội Quái vật. Trong manga, ngoại hình của hắn thay đổi và có hình dạng giống một con rồng với râu rất lớn. Great Foot Tub là một quái vật có tính cách háo ăn. Hắn luôn khao khát ăn thịt mọi anh hùng mà mình gặp. Dù thích ăn thịt người, hắn cũng không ngại ăn những con quái vật khác khi được đưa cho. Khi Great Foot Tub gặp Piggot và độc thoại về việc sẽ nuốt chửng tất cả các anh hùng, chỉ một lát sau, các đệ tử của Atomic Samurai đã chứng kiến cảnh Piggot nuốt chửng hắn trong một trận chiến ngắn ngủi. Dựa trên cấp độ quỷ của hắn, Great Foot Tub rất mạnh mẽ và có khả năng ăn thịt đối thủ của mình. Tuy nhiên, hắn bị Piggot tiêu diệt quá sớm, nên rất ít thông tin về khả năng chiến đấu thực sự của hắn được tiết lộ. Devil Longhair là một sinh vật bí ẩn cấp quỷ và là thành viên của Hiệp hội Quái vật. Anh ta có hình dáng giống con người với mái tóc dài hạt dẻ, khuôn mặt và tai được trang trí bằng các thiết kế giống dây leo, đôi mắt trắng tinh. Devil Longhair là một quái vật rất mạnh. Anh ta có thể dễ dàng làm bị thương một anh hùng hạng A hàng đầu và cần đến 3 người mới có thể đánh bại anh ta. Mái tóc của anh ta vừa là điểm mạnh, vừa là điểm yếu lớn nhất. Sau khi mái tóc của Devil Longhair bị cắt, anh ta mất đi khả năng điều khiển nó và bất tỉnh. Devil Longhair có thể điều khiển mái tóc dài của mình, làm cho nó di chuyển theo ý muốn. Mái tóc của anh ta rất bền, linh hoạt và nhanh nhẹn, đủ sức bắt được Air Blades của Okama Itachi và đào hầm xuyên qua mặt đất cứng để tấn công từ những hướng bất ngờ. Nó cũng có khả năng trói đối thủ và xuyên thủng các vật thể, đồng thời đủ mạnh để tấn công các anh hùng hạng A hàng đầu. Chose, một kẻ tin rằng gen di truyền giúp mình trở thành thượng đẳng, rồi bị dạy cho bài học về sự khiêm tốn bằng một cú đấm, là một võ sĩ bước vào giải đấu với khí thế ngút trời và tư tưởng gia tộc mình là tinh hoa di truyền của nhân loại. Chose đi đâu cũng mang cái mác chủng tộc thượng đẳng bên mình. Chose khi còn là người trông cũng khá nổi bật, cao to, cơ bắp, tóc rẽ lệch, áo đỏ họa tiết ô vuông. Trông cũng ra dáng, người được chăm sóc từ gen tới phong cách. Khi ăn tế bào quái vật và biến hình, anh ta càng lòe loẹt hơn, với sừng, gai và lớp da lẫn trang phục sặc sỡ như họa tiết áo len mùa đông. Chose là kiểu người vừa kiêu ngạo vừa độc ác, luôn thích hành hạ đối thủ, nói chuyện thì toàn là triết lý di truyền với mấy câu ta là đỉnh cao của nhân loại. Sau màn bị Saitama cho ăn cơm hộp sớm, anh bạn vẫn không tỉnh ra mà còn ăn tế bào quái vật để rồi càng kiêu ngạo càng tự tin hão. Nhưng đời không như mơ, Suryu dù không phải nhân vật chính cũng dạy cho hắn một bài học vỡ mặt. Giant Crow đã khiến cả MCT phải phát lệnh di tản khẩn cấp. Thân hình khổng lồ vượt qua cả một tòa chung cư, bộ lông đen tuyền cùng đôi mắt đỏ rực khiến nó trông như một hung thần từ trên trời lao xuống. Mỏ của nó không chỉ sắc bén mà còn chứa những chiếc nanh độc nguy hiểm. Theo miêu tả, nó còn có khả năng hấp thụ sức mạnh của kẻ thù bằng cách tiêu hóa, một năng lực nghe đã đủ khiến người ta phải rung mình. Về sức mạnh thuần túy, Giant Crow đủ khả năng đâm sầm vào những công trình lớn mà gần như không hề ấn gì. Nói cách khác, nếu không phải gặp nhầm nhân vật chính,
nó hoàn toàn có thể trở thành nỗi ám ảnh của bất kỳ anh hùng nào. Tuy nhiên, đời không như là mơ, sự xuất hiện của Giant Crow cũng chỉ để làm nền cho Saitama. Sau khi đâm thẳng vào chung cư của King, nó bị Saitama chặn lại và chỉ với một cú đấm, con quạ khổng lồ bị đánh bay đầu. Kết thúc vai diễn chưa đầy vài giây. Đáng nói hơn, chính tác giả One còn chia sẻ rằng một anh hùng như Puri Puri Prisoner cũng có thể hạ được nó. Điều đó cho thấy Giant Crow tuy được xếp hạng cấp quỷ nhưng chỉ dừng ở mức quái thú mạnh vừa đủ, chứ không thuộc hàng top quái vật đáng nhớ. Eyesight là một thành viên của Hiệp hội Quái vật. Cô có ngoại hình vô cùng ấn tượng, mang dáng dấp của một sinh vật nửa người nửa rắn, gợi liên tưởng đến Gorgon trong thần thoại Hy Lạp hay thần Kali của Ấn Độ. Làn da tím với những đốm đen trải dài, khuôn mặt không có mũi, mái tóc là những con rắn sống, tất cả tạo nên một hình ảnh vừa ma mị vừa rùng rợn. Eyesight khoác lên mình những món trang sức làm từ đầu lâu và xương, từ vương miện, vòng cổ đến thắt lưng, khiến cô toát lên khí chất vừa quyền lực vừa đáng sợ. Khi bị tấn công bởi Underdog Man số 22 của Child Emperor, thậm chí cô còn biến hình trở nên to lớn và quái dị hơn với làn da xám đen như vậy và gương mặt ngày càng mất đi nét người, trở thành một con rắn khổng lồ đáng sợ hơn nữa. Trong trận chiến tại White City, Eyesight đã chứng minh mình là một mối đe dọa không thể xem thường, với nọc độc mạnh mẽ có khả năng làm tê liệt hàng loạt anh hùng. Từ những liều nhẹ khiến nạn nhân mất vài ngày để tử vong, đến liều mạnh có thể giết một con quái vật chỉ trong vài giây. Cô thực sự là kẻ đầu độc đúng nghĩa. Không chỉ có độc, mái tóc rắn của cô cũng là vũ khí lợi hại, có thể tấn công hoặc siết chặt đối thủ. Thậm chí cô đủ sức nhấc bổng một chiếc ô tô bằng một tay và sở hữu cảm biến nhiệt tinh vi, dễ dàng phát hiện mục tiêu dù đang ẩn nấp sau chướng ngại vật. Sau cú nổ từ Underdog Man, dù không chết, cô đã trở nên dữ tợn hơn nhưng cũng không thoát được số phận. Cuối cùng, Pig God xuất hiện và nuốt chửng cô một cách gọn lẹ, kết thúc số phận của một quái vật nguy hiểm nhưng không có nhiều đất diễn. Có thể nói, Eyesight là một con quái vật có thiết kế cực kỳ ấn tượng, khả năng nguy hiểm và rõ ràng là có số má trong hàng ngũ quái vật cấp quỷ. Nếu được xuất hiện lâu hơn và có một trận chiến song phẳng, cô hoàn toàn có thể để lại dấu ấn sâu sắc. Thế nhưng với những gì đã diễn ra, Eyesight đành phải xếp ở hạng D, một con quái vật có khí chất và năng lực nhưng lại bị xử lý quá nhanh để kịp ghi điểm trong lòng người hâm mộ. Pure Blood là một sinh vật thuộc Hiệp hội Quái vật. Hắn mang hình dáng của một ma cà rồng với đôi mắt xếch sắc lạnh, mái tóc sáng trải ngược ra sau, tóc mai dài chạm ngực và hàm răng nhọn đặc trưng. Pure Blood là một kẻ tàn nhẫn, vô tình và tự cao, là hậu duệ của dòng dõi ma cà rồng cổ xưa. Hắn coi mình là quái vật thực sự duy nhất trong hiệp hội và khinh bỉ tất cả những kẻ khác. Những quái vật xung quanh hắn chỉ là đồ giả và thường trở thành nguồn thức ăn cho sự thèm khát máu của hắn. Sự kiêu ngạo này khiến những quái vật khác vừa sợ hãi, vừa khinh thường hắn. Thậm chí nhiều con đã lên kế hoạch để hợp sức tiêu diệt Pure Blood nếu hắn lâm vào thế yếu. Hắn còn nuôi tham vọng một ngày sẽ lật đổ Orochi để trở thành vua của quái vật, dù bản thân lại không dám nhận lời thách đấu từ Gyoro Gyoro. Điều đó cho thấy sự hèn nhát ẩn sau lớp mặt nạ tự cao và phân biệt chủng tộc của hắn. Pure Blood là một trong những quái vật mạnh nhất mà Zombie Man từng đối đầu. Với sức mạnh thể chất vượt trội, hắn dễ dàng xé nát cơ thể con người hai quái vật yếu hơn, bẻ gãy cổ đối thủ chỉ bằng một cú đá và thậm chí ném ngược đạn với tốc độ xuyên thủng đầu đối phương. Tốc độ và sự nhanh nhẹn của hắn cũng rất đáng sợ, đủ để bắt đạn, tấn công chớp nhoáng và thậm chí đáp nhẹ trên lưỡi kiếm của đối phương. Hắn sở hữu năng lực tiêu thụ máu để duy trì sức sống và tái sinh từ vết thương, nhưng khả năng tái sinh cũng có giới hạn nếu không có đủ máu. Ngoài ra, Pure Blood còn có thể biến hình thành một đàn rơi để tấn công và có thể sử dụng cánh của mình như những lưỡi dao sắc bén. Mặc dù mạnh mẽ và đáng sợ, cuối cùng sự kiêu ngạo và tự mãn đã dẫn đến cái chết bi thảm của hắn dưới tay của một đối thủ không thể chết, Zombie Man. Free Hugger là một thành viên của Hiệp hội Quái vật. Nó có ngoại hình kỳ dị, giống một con chim khổng lồ đứng bằng hai chân, với tay, chân và khuôn mặt đều mang màu đen. Trên tay nó lúc nào cũng cầm một tấm biển với dòng chữ Free Hug, ôm miễn phí. Về sức mạnh, Free Hugger xứng đáng là một mối đe dọa cấp quỷ với khả năng gây tổn thương cho cả những anh hùng hàng đầu. Cơ thể phủ đầy gai nhọn của nó biến mọi cú ôm thành một đòn tấn công nguy hiểm, khiến việc tiếp cận chiến với nó trở thành một thách thức. Những chiếc gai không chỉ có thể đâm xuyên qua da thịt mà còn đủ sắc để gây ra vết thương sâu cho cả một anh hùng cấp S như Puri Puri Prisoner. Tuy vậy, điểm yếu của Free Hugger là sự đơn giản trong chiến đấu. Nó chỉ biết ôm và gây sát thương thụ động, không có chiến thuật hay năng lực đặc biệt khác. Wrath Poseidon là một sinh vật bí ẩn của Hiệp hội Quái vật. Hình dáng của hắn cực kỳ ấn tượng và quái dị. Một bông hoa Rafflesia khổng lồ mang dáng dấp sinh vật, với cơ thể tròn trịa, hai mắt đen tuyền, mống mắt trắng và chiếc mũi củ hành có kết cấu như gỗ mục.
Ngoài ra, từ cơ thể hắn mọc ra hàng loạt rễ cây uốn lượn như những chiếc xúc tu có thể co giãn và vươn ra khắp nơi. Wrath Poseidon mang sự điềm tĩnh và tính toán, hắn không phải dạng lao vào tấn công trực diện mà chờ thời cơ và phối hợp với đồng đội để tạo lợi thế. Trong cuộc chiến với Metalbat, Wrath Poseidon đóng vai trò hỗ trợ. Đến cuối cùng, chỉ với một cú vung gậy duy nhất, Metalbat đã tiễn Wrath Poseidon về với chậu cây. Wrath Poseidon nổi bật với năng lực Hypnosen, một luồng khí vô hình khiến bất kỳ ai hít phải đều chìm vào trạng thái hôn mê. Mùi hương này đặc biệt nguy hiểm khi được dùng trong chiến thuật phối hợp. Kẻ địch đang bị phân tán sự tập trung sẽ nhanh chóng mất năng lực chiến đấu nếu không chống cự được. Tuy không phải là chiến binh tuyến đầu, nhưng Wrath Poseidon vẫn sở hữu khả năng đánh cận bằng dây leo. Những chiếc rễ cây vươn ra từ người hắn có thể sử dụng để quấn chặt hoặc tấn công đối thủ. Tuy nhiên, sức mạnh thuần vật lý của hắn không quá vượt trội. Chủ yếu vẫn là dựa vào mùi hương gây mê, cũng chính là sự phụ thuộc vào khí gây mê và vai trò hỗ trợ khiến Wrath Poseidon trở nên yếu thế trước một đối thủ có ý chí mạnh như Metalbat. Một khi kế hoạch bị phá vỡ và đối thủ áp sát, Wrath Poseidon gần như không có cơ hội chống trả. Unihorn là một con quái vật vừa có sừng siêu to khổng lồ trên trán, vừa đầy mắt lồi khắp cơ thể, răng lệch lạc như cá piranha lỗi. Nó còn biết biến hình thành giáo đâm bay với tốc độ siêu thanh, kiểu máy cưa di động thứ thiệt. Trong trận đấu với Garo, Unihorn vung mình như cưa máy, đâm thẳng nhưng bị Garo đỡ hộ cho bay thẳng vào tường. Không bỏ cuộc, nó kết hợp với Super Mouse và Showerhead, phối hợp làm đòn Triple Demon, bay như tên lửa đâm thẳng. Cú đánh hợp thể của chúng khiến Overgrown Rover nổi cơn, coi cả ba là kẻ địch và khiến chúng nổ tan tành. Super Mouse là một thành viên của hiệp hội quái vật. Super Mouse mang hình dạng của một con chuột khổng lồ với ngoại hình humanoid. Cơ thể hắn phủ lông trắng, cơ bắp vạm vỡ và cao lớn hơn cả Garo. Đuôi dài có viền, bàn tay và bàn chân cũng có các đường gân nổi rõ, tạo cảm giác vừa mạnh mẽ vừa quái dị. Hắn tự tin vào sức mạnh của bản thân, nhưng cũng đủ thông minh để biết mình không thể sánh ngang với những quái vật cấp rồng. Chính vì vậy, hắn sẵn sàng hợp tác và phối hợp với những người đồng đội khác để tạo ra thế tấn công tổng lực khi cần thiết. Về quá khứ, trước khi trở thành quái vật, Super Mouse từng là một con chuột thí nghiệm bị con người liên tục thử nghiệm và tra tấn. Những thử nghiệm kéo dài khiến cơ thể hắn đột biến, sở hữu sức mạnh, tốc độ, trí thông minh vượt trội cùng khả năng tái sinh hạn chế. Sau này, hắn gia nhập hiệp hội quái vật và thường đi cùng Unihorn và Showerhead trong các nhiệm vụ. Super Mouse sở hữu thể chất phi thường, đủ sức đấm vỡ tường và chịu được nhiều đòn tấn công trước khi gục ngã. Khả năng tái sinh giúp hắn hồi phục nhanh sau các chấn thương nhẹ và trung bình. Phong cách chiến đấu của Super Mouse chủ yếu là đánh cận chiến bằng tay không, kết hợp cùng đồng đội để gia tăng sức mạnh. Đòn đánh hợp lực của họ, Demon Trinity Bursting Speed Thrust, có uy lực lớn và tốc độ cao, nhưng vẫn không thể làm khó được Garo và thậm chí khiến nhóm chuốc họa vào thân khi chọc giận Rover. Showerhead là mảnh ghép còn lại của hội bạn thân xấu số, mang ngoại hình độc đáo với phần đầu là một chiếc vòi hoa sen tròn, tay là những chiếc kẹp kim loại và thân mình được bọc trong một lớp nhựa cứng bóng loáng bên ngoài bộ quần áo màu đen. Cái tên Showerhead tuy nghe có vẻ buồn cười, nhưng không thể phủ nhận khả năng của hắn khá đáng gờm khi phối hợp cùng đồng đội. Xét về năng lực, Showerhead thực sự không yếu. Việc có thể đứng vững và chiến đấu cùng những quái vật cấp quỷ khác trước khi đối đầu với Garo đã phần nào chứng minh điều đó. Khả năng điều chỉnh chất lỏng và phun với áp suất cực mạnh cũng là một điểm thú vị, có thể khiến đối thủ bất ngờ. Nhưng điểm yếu lớn nhất của Showerhead chính là việc đánh giá sai đối thủ và phụ thuộc quá nhiều vào sự phân cấp quái vật trên lý thuyết. Armored Gorilla là một dị nhân được tạo ra bởi tiến sĩ Janus, là mẫu vật mạnh thứ 3 của House of Evolution và cũng là người máy chiến đấu duy nhất tại đây. Hắn mang hình dáng của một người máy khổng lồ với đầu là một con khỉ đột. Toàn thân được bao bọc bởi một lớp giáp dày, có gai nhọn ở vai, miếng đệm đầu gối và găng tay. Dù đầu của Armored Gorilla nhìn qua giống sinh vật sống, bên trong lại chứa các thành phần điều khiển học tinh vi. Armored Gorilla là mối đe dọa cấp độ quỷ, là chiến binh mạnh thứ 3 của House of Evolution, chỉ sau Carnage Kabuto và Beast King. Sau khi cả hai đều đã bị loại bỏ, Armored Gorilla trở thành thành viên mạnh nhất còn lại. Hắn được chế tạo với công nghệ cơ khí hàng đầu của tổ chức và đủ sức đánh bại Martial Gorilla, một mối đe dọa cấp Tiger, chỉ bằng một cú đấm. Về khả năng thể chất, Armored Gorilla sở hữu sức mạnh phi thường, đủ để phá nát bê tông, nhảy cao và tạo hố lớn khi tiếp đất. Hắn cũng có thể tạm thời ngang ngửa với Janus trong giao chiến. Về độ bền, cơ thể máy móc của hắn rất cứng cáp, có thể chịu đòn từ Incinerate của Janus nhờ lớp giáp nặng và thậm chí khiến con dao của Martial Gorilla vỡ vụn khi đâm vào mặt. Cơ thể hắn là cyborg hoàn toàn, với các chi máy tách biệt, thậm chí khi bị cắt rời cũng không gây khó khăn. Ngoài ra, bên dưới lớp mũ bảo hiểm là thiết bị liên lạc từ xa, giúp hắn bí mật kết nối với House of Evolution. Lúc đầu, Armored Gorilla xuất hiện như một cỗ máy lạnh lùng, nói chuyện bằng giọng đơn điệu và máy móc. Tuy nhiên, sau khi bị đánh bại, hắn đã tháo bỏ lớp mặt nạ đó và trò chuyện một cách tự nhiên,
thừa nhận mình đang chỉ cố gắng tỏ ra ngầu. Khi lâm vào tình huống nguy hiểm, Armored Gorilla trở nên yếu đuối, thường xuyên xin lỗi và mặc cả để bảo toàn mạng sống, thậm chí sẵn sàng tiết lộ thông tin về tiến sĩ Janus và House of Evolution. Về sau, khi House of Evolution tan rã và mục tiêu thay đổi, Armored Gorilla học cách hòa nhập vào xã hội. Hắn trở nên trầm lặng và bình tĩnh hơn, cùng tiến sĩ Janus điều hành một cửa hàng takoyaki. Khi bị Marshall Gorilla tấn công, hắn chỉ bình tĩnh đấm ngất đối phương và nhẹ nhàng khuyên đừng gây rối, cho thấy hắn đã từ bỏ bản chất bạo lực trước đây. Ấu trùng Vessel 170.000 năm tuổi, một con Vessel hàng tồn kho lâu năm dưới lòng đất 170.000 năm, đến mức khi chui lên thì đấm bay phát bay màu luôn. Sinh vật này từng khiến cả thành phố Z nháo nhào. 2 anh hùng C-Class và một anh hùng B-Class lên bảng chỉ trong chớp mắt. Đến 2 anh hùng A-Class vào trận cũng gục nốt. Đập nhà, phá phố, dọa người thì rất giỏi, mà mặt lại như một đứa trẻ bự chảng gắn lên thân Vessel khổng lồ, nhìn vừa quái dị vừa mắc cười. Điểm mạnh: khỏe như trâu, độ bền cực cao, chịu đòn giỏi, phá được cả tòa nhà mà không sứt mẻ. Đánh nhau thì dư sức khiến các anh hùng phải toát mồ hôi hột. Nhưng điểm yếu lại ở chỗ gặp sai người. Khi đang phá phách tung trời thì nó tình cờ gặp Saitama, người chỉ đang đi tìm toilet mà thôi. Và kết quả là bị tiễn về lòng đất thêm lần nữa, lần này không hẹn ngày tái xuất. Demonic Fan là một con quạt máy quỷ đúng nghĩa đen, khổng lồ 4 chân như nhện, giữa thân là cánh quạt xoay vùn vút, mà tốc độ xoay chắc đủ để thổi bay mái nhà và nghiền nát cả bê tông. Đáng sợ là nó còn biết tự ráp lại sau khi bị tháo rời, y như mấy món đồ chơi Lego có ý chí riêng. Demonic Fan từng khiến cả nhóm Blizzard Group điều đứng, kể cả chị đại Fubuki cũng chịu thua, nằm lăn ra thở không nổi vì gió mạnh. May mà có chị hai Tatsumaki xuất hiện, tháo rời em quạt thành từng mảnh như đồ chơi rồi kéo Fubuki đi. Nhưng khổ cái nó còn có khả năng tự hồi phục. Dù khá chậm nhưng cũng đủ ấn tượng để được xếp vào hạng D. Mới chỉ tới hạng D, chúng ta đã thấy một bước nhảy vọt về sức mạnh khá lớn của những con quái vật đã xuất hiện trong series này. Vậy thì rank C còn mang sức mạnh ở mức độ nào? Cùng tôi tiếp tục ngay sau đây nhé. Jumping Spider có ngoại hình nửa người nửa nhện, với nửa thân trên là một người đàn ông và nửa thân dưới là một con nhện khổng lồ. Dựa trên hình dạng của loài nhện nhảy, điều đặc biệt về nguồn gốc của Jumping Spider chính là sự biến đổi kỳ lạ sau một sự kiện nhỏ. Anh ta đã không gỡ con nhện chui vào tai mình, và chính hành động hay sự thiếu hành động ấy đã biến anh ta thành một con quái vật đáng sợ. Trong câu chuyện, Jumping Spider xuất hiện tại Y City khi một cảnh báo sơ tán vang lên báo hiệu về sự xuất hiện của một sinh vật bí ẩn cập hồ. Hắn bắt đầu phá hoại thành phố và nhanh chóng thu hút sự chú ý của các anh hùng. Tuy nhiên, tất cả đều bị hắn đánh bại một cách dễ dàng. Jumping Spider không chỉ mạnh mà còn vô cùng nhanh nhẹn, đủ để khiến một anh hùng cấp S như Child Emperor cũng phải bất ngờ và chật vật chống đỡ. Về sức mạnh và khả năng, Jumping Spider sở hữu thể lực và tốc độ ấn tượng, vượt trội hơn hẳn các anh hùng cấp A và thậm chí có thể tạm thời làm khó một anh hùng cấp S. Theo đánh giá từ hệ thống của Child Emperor, chỉ số sức mạnh thể chất của hắn đạt mức 6.999. Tốc độ cũng là một điểm mạnh nổi bật. Hắn nhanh và linh hoạt tới mức có thể tránh né các đòn tấn công và phản công chỉ trong chớp mắt. Tóm lại, Jumping Spider là một quái vật hội tụ đầy đủ sự nguy hiểm về thể chất, tốc độ và khả năng sinh sản ký sinh. Bakuzan là một võ sĩ hàng đầu trong giải đấu Super Fight và là người sử dụng phong cách chiến đấu Dark Hell Assassination Art. Anh ta nổi tiếng với sự tàn bạo và kiêu ngạo, luôn coi thường đối thủ yếu và xem võ đài không chỉ là nơi thi đấu mà là nơi đặt cược mạng sống. Với 2 lần vô địch giải đấu, Bakuzan tự tin tuyệt đối vào sức mạnh của mình. Thế nhưng lòng tự kiêu ấy nhanh chóng trở thành điểm yếu chí mạng. Ngoại hình của Bakuzan là một người đàn ông cơ bắp với mái tóc đen nhọn, lông mày rậm và râu dê. Anh mặc bộ võ phục màu trắng với tay áo rách. Sau khi ăn tế bào quái vật, Bakuzan biến đổi thành một sinh vật khổng lồ, cơ bắp nhiều hơn và chỉ thấp hơn Goketsu một chút. Anh mọc thêm một đôi tay, sừng trên đầu, 3 chiếc đuôi giống như vượn cáo và những gai nhọn trên tay và khuỷu tay. Mống mắt chuyển thành màu đen với đồng tử cam, cùng với những mảng lông đen phủ kín tay, chân và lưng. Bakuzan vô cùng kiêu căng và hiếu chiến. Anh ta cho rằng chỉ có chiến đấu với đối thủ mạnh mới xứng đáng, còn đối với kẻ yếu là sự sỉ nhục. Hắn thậm chí còn khát máu, thích thú tra tấn và dẫm đạp lên những đối thủ yếu hơn để chứng tỏ quyền lực. Khi nhận thấy Goketsu áp đảo Suryu, người mà Bakuzan từng ghen tị vì sức mạnh vượt trội, hắn đã bất chấp nguy hiểm, ăn toàn bộ số tế bào quái vật còn lại với mong muốn vượt qua Suryu trở thành sinh vật mạnh nhất. Tham vọng nó khiến hắn suýt chết trong quá trình biến đổi, nhưng cuối cùng cũng hoàn tất và trở thành một con quái vật thực thụ. Bakuzan cũng khá bền bỉ khi bị Saitama ném lên không trung và đập đầu xuống đất. Hắn vẫn chỉ bị thương nhẹ và có thể tiếp tục di chuyển. Sau khi ăn tế bào quái vật từ Goketsu, cấp độ thảm họa của Bakuzan được ước tính là cấp rồng,
cho thấy sức mạnh của hắn đã gia tăng đáng kể. Là võ sĩ 2 lần vô địch giải đấu, hắn sử dụng nghệ thuật ám sát địa ngục bóng tối Yami Jikoku Satsujin Jutsu, tập trung vào việc tung những đòn đánh chí mạng vào các vị trí hiểm yếu của đối phương như xương sườn và đỉnh đầu. Mỗi đòn đánh đều được tính toán để gây ra tổn thương tối đa. Mặc cho sự tự tin và cuồng vọng ngút trời, hắn đã bị Saitama tiêu diệt chỉ bằng một đòn duy nhất. Một kết cục chua chát nhưng xứng đáng cho một kẻ kiêu ngạo, mù quáng và không biết tự lượng sức mình. Du-S, hay còn gọi là công chúa quái vật, là một thành viên của hiệp hội quái vật. Cô sở hữu vóc dáng quyến rũ và đôi mắt hồng, có màng cứng đen và một biểu tượng trái tim hồng trên trán. Du-S đúng như hình ảnh của một nữ chúa bạo dâm. Cô thích hành hạ và ra lệnh cho đối thủ, trông chờ sự phục tùng từ họ. Đối với những kẻ coi cô là yếu hơn hoặc thú vị, cô sẵn sàng chê đùa, thậm chí là lên kế hoạch lợi dụng những cách cô từng định dùng Fubuki để dụ Tatsumaki xuất hiện. Thế nhưng khi bị dồn vào tình thế nguy hiểm, Du-S dễ dàng vứt bỏ lớp vỏ nữ chúa và trở nên tuyệt vọng, không ngần ngại hy sinh tay sai hoặc van xin để thoát thân. Trước những đối tượng mạnh mẽ hơn mình như Orochi hay Sweet Mask, cô trở nên xảo quyệt và phục tùng để giữ mạng sống. Tuy nhiên, cô vẫn luôn nuôi tham vọng mở rộng đội quân nô lệ tình yêu của mình. Trong trận chiến với Sweet Mask, Du-S cố gắng quyến rũ anh để đổi lấy tự do cho các nô lệ của mình nhưng thất bại. Cuối cùng, cô bị Sweet Mask nghiền nát đầu trong cơn thịnh nộ. Thế nhưng một cách kỳ diệu cô vẫn sống sót và tái sinh bằng cách hấp thụ máu quái vật bằng lưỡi. Du-S sở hữu sức mạnh thô sơ, có thể khiến nhiều người bay đi chỉ bằng một cú quật gió. Ở một mức độ hạn chế, Du-S có khả năng biến hình khi cô có thể biến chân mình thành một cái miệng giống rắn trong khi quấn quanh Sweet Mask. Ngoài ra, Du-S có khả năng tái sinh từ vết thương bằng cách tiêu thụ máu. Sau khi liếm một lượng lớn máu quái vật, cô có thể hồi phục sau những vết thương có vẻ như gây tử vong mà Sweet Mask gây ra cho cô. Du-S đã thể hiện kỹ năng tuyệt vời với roi của mình trong chiến đấu. Cô có thể tung ra nhiều đòn tấn công chỉ bằng một cú quật roi. Du-S sử dụng thôi miên kết hợp với roi của mình trong chiến đấu. Đòn nổi tiếng của cô có tên là Hurt Hot Hit. Đòn tấn công này có khả năng đẩy lùi nhiều người về phía sau nhiều mét. Những người bị đòn tấn công này đánh trúng sẽ trở thành nô lệ tình yêu của cô, những người mà cô có thể tự do điều khiển và cô có thể bắt họ làm theo ý mình. Mosquito Girl là một dị nhân nhân tạo được tạo ra bởi tiến sĩ Janus của House of Evolution. Cơ thể của cô là sự kết hợp kỳ dị giữa muỗi và con người. Khi biến hình, cơ thể cô trở nên gai góc và dữ tợn hơn với những chiếc gai sắc nhọn mọc ra từ lông và mũ trùm đầu. Sau khi thất bại trước Saitama, tay và chân của cô được thay thế bằng chi tiết robot do tiến sĩ Janus chế tạo. Tính cách của Mosquito Girl khá ngạo mạn và tàn nhẫn. Cô coi con người và động vật chỉ là nguồn máu để tiêu thụ, sẵn sàng tận diệt không chút do dự. Ngược lại, cô lại đối xử với đàn muỗi như những đứa con, cưng chiều và huy động chúng theo mệnh lệnh. Trong hình thái tiến hóa, cô áp đảo Genos và chia đôi cơ thể anh chỉ bằng vài đòn tấn công. Thế nhưng khi đối đầu với Saitama, cô bị anh hạ gục chỉ bằng một cái tát nhẹ, dù anh thậm chí đang khỏa thân sau vụ nổ. Khả năng chiến đấu của Mosquito Girl còn đến từ kỹ năng điều khiển đàn muỗi trong bán kính 50 km, cho phép cô ra lệnh chúng tấn công bất kỳ ai, hút cạn máu chỉ trong vài giây. Mỗi lần bị muỗi tiêu diệt, cô có thể cảm nhận được, nhờ vậy xác định kẻ địch nhanh chóng. Ngoài ra, cô có thể sử dụng cặp sừng như một vũ khí đâm xuyên thép và thậm chí kéo dài hoặc rút ngắn chúng theo ý muốn. Thôi thì ăn tát của anh chọc mà chưa về trời là cũng đủ để xếp hạng cao hơn rồi. Bạch tuộc chằm mắt là một sinh vật bí ẩn của hiệp hội quái vật, sở hữu cơ thể khổng lồ với vô số con mắt mọc trên bề mặt và thậm chí ẩn sâu trong từng giác hút của những chiếc xúc tu. Nó vừa mang hình dáng kỳ dị, vừa khiến người ta rùng mình khi đối diện. Bạch tuộc chằm mắt xuất hiện tại thành phố ICT. Chỉ trong chốc lát, nó đã quấn quanh một tòa nhà lớn và nghiền nát công trình ấy thành đống đổ nát, cho thấy sức mạnh hủy diệt khủng khiếp. Các anh hùng cấp B và hạng A như Butterfly DX, Bone và Death Gatling đã cố gắng hợp sức để ngăn chặn nó nhưng hoàn toàn bất lực. Cuối cùng, Tatsumaki xuất hiện, chỉ với một cái phẩy tay đã dùng sức mạnh tâm linh nén toàn bộ con quái vật khổng lồ thành một quả bóng. Bạch tuộc chằm mắt là một mối đe dọa cấp quỷ thực thụ. Gyoro, kẻ luôn có cái nhìn sắc bén về sức mạnh quái vật, cũng đánh giá nó là một con quái vật cực kỳ đáng gờm. Khả năng thể chất của nó vô cùng ấn tượng, bằng cách nuốt chửng bê tông và những vật liệu rắn. Nó không chỉ duy trì kích thước mà còn trở nên lớn và mạnh hơn. Cơ thể với vô số mắt giúp nó có tầm nhìn 360 độ, gần như không ai có thể tiếp cận từ điểm mù. Những giác hút trên xúc tu của nó cực kỳ dính chắc, đủ để bám chặt vào mặt đất dù bị kéo lên không trung, và thậm chí chỉ chịu thua khi mặt đất vỡ vụn dưới sức kéo của Tatsumaki. Ngay cả khi bị Flashy Flash cắt đứt toàn bộ mắt, nó vẫn còn sống sót và phản ứng quyết liệt đến mức buộc Flashy Flash phải sử dụng một trong những chiêu thức đặc biệt của mình. Với kích thước khổng lồ và sức mạnh vượt trội, nó có thể dễ dàng cắn xuyên qua tòa nhà hoặc nghiền nát cả công trình, và anh hùng chỉ bằng một cái quật xúc tu. Senior Centipede là một thành viên của hiệp hội quái vật. Hắn sở hữu ngoại hình đúng như cái tên của mình, một con rết khổng lồ với chiều rộng cơ thể lên đến 4 mét.
thân hình đồ sộ của hắn được bao bọc bởi lớp giáp cứng chắc, với phần mai trên màu xanh lam đậm và phần giáp dưới nhạt màu hơn. Gương mặt của Senior Centipede gây ấn tượng mạnh khi nằm trong miệng của một cái đầu khác. Senior Centipede là một con quái vật rất tự tin vào sức mạnh của bản thân. Sự kiêu ngạo khiến hắn trở nên hung hăng và tàn bạo, sẵn sàng lao vào đối đầu mà không chút e dè. Tuy nhiên, sự tự tin ấy cũng che mắt hắn trước nguy hiểm và khiến hắn chủ quan trước những đối thủ thực sự đáng gờm. Với sức mạnh thể chất khổng lồ, hắn có thể dễ dàng hất tung Metal Bat lên không trung và phá nát những khối bê tông cứng cáp. Hắn cũng sở hữu tốc độ di chuyển nhanh đáng kinh ngạc, đủ để luồn lách trong cận chiến và thậm chí đào xuyên mặt đất với tốc độ cao. Cơ thể hắn được bảo vệ bởi một lớp giáp gần như không thể xuyên thủng. Theo chia sẻ từ Murata, ngay cả Genos cũng chỉ có thể gây thương tích cho hắn bằng những đòn tấn công đã được nâng cấp sức mạnh sau khi chịu thất bại dưới tay Goketsu. Điểm đặc biệt của Senior Centipede là khả năng lột xác Dappy. Mỗi lần lột xác, hắn không chỉ hồi phục mà còn trở nên to lớn và mạnh mẽ hơn trước, đồng thời mọc thêm một gương mặt mới khiến diện mạo càng thêm kinh dị. Trong quá trình lột xác, kích thước của hắn tăng lên đáng kể, biến hắn thành một cỗ máy hủy diệt khổng lồ. Trong chiến đấu, Senior Centipede tận dụng kích thước, sức mạnh và tốc độ để áp đảo đối phương. Hắn đặc biệt thích cận chiến và thường sử dụng chiêu Centipede March, vây quanh đối thủ và tấn công từ mọi hướng, tạo ra áp lực liên tục. Vaccine Man là một sinh vật bí ẩn xuất hiện ngay trong tập đầu tiên của One Punch Man. Hắn được xem như hiện thân của cơn thịnh nộ từ mẹ thiên nhiên, sinh ra từ sự ô nhiễm và chất thải quá mức do con người tạo ra. Vaccine Man tự cho mình là vaccine để thanh tẩy trái đất khỏi căn bệnh truyền nhiễm mang tên loài người. Vaccine Man sở hữu cơ thể to lớn, không có lông, với làn da tím và hai chiếc râu tròn mọc trên đầu. Thân hình cơ bắp của hắn trần trụi, đầy sức mạnh hoàng giá. Điều đặc biệt là Vaccine Man còn có khả năng biến hình. Hắn có thể chuyển sang một dạng lớn hơn và quái dị hơn với hàm răng sắc nhọn, móng vuốt dài, cặp mắt đỏ rực và cơ thể phủ vẩy cùng những chiếc gai nhọn. Hắn mang nỗi căm phẫn sâu sắc với loài người và không ngần ngại thuyết giảng về sự tàn phá mà con người gây ra cho trái đất. Bất kỳ ai phản đối hay không lắng nghe cũng khiến hắn nổi giận. Trong câu chuyện, Vaccine Man xuất hiện tại ACT và ngay lập tức gây ra sự hủy diệt lớn khi phóng ra những quả cầu năng lượng tàn phá cả một khu vực rộng lớn. Đối diện với Saitama, sự thờ ơ của anh hói khiến Vaccine Man tức giận tột độ. Hắn lập tức biến thân sang dạng hoàn chỉnh và bắt đầu lên lớp về nhiệm vụ cao cả của mình, nhưng lại bị chấm dứt chỉ bằng một cú đấm duy nhất của Saitama. Vaccine Man được xếp vào cấp độ đe dọa rồng, cho thấy mức độ nguy hiểm của hắn là vô cùng lớn. Hắn đã từng vượt qua 31 anh hùng, trong đó có cả những anh hùng hạng A mà gần như không cần nỗ lực. Khả năng của hắn bao gồm sức mạnh thể chất cực kỳ lớn và khả năng bắn ra những quả cầu năng lượng với sức công phá khủng khiếp. Những quả cầu năng lượng này được cho là tích tụ từ nguồn năng lượng sinh học tự nhiên của trái đất. Ngoài ra, Vaccine Man còn có khả năng bay mà không cần cánh, tạo thành một luồng khí xoáy mạnh bao quanh cơ thể mỗi khi cất cánh. Tuy vậy, dù sở hữu tất cả những năng lực ấy, hắn vẫn không thể làm gì trước Saitama và nhanh chóng trở thành nạn nhân của cú đấm một phát. Groribas là một trong những tướng lĩnh cấp cao của Dark Matter Thieves. Hắn được miêu tả với hình dáng kỳ dị và đáng sợ. Một cơ thể khổng lồ, cơ bắp cuồn cuộn với các mảng da màu xanh lá nổi bật trên vai và bụng. Điều đặc biệt nhất ở Groribas là hắn hoàn toàn không có mắt. Thay vào đó, hai cánh tay lại là những chiếc hàm răng sắc nhọn giống cẳng cua. Hắn đeo trên cổ một chiếc vòng chó gai và phía sau là chiếc đuôi dài kết thúc bằng một cái đầu phụ kỳ lạ. Groribas rất tự tin vào sức mạnh của mình và tin rằng với 20 kỹ thuật chiến đấu mà hắn sở hữu, hiếm có kẻ thù nào trụ được quá lâu. Nhưng sự chậm chạp và do dự trong việc quyết định nên dùng chiêu thức nào đã khiến hắn phải nhận lấy thất bại chóng vánh khi đối đầu với Saitama. Mặc dù bị hạ gục dễ dàng, Groribas vẫn được Gerrigan Shup nhận xét là chiến binh giỏi nhất trong lực lượng của họ, cho thấy tiềm năng sức mạnh của hắn là rất lớn. Là một sinh vật cấp độ rồng, Groribas được cho là sở hữu sức mạnh thể chất vượt trội và hoàn toàn đủ khả năng tiêu diệt những kẻ thù thông thường mà không cần dùng đến toàn bộ kỹ năng. Đáng tiếc thay, sức mạnh ấy không bao giờ có cơ hội được thể hiện. Về phong cách chiến đấu, Groribas tự nhận mình là chuyên gia cận chiến và sở hữu đến 20 chiêu thức khác nhau. Tất cả chỉ dừng lại ở tên gọi, bởi hắn đã gục ngã trước khi bất kỳ kỹ thuật nào được thi triển. Groribas đã kết thúc hạng rank C của bảng xếp hạng quái vật. Còn bạn có nghĩ có con nào nên được xếp hạng cao hơn không? Khởi đầu với rank B sẽ là vua số nhỏ Sky King, là thủ lĩnh của tộc Sky Fox. Hình dáng tổng thể của Sky King gợi nhớ đến hình tượng Tengu, yêu quái chim trong văn hóa dân gian Nhật Bản. Sky King là một kẻ kiêu ngạo và đầy tham vọng. Hắn tin rằng sức mạnh của mình và cấp dưới là đủ để dễ dàng tiêu diệt hiệp hội anh hùng và thống trị bề mặt trái đất. Sự tự tin của Sky King thể hiện rõ khi hắn cho rằng cái chết của Deep Sea King và Subterranean King đã mở ra cơ hội để hắn nắm quyền kiểm soát thế giới. Về sức mạnh, Sky King được đánh giá có sức mạnh tương đương với Deep Sea King và Subterranean King. Những quái vật cấp Demon từng khiến các anh hùng cấp cao lao đao.
Các đòn tấn công của hắn đủ sức gây chấn động toàn bộ trụ sở, không chỉ mạnh về thể chất, Sky King còn sở hữu năng lực chỉ huy của đội quân Sky Fox dưới trướng, sẵn sàng tuân lệnh và chiến đấu vì hắn. Khả năng chiến đấu của Sky King tập trung vào sức mạnh thể chất, tốc độ bay nhanh và khả năng phóng luồng năng lượng mạnh mẽ từ miệng. Đôi cánh khỏe khoắn giúp hắn bay lượn dễ dàng, linh hoạt trong không trung và tấn công từ nhiều hướng. Tuy nhiên, sự kiêu ngạo đã khiến Sky King lơ là trước mối nguy thực sự, dẫn đến một kết cục chóng vánh khi gặp phải đối thủ quá vượt trội như Melzargard. Tiếp đến là Kenzanrad, một sinh vật bí ẩn đã xuất hiện và gây náo loạn tại thành phố Hát. Nó sở hữu ngoại hình khổng lồ như một con chuột khổng lồ dị dạng, với toàn thân phủ đầy gai nhọn và hàm răng sắc bén nguy hiểm. Kenzanrad là hiện thân của sự hung hãn và bạo lực thuần túy. Nó không có sự tinh quái hay xảo quyệt, mà đơn giản là một cỗ máy phá hủy khổng lồ. Khi xuất hiện tại thành phố Hát, nó tấn công một cách điên cuồng, phá nát phía đông của thành phố, nghiền nát mọi tòa nhà và chà đạp mọi thứ trên đường đi bằng sự hung hăng bản năng. Trong Psychic Sister Arc, Kenzanrad xuất hiện bất ngờ và nhanh chóng trở thành mối đe dọa lớn. Hiệp hội anh hùng buộc phải cử Metalbat, một anh hùng hạng S nổi tiếng với sức mạnh thể chất bùng nổ, đến đối đầu với nó. Tuy nhiên, trước khi Metalbat kịp giao chiến, Kenzanrad đã trở thành nạn nhân bất đắc dĩ của cuộc đụng độ giữa Tatsumaki và Saitama. Hai nhân vật đang vô tình cuốn vào trận chiến của riêng họ và đánh qua nhiều thành phố. Trong sự hỗn loạn đó, Kenzanrad bị hai người họ tiêu diệt chỉ trong chớp mắt, mà thậm chí còn không nhận ra điều gì đang xảy ra. Về khả năng, Kenzanrad sở hữu thể chất khổng lồ của nó đi kèm với sức mạnh kinh hoàng, có thể dễ dàng nghiền nát nhà cửa và các công trình kiến trúc lớn. Ngoài ra, cơ thể nó được bao phủ bởi những chiếc gai lớn và sắc nhọn, có thể sử dụng để xuyên thủng các tòa nhà và đâm nát bất kỳ kẻ thù nào dám tiếp cận. Những chiếc gai này không chỉ là công cụ tấn công mà còn là lớp phòng thủ tự nhiên, khiến việc tiếp cận cận chiến với nó cực kỳ nguy hiểm. Tiếc thay cho Kenzanrad, tất cả sức mạnh ấy lại bị dập tắt chóng vánh, mà thậm chí không cần đến một trận đấu công bằng. Awakened Cockroach là một sinh vật bí ẩn cấp quỷ, thành viên của Hiệp hội Quái vật. Hắn nổi bật với sự tự tin gần như thái quá vào bản thân, đặc biệt là vào tốc độ siêu phàm của mình. Không giống nhiều quái vật khác chỉ muốn tàn sát bừa bãi, Awakened Cockroach lại tập trung vào việc nhắm vào các anh hùng và tìm cách vô hiệu hóa họ để mặc cho những con quái vật khác kết liễu sau. Trong một lần tấn công thành phố Sea City, theo kế hoạch có tổ chức của Hiệp hội Quái vật, Awakened Cockroach đã hạ gục liền 3 anh hùng một cách dễ dàng, chứng minh rằng danh tiếng tốc độ của hắn không phải chỉ là lời đồn. Sau đó, hắn chạm trán với Genos và không ngần ngại cảnh báo rằng mình là một đối thủ không thể coi thường. Quả đúng như vậy, trong trận đấu với Genos, Awakened Cockroach gần như làm chủ hoàn toàn cuộc chiến. Hắn di chuyển nhanh đến mức để lại những hình ảnh phản chiếu của chính mình, né và chặn được hầu hết các đòn tấn công từ người máy cấp S, đồng thời đáp trả bằng những cú tấn công linh hoạt và chính xác. Thế nhưng, Genos không phải là kẻ dễ bị bắt nạt. Anh đã sử dụng chất keo dán tức thời, vốn được thiết kế để chống lại những kẻ siêu tốc như Speedo Sound Sonic, để bẫy Awakened Cockroach. Tuy nhiên, trước nguy cơ bị tiêu diệt, hắn đã không ngần ngại hy sinh cả đôi chân của mình để trốn thoát, để lại một hình ảnh vừa ghê tởm, vừa đáng nể vì khả năng sinh tồn tuyệt đối của loài rán. Sau trận đấu đó, Awakened Cockroach quay trở về trụ sở Hiệp hội Quái vật để tham gia cuộc họp. Nhưng tại đây, số phận của hắn đã đi đến hồi kết. Orochi, thủ lĩnh của Hiệp hội, đã nhanh chóng nhận ra thất bại của hắn trước cuộc họp và không hề dung thứ cho sự yếu kém. Bất chấp những lời cầu xin và ánh mắt kinh hoàng của các quái vật xung quanh, Awakened Cockroach bị Orochi đâm xuyên bằng chiếc sừng khổng lồ, sau đó bị ăn thịt một cách tàn nhẫn. Thật kinh khủng nhỉ. Về khả năng, Awakened Cockroach nhanh đến mức Genos sau khi đã nâng cấp vẫn bị hắn bỏ xa. Hắn có thể để lại ảo ảnh, khiến đối phương không thể theo kịp chuyển động, và thậm chí hệ thống cảm biến tiên tiến của Genos cũng không thể định vị chính xác. Không chỉ có tốc độ, hắn còn sở hữu sức mạnh cơ bắp đáng nể, có thể gây tổn hại cho áo giáp của Genos. Sức bền của hắn cũng rất ấn tượng. Ngay cả sau khi bị Orochi đâm xuyên bụng hay tự cắt bỏ đôi chân của chính mình, hắn vẫn có thể cầu xin, gào thét và tìm mọi cách để giữ mạng sống. Đặc điểm sinh học của hắn phản ánh đúng bản chất của loài rán. 6 tay giúp hắn vượt trội trong cận chiến và một khả năng sinh tồn gần như tuyệt đối, không từ bỏ cho đến giây cuối cùng. Awakened Cockroach cũng tự nhận mình sở hữu giác quan thứ 6, có thể cảm nhận được sát khí và ý định tấn công từ đối phương để né tránh trước khi đòn đánh được tung ra. Phong cách chiến đấu của hắn rất độc đáo, hắn di chuyển một cách khó đoán, thay đổi quỹ đạo liên tục, lợi dụng địa hình để đánh lừa tầm nhìn của đối phương. Các cú di chuyển của hắn có thể khiến đối phương bị rối loạn và thậm chí hệ thống cảm biến của Genos cũng bị đánh lừa. Hellfire Flame là một ninja đến từ làng ninja và là bạn đồng môn với Gale trong lớp tốt nghiệp thứ 37. Cả hai đã lựa chọn con đường trở thành quái vật và gia nhập Hiệp hội Quái vật với tham vọng thống trị thế giới. Khi hóa thành quái vật, răng của anh trở nên sắc nhọn, gân guốc nổi rõ và toàn bộ cơ thể rực cháy trong ngọn lửa mãnh liệt.
Hellfire Flame là người điềm tĩnh, nghiêm túc và thường nghe theo chỉ dẫn của Gale Win. Anh mang mối hận sâu sắc với Flashy Flash. Hellfire Flame từng tiết lộ nỗi cay đắng của mình, rằng những ninja như anh và Gale Win vốn chỉ là công cụ sống trong bóng tối, không bao giờ được coi là con người thực sự. Chính vì vậy, việc hóa quái vật là cách duy nhất để một lần trong đời đứng về phía những kẻ thống trị, và anh đã không kìm được nước mắt khi nhận ra kết cục bi thảm của mình. Trong quá khứ, Hellfire Flame và Gale Win là hai học viên xuất sắc nhất của lớp 37, được mệnh danh là Golden. Sau đó, Hellfire Flame đã dần biến đổi thành quái vật. Ban đầu, ở dạng người, họ đã đủ sức khiến Flash gặp khó khăn. Khi chuyển sang hình dạng quái vật, đạt cấp độ thảm họa rồng, cả hai phối hợp tấn công dữ dội, đẩy Flash vào thế bất lợi. Phải đến khi Flashy Flash dốc toàn lực thì mới kết liễu được họ. Tuy nhiên, Phoenix Man đã hồi sinh họ dưới dạng thây ma để đối đầu với Brave Giant của Child Emperor. Sau khi bị giật điện bởi đòn Gigavolt Smash, họ thoát khỏi trạng thái zombie và lấy lại ý thức. Tiếc rằng ngay sau đó, họ bị Saitama tóm gọn và giao nộp cho Hiệp hội Anh hùng với tư cách là tội phạm cấp S. Không thể phủ nhận, Hellfire Flame là một ninja xuất sắc với tốc độ ấn tượng và năng lực phối hợp hoàn hảo với Gale Win. Ở dạng người, anh đạt cấp độ quái vật cấp quỷ, và khi hóa quái vật, anh đạt cấp rồng, gia tăng đáng kể sức mạnh và tốc độ, đủ để gây áp lực cho cả Flashy Flash. Khả năng đặc biệt của anh là điều khiển lửa và phát ra những đòn tấn công với sức nóng khủng khiếp. Mặc dù vậy, anh vẫn không thể vượt qua được Flashy Flash, và thậm chí sau nhiều lần hồi sinh, huấn luyện và cố gắng vươn lên, Hellfire Flame vẫn không thể đánh bại nổi đối thủ lớn nhất của đời mình. Gale Win, hay còn được biết đến với cái tên Tempest Wind, là bạn đồng môn cùng khóa với Hellfire Flame trong lớp tốt nghiệp thứ 37. Khi hóa thành quái vật, diện mạo của anh thay đổi hoàn toàn, răng trở nên sắc nhọn, da xuất hiện các vết hằn đen, đôi mắt xoắn lại như mắt thằn lằn, tóc dựng đứng và da đầu mọc ra các chi tựa như trần nhện. Gale Win là người tàn nhẫn nhưng vẫn giữ được vẻ vui tươi và lịch sự với đối thủ. Anh có niềm tin mạnh mẽ rằng quái vật vượt trội hơn so với con người, và chính vì vậy anh đã tham gia hiệp hội quái vật. Gale Win cũng nuôi mối hận với Flashy Flash và coi Flash là tội phạm. Dù vậy, anh vẫn công khai ngưỡng mộ sức mạnh phi thường của Flash và coi đó là mục tiêu đáng để vượt qua. Gale Win là một ninja xuất sắc và là tội phạm cấp S. Anh và Hellfire Flame sở hữu khả năng phối hợp chiến đấu cực kỳ nhuần nhuyễn. Ở dạng người, Gale Win đã là mối đe dọa cấp quỷ, còn khi biến thành quái vật, anh đạt đến cấp độ rồng với tốc độ và sức mạnh khủng khiếp. Tuy nhiên, ngay cả ở khi trạng thái mạnh nhất, anh vẫn không phải đối thủ của Flashy Flash khi đối phương nghiêm túc. Forest King là một quái vật cây, thủ lĩnh của bộ lạc rừng, với tham vọng khôi phục thảm thực vật đã mất trên trái đất bằng cách biến con người thành phân bón. Hắn dễ dàng nghiền nát và bắt giữ nhiều anh hùng chuyên nghiệp từ Hiệp hội Anh hùng, trong đó có cả Tank Top Master, một anh hùng cấp S nổi tiếng với sức mạnh thể chất vượt trội mà không gặp khó khăn gì. Các cành cây từ cơ thể hắn không chỉ to khỏe mà còn vô cùng linh hoạt, có thể dễ dàng vươn ra, chộp lấy và bóp nát mọi thứ trong tầm với. Bên cạnh đó, độ bền của hắn cũng thuộc hàng đáng nể khi chịu được những cú đấm mạnh từ Tank Top Master mà không hề ấn gì. Tuy nhiên, điểm yếu của Forest King lại nằm ở sự đơn điệu. Hắn chủ yếu chiến đấu bằng việc điều khiển cành cây để bắt giữ và nghiền nát kẻ thù, thiếu sự biến hóa và chiến thuật. Chính vì vậy, khi đối đầu với Genos, lúc này đã được trang bị các nâng cấp mạnh mẽ sau sự kiện Hiệp hội Quái vật, Forest King nhanh chóng bị áp đảo và tiêu diệt. Beast King là một dị nhân nhân tạo do tiến sĩ Genos của House of Evolution tạo ra. Hắn giữ vai trò là thủ lĩnh của lực lượng tấn công trực tiếp và được xem là sáng tạo mạnh thứ hai của House of Evolution, chỉ sau Carnage Kabuto. Đặc biệt, khi tức giận, hắn có thể phá vỡ những chiếc vòng tay kim loại trên bắp tay và cổ tay để tăng cường sức mạnh. Tính cách của Beast King cũng đúng như cái tên của mình, gầm rú, ồn ào, tự tin thái quá vào sức mạnh bản thân và coi thường kẻ yếu. Hắn ta không ngần ngại khoe khoang rằng mình là chiến binh mạnh thứ hai của House of Evolution và coi việc giết đồng đội là bình thường. Về khả năng chiến đấu, Beast King sở hữu sức mạnh khủng khiếp với những cú chém có thể tạo ra sóng xung kích, cắt xuyên qua quả bê tông và thép. Khả năng di chuyển nhanh và tung nhiều nhát chém liên tiếp trong thời gian ngắn cũng khiến hắn trở nên nguy hiểm. Khi tức giận, hắn còn biến hình với cơ bắp nở to hơn, sức mạnh tăng vọt nhưng đồng thời cũng mất đi sự kiềm chế. Chiêu thức đặc trưng của anh là Lion Slash, một nhát chém uy lực từ xa, và Lion Slash Meteor Shower, một loạt các đòn chém liên tục như mưa sa băng. Beast King vẫn là một trong những nhân vật phụ để lại ấn tượng mạnh mẽ nhờ tạo hình hoang dã và tính cách kiêu ngạo. Dù cuối cùng kết thúc chỉ là một khoảnh khắc bi hài giữa sức mạnh phô trương và thực lực vô vọng. Melzagard là một quái vật đến từ ngoài hành tinh, là tướng của băng Dark Matter Thieves, đóng vai trò phản diện phụ trong Arc Alien Conquerors. Cơ thể của Melzagard cực kỳ đặc biệt khi hắn có thể chia thành nhiều đầu, mỗi đầu lại có khả năng tạo nên một cơ thể riêng biệt với hình dạng biến đổi tùy ý.
Mỗi cái đầu chứa một viên bi nhỏ, nguồn cốt lõi giúp hắn tái sinh. Khi viên bi bị phá hủy, cái đầu đó sẽ chết, và nếu tất cả 5 viên bi bị phá hủy, hắn sẽ bị tiêu diệt hoàn toàn. Tính cách của Melzagat thú vị và cũng phần nào kỳ quái, khi mỗi cái đầu có cá tính riêng. Khi số đầu giảm dần, những cái đầu còn lại dường như trở nên thông minh và mạch lạc hơn. Dù vậy, điểm chung là tất cả đều khát máu và thích chế giễu đối thủ. Về khả năng, Melzagat sở hữu sức mạnh và độ bền đáng kinh ngạc. Hắn có thể tung một đòn mạnh đến mức thổi bay cánh tay của Iandian và tạo ra sóng xung kích, phá hủy cả khu vực phía sau. Tốc độ của hắn cũng rất nhanh so với kích thước đồ sộ khi có thể tấn công những anh hùng cấp cao trong gang tấc. Hắn có khả năng biến hình đa dạng, tạo ra cánh để bay, mọc thêm vũ khí như búa, kiếm ngay từ các chi của mình. Khả năng chia tách cơ thể giúp Melzagat tấn công cùng lúc từ nhiều hướng, và khi hợp thể trở lại, sức mạnh của hắn tăng gấp bội. Tuy nhiên, chính sự tự tin và khả năng tái sinh đã khiến Melzagat chủ quan và bị các anh hùng khai thác điểm yếu một cách triệt để. Melzagat là một quái vật mạnh nhưng không đủ thông minh để đối phó với sự kiên trì và khả năng phối hợp của các anh hùng S-Class. Và dù tôi rất ấn tượng với khả năng hồi sinh liên tục của Melzagat, phải thừa nhận là hắn ta có điểm yếu quá sức chí mạng. Pluton, vua của địa ngục, là một sinh vật bí ẩn, chỉ xuất hiện trong anime One Punch Man tập 12. Hắn được mệnh danh là vua của cõi âm và mang theo tham vọng thống trị thế giới bề mặt. Pluton không khác gì những vị vua quái vật khác từng xuất hiện. Hắn tham lam, tàn bạo và tràn đầy kiêu ngạo. Pluton coi thường con người, cho rằng họ sống phàm ăn, tham lam và lãng phí những gì vô giá. Với kích thước khổng lồ và thân hình lực lưỡng, mỗi bước chân của hắn có thể khiến mặt đất rung chuyển. Đặc biệt, cặp lỗ mũi khổng lồ của Pluton chính là thứ vũ khí đáng sợ. Hắn có thể sử dụng chúng để hút cả người lẫn tòa nhà vào trong, tạo thành một cơn lốc phá hủy diện rộng, góp phần khiến White City bị tàn phá nặng nề chỉ trong chốc lát. Hắn được cho là thức tỉnh do sự ô nhiễm và thối nát ngày càng tăng trên trái đất. Sau khi trỗi dậy, Pluton tiến vào White City và tàn phá thành phố trong cơn thịnh nộ. Khi hắn chuẩn bị giết một đứa trẻ không có khả năng chống cự, Genos kịp thời xuất hiện và cứu đứa bé, đồng thời đối mặt với Pluton để câu giờ. Nhưng chưa kịp giao chiến, Saitama đã đến, tung ra một cú đấm duy nhất và kết thúc mọi chuyện, đúng với phong cách của Saitama. Sau đó anh lại thở dài vì mọi thứ lần nữa quá mức đơn giản và nhanh chóng. Chà, quái vật càng ngày càng mạnh dần và cần nhiều thời lượng hơn để đánh bại rồi đấy nhỉ. Hãy cùng đến với con rank A đầu tiên nhé. Goketsu là một sinh vật bí ẩn cấp độ rồng và giữ vai trò là thành viên điều hành của hiệp hội quái vật. Hắn từng là nhân vật phản diện chính của phần Super Fight trong One Punch Man. Goketsu đã lựa chọn ăn tế bào quái vật và trở thành một sinh vật bí ẩn. Lúc này, cơ thể hắn trở nên khổng lồ, da chuyển sang màu nâu sẫm, các gai lớn mọc ở cánh tay, vai và ngón tay. 4 con mắt đỏ ngầu xếp dọc xuất hiện thay cho đôi mắt người và 2 chiếc răng nanh khổng lồ mọc ra. Goketsu sở hữu sự điềm tĩnh và toan tính hiếm có. Dù vậy, hắn vẫn luôn tỏ ra kiêu ngạo và coi thường những kẻ yếu hơn. Tuy vậy, hắn cũng biết nhìn nhận những cá nhân có tiềm năng. Điển hình là việc cho Suryu cơ hội gia nhập hiệp hội quái vật và thậm chí đề nghị cho cậu vị trí điều hành sau khi chứng kiến cậu đánh bại các võ sĩ quái vật mới biến hình. Goketsu đồng thời cũng rất thực tế và hiểu rõ quy luật sinh tồn. Dù mạnh đến đâu, nếu đơn độc, sớm muộn cũng sẽ bị các anh hùng tiêu diệt. Hắn cũng có chút nhân từ kỳ lạ khi không lập tức xử tử Bakuzan khi tên này kiêu ngạo tấn công mình sau khi biến thành quái vật, mà chỉ nhẹ nhàng cho hắn thấy sự chênh lệch thực lực để buộc hắn nhận ra sự thật. Trên đường trở về điểm hẹn tại thành phố Z, Goketsu bất ngờ chạm mặt Saitama. Trong cuộc chạm mặt chớp nhoáng, dù tấn công Saitama 2 lần liên tiếp nhưng hoàn toàn không gây được tổn hại nào. Hắn đã bị Saitama tung một cú đấm duy nhất khiến đầu bay thẳng lên không trung và rơi xuống trước mặt Suryu. Goketsu sở hữu một sức mạnh thể chất phi thường mà rất ít sinh vật cấp rồng có thể sánh kịp. Chỉ một cú đấm của hắn cũng đủ tạo ra sóng xung kích khủng khiếp, làm vỡ nát sân vận động Super Fight, thổi bay những mảng lớn bê tông và tạo ra lỗ hổng khổng lồ. Trong cuộc đối đầu với Saitama, dù không thể gây tổn thương cho anh hùng nhói, nhưng lực va chạm từ đòn tấn công của hắn đã mạnh tới mức tạo ra sự ngưng tụ mây trên bầu trời, một minh chứng cho áp suất không khí bị biến đổi dữ dội bởi sức mạnh thuần túy của hắn. Khi giao chiến với Genos, Goketsu chỉ cần một đòn duy nhất đã đập Genos xuống mặt đường, tạo thành một hố sâu và làm tê liệt hoàn toàn hệ thống của cậu Cyborg. Bản thân Genos cũng phải thừa nhận rằng chưa từng đối đầu với một quái vật nào mạnh như vậy và cho rằng chỉ có sự phối hợp giữa các anh hùng cấp S và Saitama mới là phương án an toàn để tiêu diệt hắn. Không chỉ là một kẻ mạnh về thể chất, Goketsu còn là một võ sư bậc thầy. Dù đã trở thành sinh vật bí ẩn, hắn vẫn giữ nguyên kỹ năng và sự điêu luyện khi còn là con người, nhà vô địch giải đấu Super Fight đầu tiên. Ngay cả Suryu, một cao thủ võ thuật, cũng phải thừa nhận rằng Goketsu có kỹ năng vượt xa mình. Ngoài ra, Goketsu còn sở hữu khả năng nhận thức nhạy bén khi có thể dễ dàng đánh giá sức mạnh của người khác.
Quả là một sinh vật đáng sợ với sức mạnh, tốc độ, kỹ năng và khả năng quan sát hoàn hảo. Một kẻ gần như không thể bị đánh bại bởi bất kỳ ai. Gums là một thành viên điều hành của Hiệp hội Quái vật. Miệng của nó không có môi, bên trong chứa đầy răng sắc nhọn và có thể mở rộng đến kích thước khổng lồ để nuốt trọn cả những đối thủ lớn như Picot. Khi cần lực cắn mạnh hơn, cơ miệng của Gums phồng lên thành những thớ cơ cuồn cuộn, nổi rõ cả mạch máu, tạo nên dáng vẻ cơ bắp bất ngờ. Kích thước của nó cũng thay đổi thất thường, khi thì chỉ cao hơn một người bình thường, khi lại lớn đến mức dễ dàng nuốt chửng những sinh vật khổng lồ. Gums là một sinh vật bị thúc đẩy gần như hoàn toàn bởi bản năng ăn uống. Nó không thể nói chuyện nhưng đủ thông minh để hiểu lệnh và tham gia vào các cuộc họp của Hiệp hội Quái vật. Tuy nhiên, hễ bị cản trở khi đang ăn, Gums sẽ nổi cơn thịnh nộ ngay lập tức, bất chấp đồng minh hay kẻ thù. Khi cuộc đột kích của các anh hùng diễn ra, Gums bất ngờ xuất hiện từ dưới lòng đất và nuốt trọn Picot. Tuy nhiên, Picot đã kịp vùng vẫy và chiến đấu từ bên trong cơ thể của Gums. Ngay cả khi Tatsumaki tạo rào chắn tâm linh để cứu Picot, Gums vẫn có thể cắn xuyên qua lớp bảo vệ ấy và tiếp tục trận đấu. Không những vậy, Gums còn liên hoàn tìm cách nuốt chửng thành Top Master và Picot trong các tình huống hỗn loạn, cho thấy bản năng săn mồi điên cuồng của nó. Sức mạnh của Gums rất đáng sợ. Lực cắn của nó được Drive Knight đánh giá là đủ mạnh để nghiền nát cả máy móc hạng nặng. Trong suốt trận chiến, nó cắn nát kim loại, nuốt trọn các anh hùng cấp S và cắn xuyên rào cản tâm linh. Ngoài ra, Gums cũng sở hữu độ bền đáng kinh ngạc, không bị tổn thương khi đối đầu với Picot và Tank Top Master. Sự di chuyển dưới lòng đất và khả năng bất ngờ trồi lên tấn công cũng khiến nó trở thành một mối đe dọa không thể xem thường. Độ bền và khả năng phục hồi của Gums cũng rất ấn tượng. Bất chấp việc bị tấn công liên tục, cơ thể của nó có thể co giãn và chịu đựng tổn thương cực tốt. Thậm chí những vết thương dường như cũng được tạo thành nhanh chóng nhờ cơ chế phục hồi mạnh mẽ. Tuy nhiên, Gums không phải là không có điểm yếu. Dù sức mạnh vật lý của nó rất lớn, nó vẫn thiên về bản năng nhiều hơn là chiến thuật. Khi phải đối mặt với những đòn tấn công phức tạp hoặc kẻ địch có tư duy chiến đấu sắc bén, Gums sẽ dễ bị dẫn dắt và mắc bẫy. Giờ thì chuyển sang Elder Centipede, thành viên điều hành của Hiệp hội Quái vật. Hắn là một con rết khổng lồ với diện mạo kinh dị và đáng sợ. Elder Centipede điềm tĩnh và nghiêm nghị hơn rất nhiều so với những con rết cấp thấp hơn. Hắn không nói nhiều, hành động thận trọng và tập trung vào mục tiêu, tránh những trận chiến vô nghĩa. Với sự cứng cáp và kích thước khổng lồ, hắn thường lựa chọn mục tiêu trực diện và tận dụng lợi thế phòng thủ của mình. Elder Centipede không có tham vọng riêng mà chỉ trung thành với vai trò là một thành viên cao cấp của Hiệp hội Quái vật. Tuy nhiên, hắn mang trong mình mối thù sâu sắc với Blast vì từng suýt bị tiêu diệt 2 năm trước. Nỗi ám ảnh này khiến hắn luôn mong chờ một trận tái đấu và thậm chí sẵn sàng từ bỏ các trận chiến khác nếu nghĩ rằng có cơ hội đối đầu với Blast. Trong quá khứ, Elder Centipede từng gây thiệt hại lớn cho một thành phố trước khi biến mất, và theo các nhân viên của Hiệp hội Anh hùng, hắn đã phát triển to lớn hơn kể từ lần xuất hiện cuối cùng. Trong arc Hiệp hội Quái vật, Elder Centipede đi cùng với Phoenix Man để giải cứu Garo và đối đầu trực tiếp với Bang, Bomb và Genos. Dù bị tấn công liên tục và chịu sát thương nặng, hắn vẫn sống sót nhờ khả năng tái sinh và lột xác. Khi Bang chuẩn bị hy sinh bản thân để câu giờ, King xuất hiện và đánh lừa Elder Centipede bằng cách tuyên bố đã mang theo Blast. Elder Centipede lập tức bị kích động và lao vào, để rồi bị Saitama đứng sau King tung một cú Serious Punch hạ gục hoàn toàn. Elder Centipede là một trong những quái vật lớn và mạnh nhất trong series. Hắn sở hữu sức mạnh vật lý khủng khiếp, có thể nghiền nát cả thành phố chỉ bằng cách di chuyển. Hắn dễ dàng hất Metalbat bay xa và đẩy lùi cả Bang lẫn Bomb bằng một cú va chạm duy nhất. Hàm răng sắc nhọn của hắn thậm chí có thể cắt đôi Genos. Bên cạnh sức mạnh, tốc độ của Elder Centipede cũng đáng kinh ngạc khi hắn có thể di chuyển nhanh xuyên qua thành phố và phản ứng kịp thời với các đòn tấn công tốc độ cao, bao gồm cả việc chặn đòn bắn từ trên không của Genos. Độ bền của hắn cũng cực kỳ cao, khuôn mặt không giáp bảo vệ của hắn chịu được nhiều cú đánh trực diện từ Metalbat, còn lớp mai bên ngoài thì vô cùng cứng cáp, có thể chịu đựng được tên lửa của Metal Knight, đòn đánh cực mạnh của Metalbat và thậm chí là cả pháo thiêu đốt xoắn ốc của Genos mà không tổn hại nghiêm trọng. Elder Centipede thực sự là một thảm họa tự nhiên sống động, đúng như cách mà cả Phoenix Man lẫn Hiệp hội Anh hùng đã ví von. Black Sperm từng là thành viên điều hành của Hiệp hội Quái vật trong One Punch Man. Sau khi Hiệp hội Quái vật sụp đổ, hắn trở thành thú cưng của Saitama cùng với Overgrown Rover và hiện đang được các anh hùng Forte, Chen and Toad và Butterfly DX giám sát. Black Sperm là một kẻ kiêu ngạo nhưng đồng thời rất bất an. Hắn luôn tự tin vào sức mạnh của mình, đến mức sẵn sàng đối đầu với vua quái vật Orochi, nhưng lại vô cùng dễ nổi giận nếu bị coi thường hay bị chê bai ngoại hình kỳ dị. Tuy vậy, hắn cũng sẵn sàng hợp tác với đồng đội khi cần thiết. Khi chứng kiến sự ra đời của bản thể mạnh nhất, Platinum Sperm,
Hắn vừa cảm thấy buồn vì mất đi hàng chục tỷ tế bào, vừa vui mừng và tự hào về hình dạng hoàn hảo của bản thân. Black Sperm coi mạng người không ra gì, sẵn sàng giết chết đứa trẻ Thario mà không chút do dự. Càng nhiều tế bào kết hợp, các bản sao của hắn càng trở nên kiêu ngạo và hung hăng hơn. Tuy nhiên, sau khi bị Garo đánh bại và tận mắt chứng kiến Saitama dễ dàng hạ gục thợ săn anh hùng, Black Sperm trở nên khiêm nhường. Về sức mạnh, Black Sperm sở hữu khả năng chiến đấu vô cùng đáng gờm. Chỉ một bản sao của hắn cũng đủ để áp đảo các anh hùng cấp A. Sức mạnh của hắn tỷ lệ thuận với số lượng tế bào mà hắn đang nắm giữ. Khi hội quái vật tàn rã, hắn yếu ớt đến mức bị một chú chó con đánh bại. Khả năng thể chất của hắn rất lớn, với một đòn đánh có thể gây tổn thương cho Atomic Samurai và dễ dàng chế ngự Sweet Mask hay nhấn chìm Genos xuống đất. Hắn cũng cực kỳ nhanh nhẹn, có thể né những đòn tấn công nhanh như chớp từ các kiếm sĩ lão luyện. Black Sperm còn có thể biến hình, kéo dài tay chân, phân tách vô hạn tế bào để tạo ra nhiều bản sao. Đặc biệt, hắn có khả năng tái sinh bất kỳ phần cơ thể nào bị cắt rời, cũng có thể tái tạo thành bản sao mới, miễn là có đủ tế bào dự trữ. Black Sperm thiên về lối đánh áp đảo bằng số lượng và sức mạnh thô bạo. Hắn sử dụng kỹ thuật Sperm Tsunami để phân chia hàng loạt bản sao, tạo sóng quái vật khổng lồ nghiền nát kẻ địch. Khi cần thiết, hắn có thể hợp nhất các tế bào để tạo thành dạng mạnh mẽ hơn, điển hình là quá trình biến thành Golden Sperm. Black Sperm là một trong những quái vật cấp rồng nguy hiểm nhất của hiệp hội quái vật, nổi bật bởi sự dẻo dai, linh hoạt và khả năng nhân bản vô hạn. Dù hình dáng ban đầu chỉ là một sinh vật nhỏ bé có phần kỳ quặc, sức mạnh mà Black Sperm sở hữu khiến nhiều anh hùng cấp S phải dè chừng. Chiến đấu không chỉ bằng sức mạnh, Black Sperm còn sở hữu trí tuệ và khả năng chiến thuật đáng kinh ngạc. Hắn biết lúc nào nên phân chia để gây rối, khi nào nên hợp nhất để củng cố lực lượng và luôn lợi dụng địa hình, số đông cùng sự bất ngờ để chiếm thế thượng phong. Tuy nhiên, điểm yếu lớn nhất của Black Sperm nằm ở sự phụ thuộc vào nguồn năng lượng và tế bào. Nếu bị tiêu diệt đồng loạt hoặc bị cạn kiệt tế bào mà không thể tái tạo, hắn sẽ không thể hồi phục. Những đòn tấn công mang tính thiêu đốt, phá hủy hoàn toàn hoặc các tác nhân hóa học mạnh như axit có thể vô hiệu hóa khả năng tái sinh của hắn. Vua Biển Sâu là kẻ cai trị tộc Sea Folk và là phản diện chính của Sea Monster Arc trong One Punch Man. Ở dạng khô, Vua Biển Sâu mang hình dáng gần giống với con người nhất trong tất cả các Sea Folk, một cơ thể to lớn, cơ bắp với làn da xanh lục đậm ở tay, chân và lưng, còn phần ngực và bụng lại sáng màu hơn. Khi ở hình dạng ngậm nước, trạng thái mạnh nhất khi cơ thể được thấm nước, hắn trở nên khổng lồ và đáng sợ hơn. Da hắn chuyển sang màu xanh ngọc, khuôn mặt trở nên dữ tợn, quái dị và mọc thêm vây lớn ở lưng, vai, cẳng tay và hai bên mặt. Vua Biển Sâu là hiện thân của sự tàn nhẫn và kiêu ngạo. Vua Biển Sâu là một trong những quái vật đáng nhớ nhất của One Punch Man, không chỉ bởi sức mạnh vượt trội mà còn nhờ ngoại hình kỳ quái và khả năng áp đảo nhiều anh hùng cấp cao. Hắn coi loài người chỉ là thứ yếu ớt dưới chân, thích tra tấn và nhấn chìm đối thủ trong sự tuyệt vọng. Càng áp đảo đối phương, hắn càng cười ngạo nghễ, thể hiện niềm tự hào vô hạn về sức mạnh của bản thân. Thế nhưng chính sự tự mãn ấy sau này lại trở thành điểm yếu chí mạng của hắn. Sức mạnh của Vua Biển Sâu là sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh cơ bắp, tốc độ và khả năng phòng thủ. Ngay cả khi chưa hấp thụ nước, hắn cũng dễ dàng đánh bại anh hùng hạng A như Stinger và Lightning Max chỉ với vài đòn đơn giản. Tốc độ của hắn khiến Sonic, một trong những nhân vật nhanh nhất truyện, phải chật vật né tránh và hoàn toàn không thể tấn công chúng. Khi cơ thể được kích hoạt bởi nước mưa, tất cả chỉ số của hắn tăng vọt. Hắn trở thành một con quái vật đúng nghĩa, mạnh đến mức Genos, một anh hùng hạng S, cũng phải vắt kiệt sức mà vẫn thất bại thảm hại. Lớp da của hắn dày và cứng, gần như không thể bị xuyên phá bởi đòn tấn công thông thường. Cộng thêm khả năng hồi phục cực nhanh, hắn gần như là bất khả chiến bại trước mọi đối thủ không phải là Saitama. Về tuyệt chiêu, hắn sở hữu hàng loạt đòn tấn công gây ám ảnh cho bất cứ ai đối đầu. Chuỗi nắm đấm liên hoàn của hắn vừa nhanh vừa mạnh, đủ để ép Sonic, người nổi tiếng về tốc độ, phải lùi bước. Một trong những chiêu nguy hiểm nhất của hắn là phun axit ăn mòn. Chỉ một luồng axit từ miệng, hắn phun ra đã đủ để thiêu cháy mọi thứ. Genos từng phải dùng cơ thể mình che chắn cho một cô bé trước luồng axit chết chóc đó. Cú đá của Vua Biển Sâu mang sức công phá như búa tạ, có thể đá Puri Puri Prisoner xuyên qua cả tòa nhà kiên cố. Chưa kể, một cú đấm của hắn cũng đủ để thổi bay Genos xuyên qua nhiều bức tường dày. Đáng sợ hơn, trong những khoảnh khắc áp sát, hắn còn dùng cả hàm răng sắc nhọn để cắn xé đối thủ, giống hệt như một loài thú dữ thực thụ dưới lòng đại dương. Trong suốt arc của mình, Vua Biển Sâu đã hủy diệt không biết bao nhiêu anh hùng. Trong giây phút mà mọi thứ tưởng chừng đi vào bế tắc, Saitama đã xuất hiện. Và cũng như mọi kẻ địch trước đó, toàn bộ sự kiêu ngạo, sức mạnh và tham vọng của hắn đã bị bóp nghẹt chỉ trong một cú đấm duy nhất. Carnage Kabuto là quái vật đáng sợ nhất được tạo ra bởi tiến sĩ Genos trong House of Evolution. Hắn là dị nhân nhân tạo mạnh nhất của tổ chức này và được xếp vào cấp độ thảm họa rồng. Carnage Kabuto là một sinh vật cực kỳ bất ổn về mặt tinh thần. Hắn thông minh nhưng đồng thời bị cơn khát máu và bản năng hủy diệt chi phối.
Hắn tự cho mình là con người mới, hoàn hảo mà tiến sĩ Janus luôn tìm kiếm và coi con người chỉ là loại hạ đẳng. Tuy nhiên, hắn cũng sở hữu bản năng sinh tồn rất nhạy bén, thể hiện rõ khi cảm nhận được sát khí từ Saitama và lập tức tránh xa. Mặc dù sợ hãi, bản tính kiêu ngạo và hung hãn cuối cùng vẫn khiến hắn lao vào giao chiến. Sau khi dễ dàng hạ gục và nghiền nát Janus chỉ trong vài đòn, hắn đối đầu với Saitama. Dù ban đầu cảm thấy sợ hãi trước sức mạnh vô hình của Saitama, nhưng khi nghe Saitama kể về bí kíp tập luyện kỳ quặc của mình, hắn cho rằng đang bị chế nhạo. Điều đó khiến hắn nổi điên và biến hình sang trạng thái Carnage Mode, dự định sẽ tàn sát mọi thứ trong một tuần liên tục. Tuy nhiên, ngay khi bắt đầu ra tay, Saitama chỉ với một cú đấm duy nhất đã thổi bay phần đầu và ngực của hắn, kết thúc sinh mệnh quái vật được xem là mạnh nhất của House of Evolution trong chớp mắt. Dù vậy, vẫn không thể phủ nhận, Carnage Kabuto là cỗ máy chiến đấu hoàn hảo với sức mạnh và tốc độ phi thường. Hắn có thể dễ dàng đánh bại Genos, khiến những đòn tấn công hỏa lực mạnh mẽ hay chiêu Machine Gun Blow của Cyborg này trở nên vô dụng. Đặc biệt, hắn có khả năng phản xạ cực nhanh và thị lực độc cao, đủ để nhận diện các chuyển động nhanh và né đòn chính xác. Carnage Kabuto sở hữu lớp vỏ ngoài được ví như pháo đài bất khả xâm phạm, chống chịu được cả đạn súng trường và lửa. Sức bền của hắn vô cùng ấn tượng, có thể cuồng loạn và liên tục tấn công trong suốt một tuần mà không kiệt sức. Ngoài ra, hắn còn có khả năng bay nhờ cặp cánh ẩn dưới lớp vỏ cứng cáp. Tuy nhiên, dù mạnh mẽ và gần như hoàn hảo về mặt thể chất, sự thiếu kiểm soát về tinh thần và sự ngạo mạn chính là điểm yếu lớn nhất khiến hắn bị kết liễu bởi một đấm duy nhất từ Saitama. The Brain and Brawn Brothers là một cặp anh em với sự kết hợp giữa trí tuệ thiên tài và sức mạnh cơ bắp phi thường. Người anh Fukegao là một nhà khoa học điên, nuôi tham vọng thống trị thế giới thông qua phát minh tối thượng của mình, loại steroid mang tên Biceps Brachii King. Người em trai Marugori luôn mong muốn sở hữu sức mạnh vượt trội để không ai có thể xem thường. Khi được Fukegao trao cho lọ thuốc, Marugori không ngần ngại uống vào và ngay lập tức cơ thể anh ta biến đổi dữ dội. Từ một con người cơ bắp bình thường, Marugori hóa thành một người khổng lồ quái dị. Các bó cơ phồng lên dữ tợn, tĩnh mạnh nổi cuồn cuộn, làn da bị phá vỡ để lộ các mô cơ và gân ỏ au như một sinh vật không có da. Bọc quanh người anh là những lớp giáp cứng như xương, trắng bệch và từ ngực mọc ra hai ống lớn chạy ngược qua vai ra sau lưng, khiến anh trông như một cỗ máy sống mang hình hài quái thú. Sau khi biến đổi, Marugori bế người anh trai đặt lên vai và cùng nhau tiến thẳng đến D-City. Chỉ một cái vung tay thử sức, Marugori đã san phẳng cả một khu phố, để lại những đống đổ nát khổng lồ. Fukegao cười ngạo nghễ, tin rằng hai anh em họ đã nắm trong tay quyền lực tối thượng và có thể bắt đầu chinh phục cả thế giới. Thế nhưng, khi họ tiến đến B-City, Fukegao phát hiện ra một người lạ mặt đang ngồi trên vai đối diện, chính là Saitama. Trong cơn hoảng loạn, Fukegao đã ra lệnh cho Marugori giết kẻ đó, nhưng với sức mạnh quá lớn và sự vụng về của mình, Marugori lại đấm nhầm vào bên vai có Fukegao, vô tình giết chết chính anh trai. Nỗi tức giận và đau khổ khiến Marugori nổi điên. Anh túm lấy Saitama và ném xuống đất, sau đó liên tục tung ra những cú đấm dữ dội, tạo ra một hố sâu và rộng đến hàng trăm mét trên mặt đất. Marugori nghĩ rằng mình đã chiến thắng, nhưng ngay khi anh đang khóc thương cho người anh trai xấu số, Saitama bất ngờ bật lên từ trong hố, không để Marugori kịp phản ứng. Saitama tung ra một cú đấm duy nhất vào khuôn mặt khổng lồ của anh ta. Lực đấm khủng khiếp này ngay lập tức giết chết Marugori, khiến thi thể khổng lồ của anh ngã đổ về phía B-City, quét sạch toàn bộ thành phố. Về sức mạnh, sau khi sử dụng Biceps Brachii King, Marugori trở thành một trong những quái vật to lớn và mạnh mẽ nhất từng xuất hiện. Với cơ thể khổng lồ, Marugori sở hữu sức mạnh vật lý đáng sợ. Chỉ một cú đấm của anh đã tạo ra làn sóng xung kích, đủ sức phá hủy cả thành phố. Và một lần dậm chân có thể khiến mặt đất rung chuyển, tạo ra những hố sâu khổng lồ. Anh có thể thi triển những chuỗi đòn tấn công liên hoàn bằng cánh tay to lớn với tốc độ đáng kinh ngạc dù thân hình đồ sộ. Nếu cả hai anh em đều sống được lâu hơn và họ tạo ra được nhiều loại thuốc thần kia hơn nữa, thì có lẽ rung chấn version One Punch Man sẽ được tái hiện trong bộ anime này. Nean là một sinh vật bí ẩn cấp rồng và từng là thành viên điều hành của Hiệp hội Quái vật. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài ấy là một tính cách kiêu ngạo và thích bắt nạt kẻ yếu. Nean chỉ thích ra tay khi nắm chắc phần thắng hoặc khi có thể tấn công lén. Ngay khi nhận ra sức mạnh khủng khiếp của Saitama, nó không ngần ngại bỏ chạy để lộ sự hèn nhát bên trong. Đặc biệt, Nean rất thích thú khi chứng kiến những sinh vật khác theo đuổi sự trả thù hoặc bạo lực, cho thấy nó luôn tìm cách thao túng và đứng ngoài cuộc để an toàn. Dù vậy, trong khoảnh khắc đối mặt với Puri Puri Prisoner, một người vừa mạnh mẽ vừa giao giảng về tình yêu, Nean bất giấc bồn chồn và nhớ lại những ký ức bị chủ nhân cũ ép buộc phải nhận lấy tình cảm. Điều này hé lộ rằng nó không chỉ là một con quái vật độc ác mà còn có thể yếu đuối trước những khái niệm về sự yêu thương. Đáng tiếc, chính sự tự mãn và đánh giá thấp đối thủ đã khiến Nean phải trả giá trong trận chiến với Drive Knight.
khi nó bị đánh bại một cách thảm hại bởi sự mưu lược và khả năng biến đổi khôn lường của anh hùng này. Trong quá khứ, Nian vốn chỉ là một chú mèo nhà bình thường, sống dưới bàn tay của người chủ thường xuyên ôm hôn và ép buộc nó phải tiếp nhận sự cung nựng. Có lẽ chính điều đó đã tạo nên sự thù ghét và thôi thúc nó biến đổi thành quái vật, rời bỏ con người để tìm kiếm tự do. Từ đó nó gia nhập hiệp hội quái vật và bắt đầu hành trình gieo rắc nỗi sợ hãi. Trong diễn biến của Human Monster Saga, Nian đột nhập vào nhà tù Smelly Lid để tìm Puri Puri Prisoner. Nhưng khi không thể anh ta, nó liền biến nhiều tù nhân thành quái vật bằng tế bào quái vật và giúp họ vượt ngục. Sau đó, khi dẫn dắt đám tù nhân biến dị chuẩn bị cho cuộc chiến với hiệp hội anh hùng, Nian ngủ một giấc ngắn, cho thấy sự tự tin thái quá. Trong arc Monster Association, Nian được lệnh tấn công Puri Puri Prisoner nhưng nhanh chóng nhận ra đối thủ quá khó đối phó nên chọn cách chạy trốn bằng việc lẩn qua những khe tường nhỏ. Không lâu sau, Nian chứng kiến Saitama đánh bại Overgrown Rover chỉ bằng một đấm. Tò mò và tự tin, nó thử tấn công anh hùng đầu hói từ phía sau, nhưng đòn tấn công chẳng hề hấn gì với Saitama. Quá sợ hãi, Nian bỏ chạy, để lại Saitama đứng bối rối. Trên đường chạy thoát, nó chạm trán nhóm anh hùng cấp A bên ngoài căn cứ quái vật và ngay lập tức ra tay. Với tốc độ và sự tàn bạo, Nian dễ dàng áp đảo, chém ngã hàng loạt anh hùng như Needle Star, Gearspur, Jet Nice Guy và Twin Tail. Dù bị các anh hùng phối hợp tấn công và khống chế bằng đủ loại đòn thế, từ đĩa sắt của Mizuki đến dây leo của Green, Nian đều dễ dàng thoát ra và thậm chí còn bẻ gãy vũ khí của họ bằng những cú cắn hoặc vuốt sắc bén. Cuối cùng, trước sự bất lực của nhóm anh hùng, Nian bắt giữ Waganma và Futoshi để chuẩn bị ra tay sát hại. Nhưng khi tưởng chừng sắp thành công, nó bất ngờ bị một vật thể tốc độ cao cắt đứt. Đó chính là Drive Knight xuất hiện. Cuộc chiến giữa hai bên nổ ra, dù nhanh nhẹn, Nian dần bị Drive Knight áp đảo bởi những biến hóa khôn lường và sức mạnh vượt trội. Khi bị dồn vào thế bí, Nian liều lĩnh chui vào bên trong cơ thể cơ khí của Drive Knight để phá hoại từ bên trong. Nhưng không ngờ Drive Knight đã dự tính trước, kích hoạt lửa thiêu đốt trong nội thất cơ thể, khiến Nian bị bỏng nặng và phải tháo chạy ra ngoài. Sau khi chiến thắng, Drive Knight mang cơ thể cháy xém của Nian về trình diện trước các anh hùng, chứng minh rằng hiểm họa đã dập tắt. Nian sở hữu thể chất và khả năng chiến đấu cực kỳ đáng gờm, xứng đáng với cấp độ rồng trong hiệp hội quái vật. Nó có tốc độ phi thường và sự linh hoạt vượt trội, thể hiện qua khả năng di chuyển nhanh đến mức có thể đỡ và phản đòn một viên đạn bắn tỉa từ One Shotter, sau đó bẻ cong nó và phản công trở lại chỉ trong tích tắc. Thân thể của Nian có cấu tạo đặc biệt, giúp hắn dễ dàng luồn lách qua những khe hẹp nhỏ, né tránh đòn tấn công và rút lui nhanh chóng khi gặp nguy hiểm. Điều này không chỉ giúp hắn sống sót trước những đối thủ mạnh như Puri Puri Prisoner và Saitama, mà còn cho phép hắn thực hiện những pha tấn công bất ngờ và lén lút, đúng với bản tính săn mồi của loài mèo. Ngoài tốc độ và sự dẻo dai, Nian còn có bộ móng vuốt cực kỳ sắc bén, có thể dễ dàng cắt xuyên qua kim loại và vũ khí của các anh hùng. Nó từng chém gãy vũ khí của Shadow Ring và Feather chỉ bằng một cái vẩy móng đơn giản, cho thấy độ cứng và sức mạnh khủng khiếp của vuốt. Một khả năng đáng chú ý khác của Nian là trí tuệ và sự tính toán. Hắn không chỉ dựa vào sức mạnh thuần túy mà còn biết khai thác tâm lý đối phương. Nian có thể biến các tù nhân thành quái vật bằng tế bào quái vật và điều khiển chúng như quân cờ để gây hỗn loạn. Khi nhận thấy Puri Puri Prisoner ngày càng thích nghi và trở nên mạnh mẽ, hắn lập tức rút lui để không bị rơi vào thế bất lợi. Hơn thế nữa, trong trận chiến với Drive Knight, Nian đã thể hiện sự sáng tạo và mạo hiểm khi luồn vào bên trong cơ thể cơ khí của đối thủ để phá hoại từ bên trong. Tuy nhiên, hành động này lại phản tác dụng khi Drive Knight nhanh trí thiêu cháy hắn từ bên trong, khiến hắn bị bỏng nặng và suy yếu nghiêm trọng. Đã đến lúc chúng ta cùng bước tới vùng đất của những con quái vật mạnh nhất đã từng xuất hiện trong One Punch Man. Đây sẽ là nơi hội tụ của những mối đe dọa không chỉ mang sức hủy diệt một thành phố hay một quốc gia, mà thậm chí có thể đến mức hủy diệt một hành tinh hay thậm chí là cả vũ trụ. Hãy cùng bắt đầu với mức rank S trước nhé. Cruel Dragon là một con rồng cổ đại vô cùng đáng sợ, từng gieo rắc nỗi kinh hoàng và tàn phá nền văn minh nhân loại trong quá khứ. Sau khi một nhóm chiến binh cổ đại hợp sức làm suy yếu, nó đã bị phong ấn trong 9 viên đá thần bí và ngủ yên suốt nhiều thế kỷ. Tuy nhiên, sức mạnh và hình dạng của nó vẫn là nỗi ám ảnh với bất kỳ ai từng nhắc đến. Lịch sử của Cruel Dragon gắn liền với một chuỗi bi kịch. Khi nó còn tự do, nó đã gây ra thảm họa khủng khiếp, cướp đi vô số sinh mạng và đẩy cả nền văn minh vào bờ vực diệt vong. Dù không có mức độ thảm họa chính thức, Cruel Dragon được coi là một trong những sinh vật nguy hiểm nhất từng tồn tại. Nó có khả năng thiêu rụi những vùng đất rộng lớn chỉ bằng hơi thở lửa trong vài ngày. Kích thước khổng lồ và sức mạnh thể chất đáng nể của nó đủ để đè bẹp bất kỳ đội quân nào. Mặc dù trong quá khứ các chiến binh cổ đại đã liều mình phong ấn nó bằng cách chia linh hồn nó thành 9 mảnh. Cruel Dragon sở hữu 3 cặp cánh có thể giúp nó bay lượn dễ dàng trên bầu trời, tỏa ra sự khiếp sợ và thống trị từ trên cao. Ngoài ra, khả năng phun lửa hủy diệt là vũ khí chính khiến nó trở thành biểu tượng của sự diệt vong.
Homeless Emperor là thành viên điều hành của hiệp hội quái vật trong One Punch Man. Trang phục của hắn chỉ là một bộ đồ thể thao tối màu đã cũ, găng tay không ngón, chiếc áo choàng rách vắt qua cổ, đi cùng với một đôi giày thể thao bình thường và điểm nhấn là một chiếc vương miện nhỏ, như một biểu tượng mỉa mai cho sự tự tôn kỳ lạ của hắn, một vị hoàng đế của những kẻ vô gia cư. Sức mạnh và kỹ năng của Homeless Emperor hoàn toàn đến từ God, một thực thể bí ẩn đã ban cho hắn quyền năng điều khiển các quả cầu năng lượng ánh sáng. Những quả cầu này có thể được triệu hồi với số lượng lớn, bay lơ lửng xung quanh hắn và được phóng ra như những đạn pháo hủy diệt, gây ra những vụ nổ khủng khiếp. Homeless Emperor không sở hữu khả năng chiến đấu cận chiến hay thể chất đặc biệt vượt trội. Hắn là một con người bình thường nếu không có sức mạnh từ God. Tuy nhiên, chỉ cần đứng từ xa và tung ra những quả cầu năng lượng liên tục, hắn có thể dồn ép và tiêu diệt những đối thủ mạnh mẽ. Tuyệt chiêu của hắn là bắn hàng loạt quả cầu năng lượng từ trên không trung, tạo thành cơn mưa lửa giáng xuống mục tiêu, khiến đối phương gần như không có cơ hội chống trả nếu không sở hữu năng lực tái sinh hoặc sức mạnh phòng thủ phi thường. Phong cách chiến đấu của Homeless Emperor dựa hoàn toàn vào chiến thuật đánh từ xa và dồn ép liên tục. Hắn giữ khoảng cách an toàn, không để đối phương lại gần, dùng ưu thế áp đảo về hỏa lực để nghiền nát đối phương. Hắn cũng thường tỏ ra rất tự tin và kiêu ngạo, thích mỉa mai đối thủ khi cảm thấy mình đang trên cơ. Nhưng phía sau sự ngạo mạn đó là nỗi sợ hãi tiềm ẩn. Nếu bị lộ rằng bản thân chỉ là một con người yếu đuối, hắn sẽ bị các đồng minh quái vật coi thường và có thể trở thành nạn nhân ngay lập tức. Homeless Emperor đã có màn đối đầu trực tiếp với Zombie Man. Hắn dồn Zombie Man vào chân tường bằng hàng loạt vụ nổ, khiến khả năng tái sinh của Zombie Man không thể theo kịp. Sau đó, hắn tham chiến cùng Black Sperm và Führer Ugly, bắn một quả cầu năng lượng khổng lồ nhằm tiêu diệt Child Emperor. Tuy nhiên, hắn không hề lường trước được rằng chính kẻ đã ban sức mạnh cho mình sẽ lấy đi tất cả. Cuối cùng, Homeless Emperor bị God, người đã cho hắn quyền lực, giết chết một cách bí ẩn và chóng vánh khi hắn tỏ ra do dự và yếu đuối. Cái chết của Homeless Emperor là minh chứng rõ ràng nhất cho sự mong manh của sức mạnh vay mượn và sự tàn nhẫn của God. Dù là một trong những giám đốc cấp cao đáng gờm nhất của hiệp hội quái vật, hắn lại bị chính ân nhân của mình thủ tiêu chỉ bằng một ý niệm. Orochi, hay còn được biết đến với danh xưng vua quái vật, là thủ lĩnh tối cao của hiệp hội quái vật. Hắn là một trong những phản diện chính của Human Monster Saga và là đối thủ đáng gờm bậc nhất trong One Punch Man. Dù Orochi được giới thiệu là thủ lĩnh của hiệp hội quái vật, nhưng thực chất là công cụ và thành tựu của Psychos, người đã tạo ra và tẩy não hắn. Dưới sự chỉ đạo của Psychos, dưới vỏ bọc Gyoro, Orochi thống trị và kiểm soát các quái vật khác một cách tuyệt đối. Tuy nhiên, hắn vẫn giữ lại sự tự chủ, che giấu tham vọng và sức mạnh thực sự với Psychos nhằm chờ đợi thời khắc tìm ra một vật hiến tế xứng đáng để tự thăng hoa thành thần thánh. Orochi sở hữu sức mạnh khủng khiếp, vượt xa chuẩn mực của cấp độ rồng thông thường. Lực cánh tay và sừng của hắn đủ để nghiền nát các chiến binh quái vật cấp cao chỉ với một cú tấn công. Orochi cũng sở hữu khả năng biến đổi cơ thể thành hàng trăm con rồng nhỏ, có sức công phá cực lớn. Hắn có thể bắn ra tia lửa và năng lượng hủy diệt từ miệng, điều khiển những xúc tu vào cơ thể như dòng chất lỏng khổng lồ. Hắn có khả năng cảm nhận áp lực và sức mạnh từ đối thủ, minh chứng qua việc nhận ra Saitama chính là người đã hạ gục Goketsu và Elder Centipede chỉ bằng trực giác. Không chỉ dừng lại ở đó, Orochi sở hữu một quá trình tiến hóa không ngừng nhờ khả năng hấp thụ và tiêu hóa các sinh vật bí ẩn khác. Việc hấp thụ không chỉ giúp hắn phục hồi và tái sinh từ bờ vực cái chết, bắt đầu từ trái tim, mà còn khiến hắn gia tăng sức mạnh và kích thước theo từng lần nuốt chửng đối phương. Đặc biệt, hắn có thể tạo ra tế bào quái vật từ cơ thể mình, là nguồn gốc cho sự sản sinh hàng loạt sinh vật bí ẩn mà hiệp hội quái vật sử dụng. Không dừng lại ở việc hấp thụ sinh vật, hắn còn có thể cắm đuôi xuống lòng đất để rút năng lượng trực tiếp từ lõi trái đất, tạo ra động đất và núi lửa phun trào toàn cầu trước khi nén năng lượng đó thành một chiêu tấn công hủy diệt mang tên Gaia Cannon. Orochi không chỉ mạnh mẽ về thể chất và siêu năng mà còn là một chiến binh thiên tài. Hắn có khả năng quan sát và sao chép kỹ thuật của đối phương ngay lập tức. Trong cuộc chiến với Garo, chỉ một lần chứng kiến đòn Water Stream Rock Smashing Fist, hắn đã sử dụng lại nó ở đẳng cấp tương đương, kết hợp nhuần nhuyễn với sừng và các tua rồng của mình. Ngoài ra, hắn cũng đã học được các kỹ năng từ Goketsu sau khi đánh bại đối thủ này. Ở đỉnh cao, sau khi hấp thụ Psychos và hợp nhất với cô ta, Orochi cùng Psychos trở thành một thể sống có sức mạnh vượt xa mọi thứ trước đó, thậm chí nhận thêm quyền năng từ thần. Họ đủ mạnh để ép Tatsumaki, nữ anh hùng mạnh nhất, phải chiến đấu nghiêm túc, và thậm chí một đòn tấn công của họ cũng có thể tạo ra sóng thần trên phạm vi gần nửa bán cầu. Không hổ danh là kẻ được cả hiệp hội quái vật tôn sùng như thần thánh, và Psychos gọi hắn là thực thể tối thượng. Dù vậy, đến cuối cùng, Orochi vẫn bị Saitama đánh bại trong một cú đấm, để lại hình ảnh của một vua quái vật ngạo nghễ bị nghiền nát thành cát bụi trước sức mạnh tuyệt đối. Führer Ugly là một sinh vật bí ẩn thuộc ban điều hành của hiệp hội quái vật trong One Punch Man.
Führer Ugly vốn là một con người bình thường nhưng bị xã hội ruồng rẫy và chế giễu vì vẻ ngoài xấu xí. Lòng hận thù và sự tự ti đã tích tụ, nuốt chửng trái tim hắn, biến hắn thành một con quái vật cấp rồng. Hắn căm ghét nhất là những người đẹp trai, điển hình là Sweet Mask, người mà hắn thẳng thắn tuyên bố là kẻ mà hắn ghét nhất trong tất cả các anh hùng. Tâm lý của Führer Ugly đầy ghen tị, nhỏ nhen và tàn ác. Mặc dù làm việc cùng các giám đốc điều hành khác của Hiệp hội Quái vật, hắn không hề có sự trung thành hay đồng đội thực sự. Tất cả chỉ là một trò chơi, nơi hắn muốn đứng đầu và tự nhận mình là vua quái vật. Trong arc Hiệp hội Quái vật, Führer Ugly xuất hiện khi các anh hùng tấn công trụ sở của Hiệp hội Quái vật. Hắn lén tiếp cận Sweet Mask từ phía sau khi anh ta đang soi gương và bất ngờ tung cú đá làm Sweet Mask ngã ngửa. Hắn tiếp tục hành hạ Sweet Mask cho đến khi Tatsumaki can thiệp và đưa anh ta ra xa bằng sức mạnh tâm linh. Sau khi Orochi và Psychos thất bại, Führer Ugly cùng các thành viên điều hành khác từ dưới lòng đất trồi lên. Hắn cùng Black Sperm bắt giữ Sweet Mask và tung cú đấm Face Caving Punch, nghiền nát khuôn mặt của anh ta trước khi tàn nhẫn xé đôi phần thân dưới và ném anh ta qua một bên. Führer Ugly sau đó đề xuất cuộc thi giữa các quái vật. Kẻ giết được nhiều anh hùng cấp S nhất sẽ trở thành người lãnh đạo. Trong đoạn cuối trận chiến, Führer Ugly gặp phải Garo. Tại thời điểm đó, Garo đã đạt đến trạng thái cao cấp và trở nên mạnh mẽ khủng khiếp. Dù Führer Ugly cực kỳ cứng cáp và hung hãn, hắn cũng không thể chống lại những đòn đánh tàn bạo, dứt khoát và vượt xa cấp độ con người của Garo. Kết quả, Führer Ugly bị Garo giết chết, kết thúc cuộc đời của một con quái vật hình thành từ sự tự ti và lòng hận thù sâu sắc. Về khả năng thể chất, Führer Ugly có sức mạnh khổng lồ. Hắn từng nghiền nát hộp sọ của Sweet Mask chỉ với một cú đấm, xé xác anh ta một cách dễ dàng và cũng có thể phá vỡ bộ đồ chiến đấu siêu bền khi xé cánh tay của Soshi. Ở trạng thái cơ thể axit, sức mạnh của hắn thậm chí còn lớn hơn, cho phép xé Gums từ bên trong, điều mà ngay cả Pig God cũng không thể làm được. Không chỉ mạnh mẽ, Führer Ugly còn sở hữu tốc độ và phản xạ cực nhanh, bất chấp thân hình đồ sộ. Khi Bang lao vào giải cứu Tank Top Master, hắn đã lập tức chặn được Bang ngay giữa không trung. Khả năng chống chịu của Führer Ugly cũng thuộc hàng đáng nể khi hắn vẫn còn sống sót dưới sức nặng của đống đổ nát từ tổng hành dinh Hiệp hội Quái vật và còn thoát ra khỏi dạ dày chứa đầy dịch tiêu hóa cực mạnh của Gums với cơ thể tuy bị biến dạng nhưng không bị hủy diệt hoàn toàn. Một trong những điểm nổi bật khác là khả năng phát triển nhanh chóng nhờ sự nhục nhã và tức giận. Sự tự ti và thù hận trong hắn càng mạnh thì sức mạnh thể chất và độ nguy hiểm càng tăng. Cảm xúc tiêu cực còn giúp gia tăng sức mạnh dịch tiêu hóa bao phủ cơ thể hắn, khiến hắn trở thành một cơn ác mộng di động. Führer Ugly còn có thể biến đổi cơ thể, phóng to kích thước để tăng cường sức mạnh. Về phong cách chiến đấu, Führer Ugly gọi nó là bạo lực cực độ. Hắn không dùng các kỹ thuật võ thuật tinh vi mà tập trung vào sức mạnh thô bạo. Những cú đấm tàn khốc kết hợp với lời lăng mạ để vừa gây tổn thương về thể chất, vừa làm suy sụp tinh thần đối thủ. Nhờ khả năng quan sát và đọc được nỗi sợ của đối phương, hắn luôn tung ra những đòn tấn công và điểm yếu tâm lý và thể chất của họ. Sau khi có được cơ thể axit, hắn càng bổ sung vào phong cách chiến đấu hung bạo bằng việc hòa tan đối thủ chỉ trong vài cú đấm. Tóm lại, Führer Ugly là hiện thân của sự tàn bạo và thù hận được đẩy đến cực độ. Hắn không chỉ mạnh mẽ, nhanh nhẹn và bền bỉ mà còn sở hữu khả năng hồi phục phi thường. Sự tiến hóa tức thời dựa trên cảm xúc tiêu cực và phong cách chiến đấu lấy bạo lực làm cốt lõi khiến hắn trở thành một trong những quái vật nguy hiểm và đáng sợ nhất từng xuất hiện. Phoenix Man từng là thành viên cấp trung của Hiệp hội Quái vật. Hắn còn có 3 chế độ đặc biệt: Fire Falcon với hình dáng chim ưng bốc lửa, Prominence Hawk với cơ bắp cuồn cuộn và toàn thân bao phủ bởi ngọn lửa, và Penguin Mode, hình dáng của một chú chim cánh cụt khổng lồ mặc tuxedo. Ban đầu chỉ là một thành viên cấp quỷ, hắn bị Child Emperor đánh bại dễ dàng. Tuy nhiên nhờ khả năng hồi sinh, hắn quay trở lại mạnh mẽ hơn, đạt cấp rồng và trở thành đối thủ cực kỳ nguy hiểm, buộc Child Emperor phải sử dụng Brave Giant. Trong trận chiến, hắn liên tục chuyển đổi hình dạng từ Fire Falcon đến Prominence Hawk, gây ra sức ép lớn cho Child Emperor. Hắn suýt thuyết phục được Child Emperor nhờ giọng điệu khôn ngoan, điềm tĩnh và thậm chí thể hiện sự đồng cảm với trẻ em, một dấu tích từ quá khứ khi hắn từng làm linh vật trong chương trình thiếu nhi. Khả năng thể chất của Phoenix Man sau mỗi lần hồi sinh đều tăng trưởng khủng khiếp. Ở cấp độ rồng, hắn sở hữu sức mạnh siêu cường, khả năng chịu đòn cao, tốc độ vượt trội và khả năng bay linh hoạt. Khi chuyển sang Prominence Hawk, toàn bộ cơ thể hắn trở thành ngọn lửa sống, khiến đối thủ không thể tiếp cận trực diện. Trong chế độ Penguin, mặc dù hình dạng trông ngộ nghĩnh, nhưng hắn lại có khả năng phòng thủ cực kỳ vững chắc và tạo ra đòn tấn công bất ngờ từ những cú lao người và sóng xung kích. Tuy nhiên, điểm yếu chí mạng là toàn bộ sức mạnh đều đến từ bộ giáp của hắn. Nếu bộ giáp bị hủy hoặc hắn mất đi khả năng tương tác với nó, sức mạnh của hắn lập tức sụp đổ. Khả năng siêu nhiên quan trọng nhất của Phoenix Man chính là hồi sinh. Bất kỳ lần nào hắn bị giết, miễn là cơ thể và trang phục còn đủ nguyên vẹn, hắn đều có thể tái sinh và mạnh mẽ hơn cả trước. Biểu tượng cho câu tái sinh từ đống tro tàn hay được nhắc với hình ảnh loài chim phượng hoàng. Tuy nhiên, khả năng hồi sinh này cũng có giới hạn. Sau thất bại trước Child Emperor và bị bỏ lại,
hắn không còn đủ điều kiện để hồi sinh đến trạng thái mạnh nhất và cuối cùng suy yếu thành Monster Chickman, hình dạng một chú gà con nhỏ nhắn với chiếc mỏ to và ánh mắt ngây thơ. Trong suốt hành trình, Phoenix Man từng chiến đấu với nhiều đối thủ. Đầu tiên là Child Emperor, người đã 2 lần khiến hắn thất bại thảm hại. Trận đầu, Child Emperor nhanh chóng giết hắn nhờ sự thông minh và chiến lược hợp lý. Sau lần hồi sinh, trận chiến thứ hai trở nên khốc liệt hơn, nhưng cuối cùng Phoenix Man vẫn bại dưới sức mạnh tổng hợp của Brave Giant và sự phối hợp của Child Emperor cùng Zombie Man và Saitama. Ngoài ra, Phoenix Man từng chỉ huy và giao chiến bên cạnh các quái vật khác như Rhino Wrestler, Sludge Jellyfish và Elder Centipede. Quan trọng nhất là một thủ lĩnh đã từng chỉ huy nhiều con quái. Phoenix Man thể hiện rõ sự thông minh và mưu lược của mình. Hắn có thể liên tục đưa ra các chiến thuật chiến đấu thông minh, tận dụng tối đa lợi thế của bản thân, đặc biệt là EQ cực kỳ cao, dẫn đến áp đảo khi chiến đấu với những anh hùng có tuổi đời nhỏ như Child Emperor. Sau sự kiện phá hủy của Hiệp hội Quái vật, hắn từ bỏ tham vọng, tái hòa nhập xã hội và trở thành nhân viên bảo vệ trẻ em qua đường. Một sự kết thúc vừa đáng thương vừa hài hước cho một kẻ từng mơ trở thành vua quái vật. Gerugan Shup là một sinh vật ngoài hành tinh trong ắc quái vật ngoài hành tinh đổ bộ, được biết đến với vai trò là cánh tay phải trung thành của chúa tể Boros và là một trong những tướng lĩnh cấp cao nhất của Dark Matter Thieves. Dù không có hình thể cơ bắp hay tay chân, nó sở hữu độ bền phi thường khi có thể chịu được việc bị chôn vùi dưới cánh cửa lớn mà không hề ấn gì. Điều này chứng tỏ cấu trúc cơ thể của nó vô cùng chắc chắn và có sức chịu đựng cao. Về khả năng siêu nhiên, Gerugan Shup là bậc thầy về tâm linh. Nó sở hữu năng lực Psychokinesis cực kỳ mạnh mẽ, có thể điều khiển và ném vật chất với vận tốc cực lớn. Đặc biệt, Gerugan Shup có thể loại bỏ ma sát giữa không khí và vật thể, cho phép những tảng đá mà nó phóng đi đạt tốc độ gần bằng tốc độ ánh sáng mà không bị đốt cháy hay tiêu biến. Ngoài ra, nó cũng sử dụng thần giao cách cảm để giao tiếp với Saitama, đồng đội và cấp dưới. Điều này giúp nó điều hành cả con tàu từ xa và phản ứng nhanh với mọi tình huống. Phong cách chiến đấu của Gerugan Shup tập trung hoàn toàn vào việc tận dụng môi trường và sức mạnh tâm linh. Nó có thể sử dụng chiêu thức Telekinetic Shower of Rubble để phóng hàng loạt mảnh vụn với tốc độ khủng khiếp và kẻ địch. Trong anime, nó còn thể hiện chiêu Telekinetic Gravitational Wave, tạo ra một vùng lực hấp dẫn tăng mạnh, khiến kẻ thù bị đè nén và không thể di chuyển. Tuy nhiên, sự tự tin của Gerugan Shup đã khiến nó đánh giá thấp Saitama khi tấn công từ phía sau bằng một cơn mưa đá vụn với tốc độ kinh hoàng. Nó tin rằng không ai trong vũ trụ có thể chống lại mình, nhưng Saitama hoàn toàn không hề ấn gì và còn mỉa mai rằng sử dụng siêu năng lực để ném đá là vô cùng lãng phí, bởi ai cũng có thể làm điều đó bằng tay. Để chứng minh, Saitama chỉ cần dùng tay nhặt một viên đá nhỏ và ném thẳng vào đầu Gerugan Shup, khiến nó lập tức bị tách làm đôi và chết ngay tại chỗ. Cái chết của Gerugan Shup diễn ra nhanh chóng, khẳng định sức mạnh tuyệt đối và sự vô đối của Saitama. Dù sở hữu năng lực tâm linh hàng đầu vũ trụ và từng là niềm tự hào của Dark Matter Thieves, Gerugan Shup vẫn không thể chống lại sức mạnh của một cú ném đá đơn giản từ Saitama. Mở đầu rank SS chính là Gyoro, là một sinh vật hạng Dragon trong One Punch Man. Xuất hiện lần đầu dưới dạng cái bóng ở chap 20 và chính thức lộ diện ở chap 66. Thực chất, Gyoro chỉ là một con rối thịt được tạo ra và điều khiển hoàn toàn bởi Psychos nhằm lãnh đạo hiệp hội quái vật trong bóng tối mà không để lộ thân phận thật của cô ta. Orochi là kẻ duy nhất biết rõ về mối liên kết giữa Gyoro và Psychos. Gyoro trông giống như một con sen khổng lồ với thân hình béo tròn màu xanh lá cây trong manga và hồng trong anime. Nó có một con mắt lớn duy nhất, không có mũi hay miệng rõ ràng, với 8 cánh tay dài mọc ra từ đỉnh đầu. Phần thân dưới có 4 cánh tay chính và đôi chân ngắn với 3 ngón chân, khiến nó trông lùn mập và khá kỳ dị. Khi chiến đấu với Tatsumaki, nó để lộ hình dạng thật với làn da sẫm màu và rất nhiều con mắt mọc khắp cơ thể. Gyoro cũng cực kỳ mưu mô, thận trọng và tính toán sâu xa. Nó là bộ não thực sự đứng sau toàn bộ chiến lược, điều phối hoạt động của Hiệp hội Quái vật. Từ việc đàm phán giả tạo với Hiệp hội Anh hùng đến thao túng những tên tay sai, thử thách Garo hay dàn dựng màn diễn trước Orochi, Gyoro luôn thể hiện sự lạnh lùng và thâm độc. Nó coi những kẻ dưới trướng là quân cờ để thử nghiệm, nuôi dưỡng hoặc hy sinh vì tham vọng lớn lao, đặc biệt là kế hoạch biến Garo thành một Orochi thứ hai. Từ đầu, nó đã bí mật điều hành toàn bộ tổ chức, đưa ra những quyết định lớn về chiến lược và nhân sự. Thông qua các cuộc trao đổi với Orochi, Gyoro bộc lộ tham vọng kiểm soát sức mạnh và biến sự hủy diệt thành trật tự nắm trong tay nó. Tuy nhiên, tất cả toan tính của Gyoro sụp đổ khi đối đầu trực diện với Tatsumaki, siêu năng lực gia mạnh nhất về anh hùng. Trong trận chiến khốc liệt, nó tung ra toàn bộ sức mạnh và chiêu trò, sử dụng đống đổ nát và năng lượng tâm linh để nghiền nát đối phương. Nhưng không ngờ Tatsumaki quá áp đảo. Cuối cùng, Gyoro bị xé toạc, phơi bày ra thân xác thật của Psychos và buộc phải chấm dứt vai trò rối thống trị hiệp hội quái vật của mình. Là cố vấn trực tiếp của vua quái vật Orochi, Gyoro nhận được sự tin tưởng tuyệt đối, điều mà không nhiều quái vật khác đạt được. Thậm chí, trước khi chứng kiến Tatsumaki thể hiện toàn bộ sức mạnh, Gyoro từng tin rằng mình có thể vượt qua cô.
người vốn nằm trong danh sách 4 anh hùng duy nhất có khả năng hạ Elder Centipede. Tuy nhiên, bản thân Psychos cũng thừa nhận rằng con rối thịt Gyoro dù mạnh mẽ nhưng vẫn không thể đạt được sức mạnh thực sự của cô. Điểm đáng sợ nhất của Gyoro nằm ở sức mạnh siêu nhiên. Gyoro từng dễ dàng chặn đứng Garo, ngăn hắn di chuyển hoàn toàn bằng Psychokinesis và thả đống đổ nát lên đầu Hunter. Nó cũng có thể cảm nhận được sự di chuyển bên trong căn cứ nhờ năng lực dò tìm tâm linh nhạy bén, thậm chí phân biệt rõ máy móc với sinh vật sống. Tuy nhiên, điểm yếu của Gyoro là không thể xử lý nhiều việc cùng lúc. Gyoro còn có thể bay lơ lửng, điều khiển trọng lực để kiểm soát môi trường xung quanh. Khi đạt đến trạng thái toàn lực, nó có khả năng tăng trọng lực lên tới 300 lần, tạo thành một vùng không gian bị nghiền nát, khiến bất kỳ kẻ nào rơi vào cũng khó lòng sống sót. Một chiêu thức khác cực kỳ nguy hiểm là tạo ra khối lập phương vô hình để giam cầm mục tiêu bên trong, rồi từ từ thu nhỏ và nghiền nát họ. Gyoro từng dùng cách này để trừng phạt những kẻ bất tuân trong nội bộ. Ngoài ra, nó có thể bắn ra các luồng năng lượng tâm linh từ những còi mắt phụ. Phong cách chiến đấu của Gyoro mang đậm dấu ấn của một chiến binh tâm linh lão luyện. Thay vì lao vào cận chiến, nó sử dụng telekinesis để điều khiển trọng lực, tấn công tầm xa và thay đổi môi trường chiến trường theo ý mình. Các đòn thế như sóng trọng lực siêu mạnh là minh chứng cho phong cách chiến đấu dựa vào sức ép không gian và trọng lực khủng khiếp. Mỗi chiêu thức của Gyoro không chỉ thể hiện sự tàn bạo mà còn rất có tính toán, nhằm áp đảo đối thủ cả về thể chất lẫn tinh thần. Ngoài khả năng chiến đấu, Gyoro cũng sở hữu kiến thức sâu rộng về quá trình quái vật hóa. Nó đã thử nghiệm lên hàng loạt quái vật, tìm cách đẩy chúng vượt qua giới hạn tự nhiên và thậm chí đã thành công trong việc biến Orochi thành sinh vật tối thượng. Và hơn hết, điều khiến cho Gyoro xứng đáng được nằm ở rank này đó là vì nó là một trong những số ít quái vật đã ăn cú đấm nghiêm túc của anh hói mà vẫn toàn mạng, dù không toàn thây cho đến bây giờ. Overgrown Rover là một trong những quái vật cấp rồng thuộc Hiệp hội Quái vật. Hình dạng bắt đầu của nó là một con chó khổng lồ với bộ lông đen xù xì, thân hình vạm vỡ và 6 con mắt đỏ rực luôn phát sáng. Thay vì tai và mũi, Rover có phần đầu tròn, hàm răng sắc nhọn cùng 4 ngón vuốt trên mỗi bàn chân. Lớp lông bên ngoài dày và thô, nhưng phần cơ thể bên trong để lộ ra những phần cơ bắp cuồn cuộn. Dù ngoại hình rất dữ tợn và uy hiếp, về bản chất, Rover lại sở hữu tính cách đặc biệt giống một chú chó trung thành và dễ dạy bảo. Trong trận chiến tại căn cứ của Hiệp hội Quái vật, Rover xuất hiện với vai trò người canh cổng, tấn công bất kỳ kẻ xâm nhập nào bằng những quả cầu năng lượng khổng lồ phóng ra từ miệng. Khi chạm trán với Garo, Rover đã khiến hắn rơi vào thế bị động, buộc phải lẩn tránh và đối phó rất vất vả. Thế nhưng, Rover cũng không hoàn toàn vô lý hay liều lĩnh. Nếu đối phương tạm rút lui, nó có xu hướng không đuổi cùng diệt tận mà quay trở về vị trí canh gác của mình. Hành vi điển hình của một con chó giữ nhà. Một khoảnh khắc rất đáng nhớ là khi Rover chạm mặt Saitama, chỉ với một cú đấm nhẹ để dạy dỗ kèm câu lệnh ngồi. Còn quái vật cấp rồng từng khiến Garo chật vật đã lập tức trở nên ngoan ngoãn đến mức ngồi yên nghe lời. Sau lần đó, Rover bắt đầu thể hiện rõ bản chất dễ thuần hóa, thậm chí sau này còn nghe lệnh từ cả bang và bom. Dù vậy, bản năng của nó vẫn không thay đổi. Khi bị thương hay tức giận, Rover sẵn sàng phản ứng mạnh, thậm chí có thể vô tình tấn công đồng minh. Kết thúc arc Hiệp hội Quái vật, sau khi căn cứ sụp đổ, cơ thể khổng lồ của Rover không còn nữa. Nó thu nhỏ lại thành hình dạng của một chú chó nhỏ lông đen dễ thương, giữ nguyên 6 con mắt nhưng trở nên hiền lành, thậm chí còn hơi ngơ ngác. Kể từ đó, Rover trở thành một trong những thú cưng chính thức của Saitama bên cạnh Black Sperm. Trong arc Neo Heroes, Rover thường xuyên xuất hiện cùng nhóm người nhà Saitama, thích được vuốt ve, liếm tay và vòng tay vào người chủ như một chú cún con chính hiệu. Khi ở hình dạng lớn, Rover là cơn ác mộng với sức bền gần như vô hạn, đòn tấn công tầm xa khủng khiếp và gần như miễn nhiễm với các chiêu thức cận chiến. Trong trận chiến với Garo, Rover dễ dàng áp đảo và gần như không hề nao núng trước những đòn tấn công dữ dội từ thợ săn anh hùng. Sức mạnh của nó được minh chứng không chỉ qua khả năng trụ vững trước Garo mà còn bởi sự kinh ngạc của các thủ lĩnh như Gyoro và Orochi khi chứng kiến Rover thất bại. Điều cho thấy việc đánh bại một quái vật như Rover là vô cùng khó khăn và đáng nể. Ngay cả hành động rút lui của Rover trước sự xuất hiện của Saitama cũng thể hiện một bản năng thông minh, nhận biết được cấp độ sức mạnh chênh lệch quá lớn mà không cố chấp lao vào chỗ chết. Một trong những năng lực nổi bật nhất của Rover là khả năng phóng ra những luồng năng lượng hủy diệt từ miệng. Những quả cầu năng lượng mà nó bắn ra có sức công phá kinh hoàng, đủ để thiêu rụi đá, san phẳng các công trình và làm rung chuyển trụ sở Hiệp hội Quái vật. Chỉ một phát bắn cũng có thể khiến Garo bị thương nặng hoặc giết chết 2 sinh vật cấp độ quỷ. Các đòn tấn công của Rover mạnh đến mức tạo ra sóng xung kích lan rộng, thậm chí khiến Saitama lúc đầu còn tưởng đang xảy ra động đất. Thêm vào đó, Rover còn có khả năng điều chỉnh quỹ đạo của các quả cầu này, khiến chúng trở thành những đòn tấn công truy đuổi cực kỳ nguy hiểm mà khó ai có thể né được lâu. Rover là một con quái vật với sức mạnh khủng khiếp, nó dễ dàng đập Garo vào tường và mặt đất, làm gãy cái chiếc sừng gần như không thể phá vỡ của quái vật Unihorn.
Rover cũng chịu được đòn tấn công liên hoàn từ hai cao thủ võ thuật cấp S là Bang và Bomb với chiêu Cross Fang Dragon Slayer Fist, một kỹ thuật được đánh giá là còn mạnh hơn cả chiêu dùng để chống lại Elder Centipede. Dù đã bị Saitama làm suy yếu trước đó, Rover vẫn gần như không hề hấn gì sau cú đòn hợp kích từ hai võ sư lão luyện, cho thấy độ bền của nó gần như không thể hạ gục. Bên cạnh sức mạnh và sức bền, Rover còn sở hữu tốc độ vượt trội. Nó có thể dễ dàng theo kịp Garo trong trạng thái nửa quái vật, bất ngờ áp sát và tóm lấy Bang và Bomb mà không kịp cho họ phản ứng. Khi ở hình dạng thu nhỏ, Rover vẫn đủ nhanh để đuổi theo chiếc xe của Blizzard Group đang chạy với tốc độ 100 km/h, một minh chứng cho khả năng di chuyển ấn tượng dù hình dáng đã thay đổi. Khứu giác và thính giác của Rover cũng rất phát triển, giống như một chú chó thực thụ. Rover dễ dàng phát hiện ra vị trí ẩn náu của Bang, Bomb và Fubuki dù họ đã cố gắng che giấu sự hiện diện của mình. Điều này biến Rover không chỉ thành một cỗ máy chiến đấu mà còn là một người canh gác hoàn hảo, đúng vai trò mà nó được giao trong căn cứ hiệp hội quái vật. Evil Natural Water là một quái vật cấp rồng và còn vượt hơn thế nữa. Ban đầu, nó là sản phẩm ngoài ý muốn từ thí nghiệm của Gero và bị giam giữ do tính chất nguy hiểm không thể kiểm soát. Về ngoại hình, Evil Natural Water chỉ đơn giản là một khối nước khổng lồ với đôi mắt lơ lửng bên trong. Nó có thể tùy ý biến đổi hình dạng, từ dạng lỏng đến dạng dầu nhớt sau khi hấp thụ dầu của Sludge Jellyfish. Sau khi hòa mình vào đại dương, nó phát triển đến mức khổng lồ, vượt qua cả những tòa nhà chọc trời với đôi mắt to lớn đến mức áp đảo mọi thứ xung quanh. Evil Natural Water là hiện thân của sự vô tri và nguy hiểm, chỉ phản ứng lại với bất kỳ ý định thù địch nào mà nó cảm nhận được. Dù không có trí thông minh rõ rệt, nó thể hiện được một mức độ tư duy bản năng khi biết hấp thụ dầu để chống lại đòn đóng băng của Child Emperor. Nó tấn công không ngừng nghỉ, không biết sợ hãi hay lùi bước, như một cỗ máy hủy diệt chỉ biết phản công mọi mối đe dọa. Điều này khiến ngay cả Psychos cũng phải nhốt nó trong hầm sâu để kiểm soát. Evil Natural Water lần đầu xuất hiện khi các đệ tử của Atomic Samurai và đội của Narinki lỡ tay mở hầm chứa của hiệp hội quái vật. Ngay lập tức, nó tràn ra và tiêu diệt quái vật lẫn con người không chút phân biệt. Child Emperor đã cố gắng dùng robot đóng băng để khống chế nó, nhưng nhờ sự kết hợp với Sludge Jellyfish, Evil Natural Water nhanh chóng vô hiệu hóa mọi đòn tấn công đóng băng. Nó tiếp tục tham chiến và suýt giết chết Ian nếu không có Super Alloy Darkshine can thiệp. Khi trận chiến lên đến cao trào, nó cùng với các thành viên cấp cao khác như Black Sperm và Homeless Emperor đối đầu với King. Sau đó Garo xuất hiện và hủy diệt nó chỉ bằng một đòn, khiến Evil Natural Water phải hòa mình vào biển và tái sinh thành Evil Ocean Water. Lúc này nó khổng lồ đến mức có thể lật úp cả tàu sân bay và được Sage Centipede tôn vinh là hóa thân của mẹ biển. Cùng với Sage Centipede, nó lao vào cuộc chiến với Garo, nhưng cuối cùng bị Saitama tiêu diệt chỉ bằng một cú đấm chia đôi đại dương. Tưởng chừng đã bị xóa sổ, Evil Natural Water vẫn lặng lẽ trở lại trong dạng yếu hơn và tấn công anh hùng E. Tuy nhiên, Piggot sau đó đã kịp thời xuất hiện và nuốt chửng nó, tiêu diệt hoàn toàn sinh vật nguy hiểm này, kết thúc hành trình của một con quái vật có hình dạng đơn giản nhưng lại chứa đựng sức mạnh và mối đe dọa vô cùng to lớn. Điểm nổi bật của Evil Natural Water chính là cơ thể hoàn toàn làm từ nước. Nhờ đặc điểm này, nó không có cơ quan nội tạng hay điểm yếu rõ ràng, khiến cho việc tiêu diệt nó trở nên cực kỳ khó khăn. Ngay cả khi bị Saitama tung ra một cú đấm kinh hoàng khiến cơ thể nó tan chảy thành từng giọt nước, nó vẫn có khả năng tái hợp hình dạng. Không chỉ có khả năng tồn tại ở dạng chất lỏng, Evil Natural Water còn sở hữu năng lực biến đổi hình dạng vô cùng linh hoạt. Nó có thể từ một khối nước đơn giản biến thành những chiếc răng nanh sắc nhọn, hàm khổng lồ hoặc thậm chí là một lưỡi kiếm khổng lồ. Khả năng thích nghi hình thái này giúp nó dễ dàng áp đảo nhiều đối thủ. Một trong những vũ khí nguy hiểm nhất của Evil Natural Water là các luồng tia nước tốc độ cao mà nó bắn ra từ cơ thể. Những tia nước này nhanh hơn cả đạn và có sức xuyên phá khủng khiếp, dễ dàng phá hủy vũ khí và xuyên thủng giáp của đối phương. Evil Natural Water còn sở hữu khả năng hấp thụ mọi chất lỏng xung quanh, từ nước biển cho đến dầu và thậm chí là hơi ẩm trong không khí. Khả năng này giúp nó tăng cường kích thước, sức mạnh và thậm chí thay đổi thành phần cơ thể để thích nghi với hoàn cảnh. Ngoài sức mạnh thuần túy, Evil Natural Water cũng cho thấy bản năng và phản xạ siêu phàm. Nó có thể phát hiện ra sự thù địch từ đối phương trong tích tắc và lập tức phản đòn trong chưa đầy 0,1 giây. Hơn thế nữa, mặc dù trông như một sinh vật vô tri, nó vẫn thể hiện sự thông minh bản năng trong chiến đấu khi liên tục tìm cách thay đổi chiến thuật và thích nghi, khiến nó trở thành một đối thủ cực kỳ khó lường. Tất cả những yếu tố này đã biến Evil Natural Water trở thành một quái vật sở hữu sức mạnh tự nhiên vô cùng đáng sợ và gần như không thể cản phá trong môi trường phù hợp. Sage Centipede là một sinh vật bí ẩn khổng lồ hình dạng giống rết, sở hữu kích thước vượt xa cả Elder Centipede, vốn đã từng được xem là một con quái vật khổng lồ. Ngoại hình của Sage Centipede còn quái dị hơn, với lớp giáp cứng cáp sắc nhọn nhô ra khắp cơ thể như những mũi giáo. Hàm răng của nó khổng lồ, râu dài và dày hơn, tỏa ra uy thế đáng sợ. Cơ thể của nó có tổng cộng 6.666 chi,
trông như những cánh tay người xoắn lại, được bao bọc bởi móng vuốt và lớp giáp dày. Đặc biệt, nó sở hữu 3 khuôn mặt. Khuôn mặt rết bình thường với đôi mắt lớn, một khuôn mặt giống rồng nằm ở giữa với 4 mắt, 2 mắt chính và 2 mắt nhỏ phía sau, và cuối cùng là khuôn mặt hình đầu lâu người, không có hàm dưới, với 5 mắt nằm trên trán, tạo nên một vẻ ngoài vừa huyền bí vừa rùng rợn. Về tính cách, Sage Centipede tự nhận mình là hiện thân của cha đất. Nó luôn thể hiện sự tự tôn cực đoan, coi loài người là những kẻ yếu, hỗn láo và hèn mọn. Bản chất của nó rất hung hăng và ngạo mạn, sẵn sàng hủy diệt và trừng phạt tất cả những gì dám chống lại ý chỉ thần thánh. Trong câu chuyện, Sage Centipede lần đầu xuất hiện ở sâu dưới lòng đất trong một ngôi đền bí ẩn. Khi Garo hạ gục Platinum Sperm, Sage Centipede bất ngờ trồi lên từ hố sâu do Tatsumaki tạo ra khi tấn công Orochi. Tại đó, nó lớn tiếng tự xưng là hiện thân của cha đất. Sau đó nó nhận ra sự xuất hiện của Evil Ocean Water, hiện thân của mẹ đại dương, và cùng nhau chúng định gieo rắc hủy diệt. Tuy nhiên, Saitama bất ngờ xuất hiện và đấm tan Evil Ocean Water, khiến Sage Centipede sững sờ trước sức mạnh kinh khủng ấy. Nó tiếp tục đuổi theo trực thăng cứu hộ nhưng bị Metalbat và Garo ngăn cản. Dù Metalbat liên tục tấn công vào khuôn mặt hình người của nó, Sage Centipede vẫn trụ vững và ném anh đi như món đồ chơi. Nó liên tục tìm cách bắt trực thăng cứu hộ làm con tin và cuối cùng dùng dâu phá hủy cánh quạt, tóm gọn cả nhóm anh hùng và Thario. Garo và Metalbat quyết định phối hợp để chống lại Sage Centipede, liên tục tung ra những đòn đánh mạnh nhất. Nhưng vỏ giáp của con quái vật quá bền chắc và khả năng tái sinh của nó gần như vô hạn. Sage Centipede tỏ ra coi thường Metalbat và chỉ tập trung đối đầu với Garo. Nhưng sự phối hợp của hai anh hùng bắt đầu tạo ra những vết nứt trên lớp giáp kiên cố của nó. Garo sau đó xuyên thủng thân thể Sage Centipede từ trước ra sau, cắt đứt lõi tái sinh của nó, bộ phận giúp nó phục hồi bất tử. Garo với tốc độ và sức mạnh tăng vọt đã chạy dọc theo lưng con quái vật khổng lồ, dùng lõi làm bàn đạp và đập nát nó. Không còn lõi tái sinh, Sage Centipede bị kết liễu hoàn toàn. Sage Centipede mang sức mạnh và khả năng áp đảo hoàn toàn so với Elder Centipede. Không chỉ sở hữu kích thước vượt trội, Sage Centipede còn có thể đồng thời đối đầu với Garo trong trạng thái quái vật và Metalbat đang bộc phát toàn bộ sức mạnh. Sức mạnh thể chất của Sage Centipede thực sự đáng kinh ngạc. Nó đủ sức đẩy xuyên qua toàn bộ tàn tích trụ sở hiệp hội quái vật mà Tatsumaki đã biến thành một ngọn giáo khổng lồ, sau đó dễ dàng cắn nát cấu trúc khổng lồ này chỉ bằng bộ hàm của mình. Mỗi chuyển động của nó mang theo một khối lượng khổng lồ và lực tác động có thể làm biến dạng địa hình, tạo ra địa chấn và phá hủy mọi thứ trong phạm vi ảnh hưởng. Sage Centipede sở hữu lớp giáp ngoài vô cùng cứng cáp, ngay cả khi đối mặt với những đòn tấn công dữ dội từ Garo hay quái vật Metalbat. Nó vẫn trụ vững trong một thời gian dài. Khuôn mặt hình người của nó dù chịu nhiều đòn tấn công mạnh mẽ vẫn chỉ nứt vỡ dần theo thời gian, chứng tỏ khả năng chịu đựng phi thường. Phải đến khi những đòn đánh của đối phương đạt đến đỉnh cao, lớp giáp mới bắt đầu có dấu hiệu bị phá vỡ. Mặc dù có thân hình khổng lồ, Sage Centipede lại sở hữu tốc độ di chuyển và xoay tròn cực kỳ ấn tượng. Nó có thể biến toàn bộ cơ thể thành một mũi khoan khổng lồ, xoay với tốc độ cao và lao thẳng vào mục tiêu với sức phá hủy khủng khiếp. Thậm chí nó còn có thể di chuyển nhanh qua những khoảng cách lớn và kịp thời bắt lấy lõi tái sinh mà Garo ném lên không trung chỉ trong chớp mắt. Garo từng nhận xét rằng Sage Centipede dường như có thể tái sinh vô hạn, trừ khi toàn bộ cơ thể của nó bị phá hủy hoàn toàn từ đầu đến cuối cùng một lúc. Tuy nhiên, điểm yếu duy nhất của nó nằm ở lõi tái sinh được giấu trong cơ thể. Chỉ khi lõi tái sinh này bị phá hủy, khả năng hồi phục của Sage Centipede mới bị vô hiệu hóa hoàn toàn. Psychos, kẻ đứng sau thực sự của hiệp hội quái vật, là một phụ nữ trẻ với vóc dáng gợi cảm, đôi mắt xanh lục bào, sắc sảo và mái tóc dài gợn sóng màu xanh nước biển. Khi xuất hiện với tư cách là Gyoro, con rối thịt mà cô điều khiển từ xa, Psychos biến thành một sinh vật quái dị, béo phì, có một con mắt khổng lồ, 8 cánh tay thò ra từ đầu và đôi chân ngắn kỳ dị. Sau này khi hợp nhất với Orochi, hình dạng của Psychos trở nên kinh khủng hơn nữa. Nửa trên của cô vẫn mang hình người nhưng phát sáng như được thần thánh hóa, trong khi nửa dưới lại là cơ thể quái vật của Orochi với vô số xúc tu, gai nhọn và những khối cơ bắp dị dạng gắn chặt vào người, tạo nên một thực thể siêu nhiên đầy kinh hoàng. Về tính cách, Psychos là một kẻ xảo quyệt, đầy toan tính và tham vọng. Cô tàn nhẫn, thất thường và có phần bạo dâm, tự cho mình là dạng sống tối thượng được thần lựa chọn. Psychos luôn khinh thường Tatsumaki và mang trong lòng mối hận với Fubuki vì những mâu thuẫn trong quá khứ. Khi còn trẻ, Psychos từng là một cô gái vụng về nhưng rất ngưỡng mộ và có tình cảm sâu sắc với Fubuki. Tuy nhiên, sau khi nhìn thấy một viễn cảnh tương lai khủng khiếp, cô phát điên và bắt đầu nuôi ý định tiêu diệt loài người, lập nên hiệp hội quái vật. Cô cũng rất tàn nhẫn với thuộc hạ của mình và không ngần ngại trừng phạt họ nếu thất bại. Psychos sở hữu sức mạnh tâm linh cực lớn, mặc dù đôi khi bị nhận xét là thiếu sự tinh tế và kiểm soát hoàn hảo như Tatsumaki và Fubuki.
Cô có thể tiêu diệt vật thể từ xa, truyền tín hiệu tâm linh và điều khiển Gyoro từ khoảng cách lên đến 1.500m dưới lòng đất. Psychos cũng có khả năng giao tiếp thần giao cách cảm, nhìn thấy trước tương lai nhờ con mắt thứ ba và điều khiển trọng lực để nghiền nát đối thủ bằng cách tăng trọng lực lên đến 300 lần. Ngoài ra, cô còn có thể bắn tia năng lượng mạnh từ mắt, tạo ra và điều khiển máy bay không người lái hình Gyoro để giám sát, cũng như kích thích quá trình biến đổi thành quái vật ở con người như đã làm với Orochi. Psychos còn là một trí tuệ thiên tài, giám sát toàn bộ chiến lược của Hiệp hội Quái vật, phân tích tương thích chiến đấu và lên kế hoạch chi tiết. Trong trận chiến, cô sử dụng những tuyệt chiêu mạnh mẽ như liên kết tâm linh, khóa chặt đối thủ bằng sức mạnh tinh thần, sóng trọng lực siêu cấp và Gravity times 300 để gia tăng sức nặng khu vực lên mức hủy diệt. Cô còn sử dụng một loại thuốc tiên giúp khuếch đại sức mạnh tâm linh trong trận chiến với Tatsumaki. Điểm đáng chú ý nhất trong sức mạnh của Psychos là khi cô hợp nhất với Orochi sau khi hắn bị Saitama tiêu diệt và tái tạo cơ thể. Sự hợp nhất này tạo ra thực thể Psycho Orochi với sức mạnh khủng khiếp đủ để đối đầu ngang cơ với Tatsumaki và tạo ra sóng thần cấp lục địa. Trong quá trình hợp nhất, cả hai đã gặp God và nhận thêm nguồn sức mạnh khủng khiếp. Đây là hình thái mạnh nhất của Psychos với hàng loạt xúc tu và đòn tấn công quy mô hủy diệt. Một trong những tuyệt chiêu mạnh nhất của Psychos sau khi hợp nhất với Orochi là tạo ra một trường trọng lực khổng lồ có thể nghiền nát mọi thứ xung quanh. Trong truyện, Psychos lần đầu tiên xuất hiện qua hình dạng Gyoro, điều phối toàn bộ kế hoạch của Hiệp hội Quái vật. Psychos xem Tatsumaki là kẻ thù lớn nhất của mình và luôn muốn chứng tỏ bản thân vượt trội hơn cô ta. Cô từng đối đầu với Tatsumaki và suýt giết được cô nếu không vì sự can thiệp của Fubuki và các anh hùng khác. Sau đó, Psychos hợp nhất với Orochi và trở thành Psycho Orochi, giao tranh ác liệt với Tatsumaki trong trận chiến lớn nhất của Arc. Mặc dù sở hữu sức mạnh vượt trội, cuối cùng Psychos vẫn bị Tatsumaki áp đảo khi nữ anh hùng giải phóng toàn bộ sức mạnh và bị bắt giữ. Một điểm đặc biệt của Psychos đó là cô từng là bạn thân của Fubuki thời trung học, nhưng sau này phản bội cô và gia nhập Hiệp hội Quái vật. Trong trận chiến cuối cùng, Fubuki đã phong ấn Psychos bằng chính năng lực tâm linh của mình, khiến cô không thể phản kháng. Sau khi bị Tatsumaki đánh bại và Fubuki phong ấn, Psychos hoàn toàn mất đi sức mạnh. Cô đang trong trạng thái yếu ớt nhất. Saitama xuất hiện và giáng một cú đấm trực diện, xé toạc cơ thể cô cùng phần còn lại của Orochi. Đây là dấu chấm hết cho Psychos, kẻ từng ôm giấc mộng thống trị thế giới bằng sức mạnh tâm linh tuyệt đối. Boros là một nhân vật phản diện mang tầm vóc sử thi trong One Punch Man. Hắn là thủ lĩnh của Dark Matter Thieves, băng nhóm người ngoài hành tinh hùng mạnh đã tiến hành cuộc xâm lăng quy mô lớn và phá hủy 99,8% ACT chỉ trong chớp mắt. Dù mang danh là chúa tể Boros, trong lòng hắn là một sự trống rỗng sâu sắc do bản thân quá mạnh mẽ, không tìm nổi đối thủ xứng tầm. Khủng hoảng hiện sinh này đã đẩy Boros lên hành trình rong ruổi giữa các vì sao suốt 20 năm chỉ để tìm kiếm một kẻ có thể đấu với mình một trận ra trò. Và định mệnh đã đưa hắn đến trái đất, nơi mà trận chiến sinh tử cuối cùng của hắn đã diễn ra. Hắn là một sinh vật cao lớn, mang hình dạng giống Cyclops, với mái tóc nhọn màu hồng nhạt và tóc mái dài che khuất khuôn mặt. Một con mắt xanh khổng lồ ở giữa trán khiến hắn trông vừa bí hiểm vừa uy nghiêm. Hắn khoác lên mình bộ giáp với gai nhọn ở vai và cẳng tay, kết hợp với quần harem trắng và khăn đỏ tươi, bên cạnh lưỡi kiếm màu tím viền bạc treo hờ. Tất cả tạo nên hình ảnh của một chiến thần kiêu hãnh. Sau khi giáp bị phá hủy, Boros bước vào hình thái giải phóng, cơ thể phồng to, lộ rõ các khối cơ bắp và gai nhọn. Làn da chuyển sang màu xanh nước biển với ánh sáng tỏa ra từ các vết rạn nứt. Với hình thái Meteoric Burst, hình thái tối thượng của hắn, mái tóc dài bay phấp phới, cơ thể chìm trong luồng năng lượng trắng thuần khiết và đôi mắt chuyển thành màu trắng toát, mang vẻ đẹp hủy diệt và thần thánh. Tính cách của hắn phản ánh bi kịch của những kẻ đứng trên đỉnh cao cô độc. Hắn vô cùng kiêu ngạo và tự mãn, tin rằng không ai trong vũ trụ đủ sức chạm đến mình. Hắn điên cuồng tìm kiếm đối thủ và thậm chí không quan tâm đến sự hủy diệt mà mình gây ra, coi cái chết và sự hỗn loạn chỉ như cơn gió thoảng. Tuy nhiên, Boros không phải là một kẻ tàn bạo mù quáng. Hắn có sự điềm tĩnh, thận trọng và đôi khi là lịch thiệp. Hắn trấn an thuộc hạ khi họ lo sợ và dành sự tôn trọng thực sự cho Saitama khi nhận ra đối phương chính là đối thủ mà hắn tìm kiếm bấy lâu. Trong trận chiến, khi Saitama liên tục chống đỡ và phản công dễ dàng, Boros không tức giận mà càng phấn khích và kính nể. Đến phút cuối đời, hắn chấp nhận cái chết trong thỏa mãn, thừa nhận rằng dù không hoàn toàn tin vào lời tiên tri, hắn vẫn vui vì đã tìm thấy trận chiến xứng tầm. Dù người đối diện vẫn mạnh vượt xa tầm với của hắn. Về năng lực, Boros là hiện thân của sự hoàn mỹ. Hắn sở hữu khả năng tái sinh vượt trội, đặc điểm di truyền đặc biệt của chủng tộc để thích nghi với điều kiện sống khắc nghiệt. Hắn có thể cảm nhận được luồng năng lượng của đối thủ và là người đầu tiên chịu nổi đòn của Saitama mà không nổ tung ngay lập tức. Khả năng thể chất của hắn gần như không có giới hạn, từ sức mạnh khủng khiếp, tốc độ siêu việt và khả năng chịu đòn đáng kinh ngạc đến năng lực tái sinh trong tích tắc. Boros được chính Saitama thừa nhận là kẻ mạnh nhất mà anh từng phải đối mặt, dù kết quả trận chiến vẫn chỉ dừng lại ở một cái đấm nghiêm túc.
Đối với tôi, đây là nhân vật phản diện mà tôi ấn tượng nhất, ngay cả khi Boros không mạnh được bằng các phản diện sau này. Boros có lẽ không chỉ là một nhân vật phản diện mà là biểu tượng bi thương của sự cô đơn đỉnh cao, kẻ mang trong mình sức mạnh vô đối nhưng lại chỉ mong có một trận chiến khiến tim mình rung động. Và Saitama bằng sự bình thản và sức mạnh áp đảo của mình đã trở thành điểm kết trọn vẹn cho hành trình tìm kiếm ấy. Platinum Sperm là hình thái cuối cùng và hoàn hảo nhất của Black Sperm, sở hữu ngoại hình đồ sộ và cơ bắp nhưng lại thon gọn hơn Golden Sperm. Làn da của hắn sáng lấp lánh như bạch kim, khiến toàn thân trông như một khối kim loại sống di chuyển đầy uy lực. Phần đầu của Platinum Sperm dài và sắc nhọn hơn nhiều so với các bản thể Black Sperm thông thường, tạo cảm giác vừa nguy hiểm vừa tinh vi. Nửa trên khuôn mặt hắn được phủ bởi ánh sáng bạch kim như một chiếc mặt nạ lạnh lùng, càng làm nổi bật khí chất siêu việt và kiêu ngạo của hắn. Platinum Sperm được khắc họa là một cá thể cực kỳ tự tin, thậm chí có phần ngạo mạn. Hắn dám đối đầu trực diện với King mà không mảy may tỏ ra lo lắng, còn lớn tiếng tuyên bố có thể hạ gục đối phương chỉ trong nháy mắt. Không chỉ tự mãn, hắn còn rất phù phiếm, luôn tự mô tả mình là hoàn hảo và không tì vết. Tuy nhiên, bên dưới sự kiêu căng đó là một bộ óc chiến thuật đáng gờm. Hắn nhanh chóng đề nghị Garo hợp tác để loại bỏ Flashy Flash khi nhận thấy cơ hội và liên tục tìm cách công kích tâm lý đối thủ bằng những lời chế nhạo sắc bén. Trong cốt truyện Human Monster Saga, Platinum Sperm xuất hiện sau khi Black Sperm cảm thấy bị King coi thường và quyết định hợp nhất toàn bộ các bản sao của mình để tạo nên một thực thể hoàn mỹ. Sau quá trình hợp nhất đầy cuồng loạn, Platinum Sperm ra đời và ngay lập tức tiến đến thách thức King. Dù bị đe dọa bởi màn kịch hô tên chiêu thức của King, hắn vẫn không nao núng, chỉ đến khi Garo bất ngờ xuất hiện và tung cú đấm sấm sét khiến hắn bay đi. Ngay sau đó, Platinum Sperm quay sang đối đầu trực diện với Garo. Hai bên lao vào nhau với tốc độ khủng khiếp. Chỉ trong 1,3 mili giây đã trao đổi vô số đòn thế giữa không trung. Mặc dù ngang sức trong một khoảng thời gian ngắn, hắn vẫn không thể chống lại sức mạnh đang tăng trưởng vượt bậc của Garo. Sau cùng, khi bị Garo xuyên thẳng hai tay vào cơ thể và tung đòn kết liễu, Platinum Sperm nổ tung thành từng mảnh. Platinum Sperm là hợp thể hoàn hảo được tạo thành từ 53.000 tỷ 999 tỷ 999 triệu 999.900 tế bào Black Sperm. Sở hữu sức mạnh vượt xa các phiên bản trước, hắn mang trong mình khí thế áp đảo đến mức Atomic Samurai chỉ cần cảm nhận từ xa đã thấy ngộp thở. Là sự hợp nhất tối thượng của Black Sperm, vốn đã là một mối đe dọa cấp rồng. Hắn mạnh đến mức chỉ cần dùng xúc tu trên đầu cũng có thể đánh gục và gây tổn thương nghiêm trọng cho nhiều anh hùng S-Class. Khi bị dồn ép đến giới hạn, Platinum Sperm vẫn đủ sức tung ra hàng trăm đến hàng nghìn đòn tấn công chỉ trong một khoảnh khắc, ngang ngửa với Garo ở trạng thái tiến hóa cao độ. Tốc độ và phản xạ của Black Sperm cũng đạt đến mức đáng kinh ngạc, biến hắn trở thành một trong những sinh vật nhanh nhất từng xuất hiện. Hắn dễ dàng quét sạch nhiều anh hùng qua mình bằng những cú đánh từ xúc tu mà không ai kịp phản ứng. Về phong cách chiến đấu, Platinum Sperm không chỉ mạnh và nhanh mà còn là một chiến binh tay đôi xuất sắc. Hắn đủ kỹ năng để đối đầu ngang cơ với Flashy Flash, một ninja tinh nhuệ, và thậm chí so găng tay đôi với Garo, người được xem là võ sĩ đỉnh cao nhất thế giới. Trong trận đối đầu, hắn đã từng cùng Garo trao đổi hàng trăm đến hàng nghìn cú đấm trong thời gian cực ngắn, thể hiện trình độ kỹ năng lẫn phản xạ thượng thừa trước khi cuối cùng bị Garo áp đảo. Garo là một chàng trai trẻ với gương mặt sắc nét, đôi mắt vàng sáng như mắt sói và mái tóc dài màu bạc dựng ngược thành hai nhánh lớn, tạo ra một hình ảnh giống một con sói non hung dữ. Cơ thể anh gầy nhưng rắn chắc, mang dáng vẻ của một võ sĩ dẻo dai và đầy sức mạnh tiềm tàng. Ban đầu, Garo thường mặc áo sơ mi đen bó sát dài tay, quần võ thuật màu trắng rộng và quấn khăn vàng quanh eo cùng đôi dép thái cực quyền giản dị. Tuy nhiên, trong suốt hành trình quái vật hóa của mình, Garo đã trải qua nhiều lần thay đổi ngoại hình. Khi lên thành quái vật, da anh trở nên cứng như giáp, mắt đỏ ngầu, tóc nhuộm màu đỏ sẫm bởi chính máu mình, và cơ thể xuất hiện những đường gân phát sáng cùng móng vuốt, răng nanh sắc nhọn. Khi đạt đến trạng thái cao nhất dưới ảnh hưởng của God, Garo mang hình dạng quái thú khổng lồ với đôi cánh, sừng dài, những chiếc gai mọc ra tua tủa, cùng không gian vũ trụ lấp lánh như tinh vân phủ đầy cơ thể. Sau khi bị Saitama đánh bại và lột bỏ lớp giáp, Garo trở về hình dạng con người, nhưng mái tóc ngắn hơn và vết sẹo trên mặt vẫn còn mãi. Tính cách của Garo vô cùng phức tạp và trái chiều. Ban đầu, anh xuất hiện như một kẻ kiêu ngạo, thái thực mọi chuẩn mực và tự xưng là thợ săn anh hùng. Anh không ngại đối đầu, sẵn sàng đánh bại cả những anh hùng mạnh nhất chỉ để chứng minh rằng quái vật không phải lúc nào cũng đáng bị tiêu diệt. Lòng căm hận của Garo đối với những anh hùng bắt nguồn từ tuổi thơ bị bắt nạt. Khi những đứa trẻ nổi tiếng luôn vào vai anh hùng và buộc Garo phải làm quái vật, kẻ thua cuộc trong mọi cuộc chơi. Chính sự bất công và nỗi cô đơn này đã tạo nên một Garo muốn phá vỡ trật tự, muốn chứng minh rằng anh có thể đứng trên tất cả. Tuy nhiên, Garo không hoàn toàn là kẻ ác. Anh có lòng trắc ẩn đặc biệt với trẻ em và những người yếu thế. Anh từng tha mạng cho Metalbat khi em gái của anh hùng xuất hiện và đặc biệt bảo vệ cậu bé Thario khỏi hiệp hội quái vật,
thậm chí liều mạng sống của mình để bảo vệ cậu. Anh từng là đệ tử xuất sắc nhất của bang nhưng bị đuổi khỏi võ đường vì nổi cơn thịnh nộ. Từ đó Garou dấn thân vào hành trình thợ săn anh hùng, chạm trán và đánh bại vô số anh hùng từ cấp thấp đến S-Class, liên tục đẩy giới hạn của bản thân và biến đổi dần thành quái vật. Garou khi còn là con người đã thể hiện một loạt khả năng và sức mạnh vượt trội, khiến anh trở thành một trong những đối thủ nguy hiểm nhất đối với cả anh hùng và quái vật. Là đệ tử giỏi nhất của bang trước khi bị đuổi học, Garou đã đánh bại tất cả các bạn học của mình nhờ trí tuệ võ thuật thiên tài cùng sức mạnh thể chất phi thường. Sau khi bắt đầu cuộc đi săn anh hùng, Garou liên tiếp đánh bại hàng loạt anh hùng từ hạng thấp đến hạng cao. Thậm chí trong một cuộc phục kích do Death Gatling chỉ huy, anh tuyên bố đã gục gần 100 anh hùng. Võ thuật của Garou học từ sư phụ bang cho phép anh tấn công vào khớp và điểm yếu của đối phương, vô hiệu hóa đối thủ và phản công chính xác dựa trên dự đoán chuyển động. Garou sở hữu sức mạnh khủng khiếp, ngang ngửa các anh hùng hạng S. Trong quá trình luyện tập, anh có thể chống đẩy bằng 2 ngón tay với những tảng đá nặng trên lưng. Chỉ bằng một cú búng tay, anh có thể đánh gục một người trưởng thành và tạo ra lực va chạm đủ mạnh để làm bất động một người khác đứng sau. Sức bền của Garou cũng rất đáng kinh ngạc. Anh có thể chịu đựng hàng loạt đòn tấn công dữ dội từ thanh top master, ho ra máu nhưng vẫn đứng vững. Ngay cả sau khi bị thương bởi Watchdog Man và Saitama, anh vẫn tiếp tục chiến đấu với các anh hùng hạng A và B, không hề chậm lại ngay cả khi bị trúng mũi tên tẩm độc hay đạn bắn vào chân. Ngoài ra, tốc độ và phản xạ của Garou nhanh đến mức vượt xa các anh hùng thông thường. Khả năng kháng độc của Garou cũng rất đáng chú ý. Dù trúng 2 mũi tên tẩm độc, thay vì bị bất tỉnh trong vài phút, anh vẫn tiếp tục chiến đấu với nhóm anh hùng, rồi sau đó đấu tiếp với Genos, Bom và Bang mà không hề bị chất độc làm suy yếu. Anh cũng kháng điện cực tốt, minh chứng khi bị giật bởi đường dây điện trong trận đấu với Royal Reaper và Buggot mà không hề bị ảnh hưởng. Giác quan của Garou cũng rất phát triển. Anh có thể cảm nhận được hướng di chuyển của đạn ngay cả trong bóng tối và nhận ra đang bị theo dõi dù đang chiến đấu căng thẳng. Khả năng quan sát tinh tường của anh cho phép đọc được tầm nhìn, tư thế, hơi thở và trọng tâm đối thủ, từ đó né tránh và phản công hiệu quả. Garou còn là một bậc thầy võ thuật, khả năng thích nghi chiến đấu giúp anh liên tục phát triển trong mọi hoàn cảnh, trở thành một kẻ săn anh hùng không ngừng tiến hóa. Garou sau khi biến thành quái vật đã đạt đến cấp độ sức mạnh và sự nguy hiểm vượt xa con người bình thường và gần như chạm đến tầm thảm họa cấp rồng. Ở trạng thái quái vật, tất cả các chỉ số về sức mạnh, tốc độ, sức bền và giác quan của Garou đều tăng vọt, khiến anh trở thành một đối thủ mà ngay cả các anh hùng hạng S cũng phải e dè. Sức bền của Garou ở dạng quái vật trở nên gần như không thể tưởng tượng nổi. Anh hứng chịu hàng loạt đòn tấn công mạnh mẽ từ các anh hùng hạng S như Bom, Bang, Genos, Tatsumaki và Super Alloy Darkshine, nhưng vẫn đứng dậy và chiến tiếp như chưa hề bị thương. Thậm chí sau khi bị Genos dùng toàn lực tấn công bằng vũ khí tối tân, Garou chỉ bị cháy xém bên ngoài và nhanh chóng hồi phục. Sức chịu đựng và tái tạo của anh đã đạt đến mức tái sinh mô ngay trong trận đấu. Mỗi lần bị thương, cơ thể Garou lại biến đổi để trở nên cứng cáp và hoàn thiện hơn. Về võ thuật, Garou sau khi hóa quái vật không chỉ giữ nguyên kỹ năng thượng thừa mà còn đạt đến tầm lĩnh ngộ. Anh có thể sao chép, phân tích và cải biên tất cả các kỹ thuật của đối phương chỉ sau một lần chạm trán. Khả năng đọc chiêu và phá thế của Garou đạt tới đỉnh cao khi anh đối đầu cùng lúc với cả Bang và Bom, hai bậc thầy võ thuật, và vẫn đủ sức lật ngược thế trận nhờ khả năng biến hóa và sáng tạo trong chiến đấu. Phong cách chiến đấu của Garou trở thành sự tổng hòa của tất cả các kỹ thuật võ học tinh túy mà anh từng gặp. Sự thích nghi và tiến hóa của Garou ở dạng quái vật là điểm đáng sợ nhất. Mỗi khi nhận đòn, cơ thể của anh sẽ điều chỉnh để chống lại hoặc vô hiệu hóa kiểu tấn công đó trong những lần tiếp theo. Khi bị thương, Garou không chỉ hồi phục mà còn trở nên mạnh hơn, nhanh hơn và cứng cáp hơn đến mức gần như bất khả chiến bại. Cơ thể anh tự động tái tạo cấu trúc để kháng độc, kháng nhiệt, kháng điện và thậm chí hấp thụ năng lượng từ môi trường xung quanh. Đặc biệt, Garou sau khi hóa quái vật đã phát triển một kỹ năng cực kỳ nguy hiểm: mô phỏng và phản đòn các dạng đòn tấn công năng lượng. Anh đã tái hiện lại tung hoành vô địch quyền của Bang ở đẳng cấp cao hơn, đồng thời sao chép và cải biên nhiều chiêu thức mạnh mẽ khác. Sức mạnh tiến hóa này lên đến đỉnh điểm khi Garou đối đầu với Saitama. Dù bị áp đảo hoàn toàn, Garou vẫn học hỏi và mô phỏng lại một phần sức mạnh phi lý của Saitama, tạm thời đạt tới hình dạng tối thượng được gọi là Cosmic Garou. Awaken Garou Cosmic Fear Mode là hình thái mạnh mẽ nhất của Garou khi anh chịu ảnh hưởng từ God. Ở trạng thái này, cơ thể của Garou giống như một không gian vô tận chứa đầy tinh tú, thiên hà và bụi vũ trụ, toát lên cảm giác vừa huyền bí vừa đe dọa. Mặc dù vẫn giữ lại chút bản ngã, khiến Blast nhận xét rằng Garou chưa hoàn toàn trở thành sứ giả của God, thế nhưng sức mạnh mà anh sở hữu ở dạng này đã vươn đến tầm không tưởng. Garou đủ khả năng đối đầu trực diện với những cá nhân siêu cấp như Blast, anh hùng S-Class mạnh nhất, và thậm chí là Saitama. Mặc dù không thể chiến thắng Saitama, Garou vẫn khiến anh hói phải nghiêm túc dùng đến sức mạnh thực sự, biến mình thành đối thủ nguy hiểm nhất mà Saitama từng gặp. Sau khi thua cuộc, toàn bộ sức mạnh vũ trụ mà God ban cho Garou biến mất và anh không thể tiếp cận hình dạng đáng sợ này nữa.
Ở hình thái này, Garo đã đạt đến mức siêu việt. Sức mạnh của anh sau khi thức tỉnh và chịu ảnh hưởng của God đã tăng lên vượt bậc. Đặc biệt, Garo sở hữu chế độ Saitama, khả năng sao chép sức mạnh tấn công của Saitama đến mức có thể đấu ngang với những đòn đấm của anh hói. Ở đỉnh cao, Garo thậm chí sao chép được cả Serious Punch của Saitama. Khi hai cú đấm này va chạm, nó tạo ra một vụ nổ năng lượng khổng lồ, đe dọa hủy diệt cả trái đất. Rất may, Blast và các đồng minh đã kịp can thiệp để chuyển hướng đòn tấn công ra ngoài không gian, nơi mà vụ nổ đã phá hủy hàng loạt hệ sao xa xôi, để lại một khoảng trời đen kịt không còn ánh sáng. Độ bền và sức chịu đựng của Garo cũng đạt đến đỉnh cao thần thánh. Anh có thể chịu được đòn tấn công gia trọng của Blast mà không hề bị thương và sống sót sau khi bị đẩy từ trái đất đến một trong các vệ tinh của sao Mộc trong chớp mắt mà vẫn không hề hấn. Trong trận chiến căng thẳng trên vệ tinh, Garo đã lĩnh chọn vô số cú đấm nghiêm túc từ Saitama mà vẫn tiếp tục đứng vững. Dù bản thân anh thừa nhận rằng chỉ cần Saitama tiếp tục mạnh lên, một đòn sau cùng hoàn toàn có thể giết chết anh. Ngoài ra, Garo còn sở hữu thị lực siêu phàm ở chế độ vũ trụ. Tầm nhìn của anh vượt xa giới hạn của bất kỳ sinh vật sống nào, cho phép anh quan sát chi tiết từng chuyển động nhỏ từ khoảng cách hàng triệu km, thậm chí nhìn rõ trái đất từ vị trí gần sao Mộc như đang soi qua kính viễn vọng. Garo cũng được ban cho hiểu biết toàn diện về các dòng năng lượng và lực tác động trong toàn vũ trụ. Nhờ đó anh có thể thao túng năng lượng, giải phóng các chùm tia năng lượng độc đặc như vụ nổ tia gamma, hoặc thậm chí tạo ra các phản ứng hạt nhân khổng lồ có khả năng thổi bay mọi thứ trong bán kính hàng nghìn km. Đồng thời, cơ thể Garo phát xạ liên tục bức xạ vũ trụ với nồng độ chết người. Bức xạ từ cơ thể Garo đủ sức gây ô nhiễm toàn đại dương, giết chết hàng triệu sinh vật biển và thậm chí có thể đẩy hành tinh đến bờ vực diệt vong. Cuối cùng, dù không thể theo kịp tốc độ phát triển vô hạn của đối phương, nhưng chỉ riêng việc Garo có thể đứng ngang hàng với Saitama trong một khoảng thời gian cũng đã cho thấy đẳng cấp của anh đã vươn đến tầm quái vật cấp vũ trụ thực sự. Empty Void chính là người sáng lập nên liên minh làng ninja và là một trong những nhân vật nguy hiểm và bí ẩn bậc nhất trong vũ trụ One Punch Man. Trước khi trở thành một sinh vật bí ẩn, Void từng là cộng sự của Blast trong hành trình truy tìm những khối lập phương huyền bí. Chính quá trình tiếp xúc và bị mê hoặc bởi ảo ảnh từ một khối lập phương đã khiến Void biến đổi, trở thành tay sai trung thành của God. Khi còn là người, Void sở hữu thân hình gầy nhưng săn chắc, mái tóc dài thô màu sáng được buộc thành đuôi ngựa, dáng cao gần bằng Blast. Anh đeo kính bảo hộ, khăn quàng cổ và mặc bộ áo giáp hiện đại với nhiều mảnh bảo vệ vai, tay, ngực và lưng. Bên trong lớp giáp là bộ đồ đen bó sát cùng găng tay và các mảnh vải cuốn quanh người. Phía sau lưng, anh gắn 2 thanh katana trong vỏ cùng với những túi nhỏ ở thắt lưng. Sau khi hóa thành quái vật, Void mang hình hài quái dị với làn da nhọn, răng sắc như dao cạo và mái tóc bốc lửa dữ dội. Tính cách của Void được miêu tả là vô cùng tàn nhẫn, độc ác, mưu mô và khát máu. Hắn sống hơn 300 năm và sử dụng sức mạnh của mình để ám sát hàng trăm nghìn người, bao gồm cả những nhân vật có địa vị lớn trong lịch sử. Void là người sáng lập ra làng ninja, nơi hắn bắt trẻ em phải trải qua các khóa huấn luyện tàn khốc. Ngay cả sau khi làng được thành lập, hắn vẫn tiếp tục công việc sát thủ và sẵn sàng lấy đi thi thể của những kẻ có thân hình cường tráng, có lẽ để sử dụng cho mục đích duy trì sự trẻ trung hoặc nghiên cứu biến dị. Trong Ninja Arc, Heavenly Ninja Party đã tiếp cận Speed of Sound Sonic và thông báo rằng Empty Void, kẻ họ gọi là That Man, đã tỉnh dậy sau thời gian dài. Họ vạch ra kế hoạch tiêu diệt Flashy Flash và Blast, đưa Void lên ngôi lãnh đạo và thống trị thế giới từ trong bóng tối. Tuy nhiên, sau khi toàn bộ Heavenly Ninja Party bị Sonic và Flash tiêu diệt, Void lộ diện từ xa, quan sát trận chiến. Cuối cùng, khi Saitama bất ngờ gặp và dễ dàng đánh bại Void chỉ bằng một cú đấm, mọi vũ khí của hắn đều bị tước đoạt. Về sức mạnh, Empty Void là một trong những cá nhân mạnh nhất từng tồn tại. Hắn từng đối đầu trực tiếp với Blast, anh hùng S-Class số 1, và dù đã có sức mạnh từ việc hóa quái vật, hắn vẫn bị đánh bại. Trong truyện tranh, Gale còn tuyên bố rằng số lượng người chết dưới tay Void lên đến con số hàng trăm nghìn và hắn chính là ninja mạnh nhất từng tồn tại. Kỹ năng ám sát của hắn được coi là đỉnh cao tuyệt đối và hắn từng ra tay giết nhiều nhân vật lịch sử vĩ đại. Thậm chí, một trong số những cuộn kỹ năng mà Void để lại chứa đựng một tuyệt kỹ mà Flashy Flash đã sử dụng để hạ gục Heavy Smoker, một sinh vật cấp rồng gần như không thể bị thương. Phong cách chiến đấu của Void hoàn toàn dựa trên các tuyệt kỹ ninja siêu việt. Hắn có thể sử dụng vô số loại vũ khí phi lý và mang chúng vào chiến đấu. Một số kỹ năng tiêu biểu được ghi chép trong các cuộn giấy của hắn bao gồm Sky Ripping Scattered Flash Slash, tạo ra những cơn bão mạnh và điều khiển chúng bằng tốc độ xoay kiếm không tưởng, và Speed of Sound Electric Discharge Fist, giải phóng luồng điện mạnh mẽ từ đầu ngón tay để kết liễu đối phương tức thì. Dù trong truyện chưa thấy hắn thi triển trực tiếp, việc hắn sở hữu những cuộn giấy ghi lại kỹ thuật đó cũng cho thấy khả năng của hắn gần như vô hạn. Tất cả đã khiến hắn trở thành một tượng đài đen tối trong thế giới ninja và một kẻ địch đáng sợ ngay cả với những anh hùng hàng đầu.
Và vì Ninja Arc vẫn đang trong giai đoạn được vẽ lại lần thứ 3, hãy xem video của Anime Rewind để biết lý do tại sao nó bị vẽ lại nhé. Nên có thể trong tương lai, chúng ta sẽ còn phải bất ngờ hơn nữa với rất nhiều khả năng đến từ kẻ được coi là gần với God nhất ở thời điểm hiện tại, sứ giả của thần MT Void. Và ngay bây giờ, hãy cùng đến với con quái vật cuối cùng, bí ẩn và mạnh mẽ nhất trong toàn bộ bộ manga đình đám này. God, hay còn được biết đến với cái tên Chúa, là một thực thể thần bí và mang sức mạnh khủng khiếp trong thế giới One Punch Man, được xem là nhân vật phản diện tối thượng và là kẻ thao túng đằng sau hiệp hội quái vật. Ngoại hình của God thay đổi theo từng lần xuất hiện và luôn toát lên vẻ dị thường, không thuộc về thế giới vật chất thông thường. Lần đầu tiên, hắn xuất hiện như một cơn lốc xoáy khổng lồ với những nét vẽ nguệch ngoạc, trông như hình người được phác thảo thô sơ, và bề mặt của hắn được Psychos mô tả là tựa như bề mặt của sa mộc, đầy những đốm xoáy khổng lồ và hỗn loạn. Trong lần xuất hiện sau đó, khi Saitama, Flashy Flash và Manako nhìn qua một khe nứt không gian, họ chỉ thấy một hình dạng người khổng lồ hoàn toàn vượt quá tầm nhìn của lỗ hổng đó. Ấn tượng mà God để lại là sự bất khả xâm phạm, sự khổng lồ và đáng sợ vượt ra khỏi mọi giới hạn hiểu biết. Đặc biệt, khi xuất hiện trong tâm trí Hoàng đế Vô Gia Cư, hắn được nhìn thấy như một thực thể khổng lồ làm từ thịt và xương, không có khuôn mặt, một biểu tượng của nỗi kinh hoàng nguyên thủy. Trong những lần tiếp xúc với Tatsumaki và Garo, God thậm chí còn có khả năng biến hình, lấy dáng vẻ của những người quan trọng nhất đối với họ như Blast và Bang để gợi sự tin tưởng và dụ dỗ họ chạm vào quyền năng cấm kỵ mà hắn ban phát. Tính cách của God vừa lạnh lẽo, vừa gian xảo và vô cùng toan tính. Hắn thường xuất hiện trước những kẻ tuyệt vọng, thấu hiểu điểm yếu trong tâm hồn họ để lôi kéo họ vào sự phụ thuộc. God không chỉ đơn thuần cho sức mạnh, hắn thử thách và kiểm tra sự xứng đáng qua các khối lập phương bí ẩn. Những ai không đạt chuẩn sẽ bị tước đoạt, không chỉ mất đi sức mạnh mà còn bị hủy diệt tàn nhẫn như Hoàng đế Vô Gia Cư. Hắn có vẻ đồng tình với những quan điểm bi quan và cực đoan về nhân loại, coi con người là dịch bệnh trên một thế giới đáng lẽ thuộc về những thứ vĩ đại và thuần khiết hơn. God cũng không ngần ngại cắt đứt mối quan hệ với những tay sai có ý định phản bội hoặc vượt ra khỏi sự kiểm soát của hắn. Trong mạch truyện, xuyên suốt các arc, God nhiều lần xuất hiện như một kẻ giật dây từ trong bóng tối. Hắn trao sức mạnh cho Homeless Emperor sau khi nhận thấy lý tưởng tiêu cực của tên này, biến hắn thành kẻ có khả năng phóng thích những quả cầu năng lượng hủy diệt. Hắn cũng đóng vai trò trong việc tăng cường sức mạnh cho Orochi và Psychos, gieo mầm cho những cuộc nổi loạn quy mô lớn của quái vật. Qua hồi tưởng của Orochi, chúng ta thấy God được thờ phụng như một thực thể cổ xưa, chỉ có thể được hồi sinh bằng một sự hy sinh xứng đáng. Psychos thì mô tả quyền năng mà mình nhận được từ God tựa như một khối não khổng lồ mang kết cấu xoắn ốc tương tự như bề mặt xào mộc, thể hiện sự phức tạp và điên loạn của thực thể này. God không chỉ xuất hiện để trao sức mạnh mà còn cẩn trọng bảo vệ sự tồn tại của mình. Khi Homeless Emperor bị Zombie Man bắt giữ và định tiết lộ thông tin, God lập tức hiện lên trong tâm trí hắn, lấy lại toàn bộ sức mạnh và khiến hắn tan biến thành cát bụi. Khi Tatsumaki gần gục ngã, God lại xuất hiện trong hình dạng Blast để lôi kéo cô, nhưng thất bại khi cô nhận ra sự thật. Cao trào nhất là khi Garo bị đánh bại, God hiện ra dưới hình dạng Bang, người thầy đáng kính nhất của Garo, để dụ dỗ hắn chạm tay và nhận quyền năng. Dù Garo cố gắng từ chối, chỉ một cái chạm nhẹ cũng khiến hắn bị lây nhiễm năng lượng của God và trở thành hình đại diện cho thực thể tà ác này. Trong trận chiến cuối cùng với Garo, sau khi Saitama vượt qua mọi sức mạnh mà God ban cho hắn, Garo đã hối hận và muốn giúp Saitama đảo ngược thời gian. Khi Garo cố truyền lại kiến thức du hành thời gian, God đã lập tức can thiệp, nghiền nát hắn và thu hồi quyền năng, không cho phép bất kỳ kẻ nào dám làm trái với mong muốn của mình. Qua tất cả, God hiện lên như một thế lực cổ xưa, không chỉ là nguồn gốc của những quyền năng siêu việt mà còn là sự kiểm soát tuyệt đối, sự cám dỗ tối thượng và là bóng tối luôn lặng lẽ bủa vây thế giới. Hắn không cần phải xuất hiện trọn vẹn để gieo rắc sợ hãi, chỉ cần một ẩn ý hay một lần chạm nhẹ cũng đủ để thay đổi số phận của những kẻ yếu lòng. Và cho đến hiện tại, God vẫn là kẻ duy nhất mà ngay cả Blast cũng chưa từng dám xem thường, kẻ đứng sau mọi bi kịch và tham vọng bị nguyền rủa trong thế giới One Punch Man. Thực sự là làm chúng ta tò mò đến phát điên luôn ấy nhỉ. Cuối cùng cũng xong. Tôi không ngờ là nó lại dài đến mức này. Ấy là chưa kể đến một đống quái vật vô danh chưa được gọi tên đấy nữa nhá. Thế giới One Punch Man không chỉ hấp dẫn bởi những trận chiến mãn nhãn hay sự bá đạo của Saitama, mà còn bởi sự đa dạng và độc đáo của hơn 120 con quái vật đã xuất hiện. Mỗi quái vật đều mang một dấu ấn riêng, từ hình dạng dị biệt, sức mạnh điên rồ cho đến những câu chuyện đầy bi kịch hay hài hước phía sau. Hy vọng sau 2 phần video xếp hạng này, bạn đã có một cái nhìn đầy đủ và thú vị hơn về thế giới quái vật trong One Punch Man. Và còn có con quái vật nào chúng mình bỏ quên mất không nhỉ? Nếu có thì hãy comment ngay tên con quái vật đó nha. Cũng đừng quên để lại bình luận xem con quái vật nào gây ấn tượng nhất với bạn nha. Còn bây giờ thì nếu thấy hay,
nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe kèm theo chuông thông báo để không bỏ lỡ những video xếp hạng dài như thế này ở những lần sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!